La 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 la. Ha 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 ha. Ngày thì mong thiên linh liễu phú cây có thiên ngày say hi mong chít ca thiên on thái chín môi bụi liễu to ngã cây phát hô bụi liễu to ngã cây xe phô hà kín bù nhiệt ngày thật khu giá loài cho thì mong thiên linh linh ôi bố phú ngã cây có thiên ngày cháy hi mong chít ca thấy kỳ Halo, selamat malam semuanya. Ini Telsa. Có bị liệu trên hương thì trên chỉ mỏi như tôi sẽ bảo mà ngay sẽ bảo leo thằng xem nào. Ada rencanamu Tuhan di dalam hidupku, walau ku tak tahu. Rất ngắn ngay Kim Mã Lê anh. Jadi dia phố anh lấy chim ngày như vậy thật, thật chủ lấy chim ngày cái một ngày còn lấy cha hiểu cái gì hiểu họ ngay còn gì mới kiểu hiểu họ chụp ăn và ngay còn cái punya linyet ada linyet punya mangko sinnya nih ha. Sebenarnya ngai sih tergendala toh, dikarenakan ngai juga megang typhoon ya juga hay kendala. Chính vì đó ba hay còn ấy cho lấy chắc mới kêu ngai còn. Tetapi ba ngai merintis dia theo đuổi nhìn gọi oleh cha ngai juga phải thẳng lựa chọn dalam arti ngai juga kêu juga tanggung jawab dia ngai còn. Cái masalah lah còn là karena masalah juga kayak budget nggak kayak permintaan isi còn to murah hati lah untuk pun ngày lihat cái dana như nak pun ngày dia juga megang cundan to nggak jual mấy cái bahan
Kalau như nak ke lui pun ngai juga ju hiểu trò ngai kong. Jadi to mai ngai mai trò, mai trò, ngai mau kesanggupan trò. Ngai ba memang mau lui mai bahan ngai kong. Ngai langsung yang kong kita. Dan juga ngai kong lihat termasuk ngai juga tanggung jawab dia untuk lecha. Với 10 lễ cháu un phết thằng mình cái tuổi lời vợ tôi hay còn ngay un màu xe ngay mới trâu kia ngay juga hiểu ngay còn ngay mới trâu kia đó ngay juga han hiểu tetapi dikarenakan ngay nút đó sắt thọt nó mới trâu mày ngay còn saya tidak memikir untung maupun ruginya seberapa, tetapi saya ini sebagaimana kita ini bertanggung jawab, tetapi yang dari pihak dari situ harus juga mengerti. Dari pihak dari situ juga harus mengerti karena saya ini lama sudah tutup dan juga merintis, mulai merintis, berawal dari nol lagi. Kenapa sering saya tinggalkan mobil ini? Kadang saya kerja di luar itu ya untuk kebutuhan saya sehari-hari. Sekarang saya tidak pernah lagi kerja keluar. Saya tunggu di sini pun tidak ada kemasukan. Salah satunya itu hanya mengharap mobil dari ini. Tetapi kalau kamu mau cepat, sama-sama juga harus punya pengertian. Betul mana kawan ya? Jadi terkecuali saya mengatakan saya tidak mempunyai kesanggupan, berarti Anda itu boleh mengambil mobil ini. Disinilah saya berharap dari kemurahan hati, tolong mengerti sama mengerti. Walaupun terimanya harganya segitu, tekornya dari diri saya, tetapi saya tidak membuang pekerjaan ini. Saya tidak tinggalkan pekerjaan ini. Kenapa saya berani ambil dari sana, bawa ke rumah saya, dalam arti saya ini bertanggung jawab. Phần sau gió heo nhiệt các lui juga me ăn tôi lui ngay còn như nãy 4 ngày mày vô mày cái chart, như nãy 4 ngày mày vô mày tẩy chart, như nãy 4 ngày mày vô mày cái kilat chiều mày còn kalau nyiwa oi kayak ngai juga mày ăn màn ngay còn ya dikarenakan halangan jadi kayak halangan waktu itu ya masalahnya ngay juga lo jijan kalau memang kayak busin memang mau main kurang fit hay còn jadi jika hay còn ham nyin pun harus mengeluarkan dana lu theo lăng lu theo pan kalau như còn nhớ tùy chọn he tùy chọn he ngay juga enghan ngay kok karena ngai saya orangnya tidak seperti itu. Saya tetap menyelesaikannya. Saya kasihan juga dengan kalian. Ngai han hiểu chơi cô kìa. Ngai hiểu chơi cô nhìn vào kawan. Ngai juga mau ham nikah lui ngay kok. Ngai mau ham nikah ngai lui ya. Cái ngai kiểu kiểu hiểu họ. Kalau hay còn ngai pun nhìn nak pun ngai cái theo pan chia jadi nak pun ngai chó họ hết liều ngay kok. Tôi mấy ngày mau chó. Mau saji, mau tiner, mau tai chat, mau phết dòng đúng xí. Lagian ngay lý khói juga mình cũng mới nhìn las đúng xí ngay không. Kalau nhìn las đúng xí anh chỉ cái như thổi theo pan được. Họ là sao chọn này nạp bên. Ngay kiang mày, các chị cam bề xa là biết của mày thải polisi thang ấy. Mày thải polisi thang ấy tu dịch giáo nhọn hìa. Son diêu luôn, nó phun chân chặt lo hì, như con son diêu rồi hả chứ phun chân chặt lo hì à? Polisi thắng, nhập quay siêu nhí đâu nè, nhong polisi thắng là thắng sẽ, nhí bay siêu nhí bà lùng chín siêu nhí mà phải nhớ. Kiểu các những gì cả ngay lượng bắt on nào ó mọc không cho tận
ngay phun họ ngay on chiêu chẳng thì nhá vì từ ấy bọn ấy các hàm nhì bọn nhì chuột vàoแต่tập nhá chào ấy họ chuột walaupun ngay cho tàu bay tekor tetapi ngay tetap menyelesaikan di situ intinya sao trò hay tao hiểu như nào phải theo pan ngay chứ cả như trò lại kalau juga chun đổi lui những gì yang tadi chat chunแต่เดี๋ยวนี้chat chốt yang nào có ngày lui các ship nhân tu hắn nghèo chốt ngay còn à ngay cầm những còn bây giờ các ship nhân tu hắn nghèo chốt à tao mày nè những ship nhân món nào cũng ngày lui và cái trang nghèo chốt chứ bọn ngày mua lui hồi thiệp à ngày mua lui hồi thiệp jadi hình như cái họ như nào cũng ngày theo pan sau chọn ngày mai chặt mai phân mai đổ bún mệt ghét túng langsung phun chiếu lại cả cái bạn phun chiếu lại cả cái cha tại cha theo ngày phun chiếu lại nghe langsung yang kok nghe hadapi nhìn nghe cầu xéo toàn biết lời thời nhưng mà lọt kèo con nhìn mày muốn sáng xe nhưng mày thấy sáng xe ngay còn phải với được thọ chiêu à ngay mày mang sao lại á mày mang sao lại kesalahan saya itu satu Mei kira berapa lama lihat cha sebenarnya trò đó xong dịch cả nhà đây trò chưa hiểu họ là khả năng ngay mẹ mang ăn to masalah đấy wa ăn to kendala kakak lele cuman kita selalu tuh kan hanya hiểu còn lý đâu nhìn kan hanya hiểu còn cái nanti karena kita cái posisi aja kita cái posisi coba như chỉ cho posisi yang ini hay mau nak con hả chỉ có dùng chơi còn gì ăn coi vậy dùng chơi còn ăn coi theo lấy mê hanya dùng chơi thì còn mê dùng chỉ cái keterampilan tapi mau nyong cái punsian sing hiểu juga pak nhẹ máy chát máy thiệt phi máy carbit máy phun jadi giống như máy vậy máy là chín chả này sa có cái nuôi dịch sắt rồi vậy hả cái bây giờ ngay dành gì ba sama lipai memang jiu ngay jiu dành gì paling lama 3 minggu lagi tapi ngay dùng lối như món nào pun ngay là mình hiểu họ ngay cũng hiểu là walaupun kita theo pan kalau ngay jiu lebih dari các theo pan lối bang ngay sen tak chut lấy ngay mấy các như màu bạn ngay còn tetapi karena ngay mau kalui à ngay mau kalui họ chim à ngay kampung tu lihat dong ngay tabo ngay tanam ngay cột jin à ngay chim jin thon à ngay mau kalui họ chim mau kalui họ thiệp ngay mau kalui hột thiệp à thành ngay juga lui ngay to lui nhấn to ngay juga lui ba cái thiệp bản ba ngay hiểu sĩ dân bổ sinh cái punya tu ngay lui ngay to thiệp chiếu lo hiểu phun họ liệu karena lia bởi mau phun họ sẽ dikarenakan ngay mau kalui đâu yang sau chọn ngay chỉ cả ngaco còn ở đây ngay nãy chiêu punya kalui kalau nak chiêu punya kalui kita kêu hiểu họ nè kalau ini nak pun ngay bang ngay untuk mấy bahan ngay còn ngay tetap usahakan secepat mungkin ngay còn kalau hiểu liang nhiệt họ xăm nhiệt ngay chơi mệt họ lại ngay hạ đồ kia tôm ngay hạ kia tôm ngay hạ đồ tao đá chín nhìn kia tao thui à ngay pun nhí hạ ngay đồ hạ nhìn mà ngay hạ nhìn anh pun nhìn hạ ngay mang hạ như sọt ai mà hạ là này xỉu rồi à jadi ngay tôi mày mau cho yang nào cái gì cái đồ mày mang ở đi kampung tu li mau mày sen phát hộ cho như ai bị chim lôi đi kampung tu như bị chim lôi à như mau chút đi chim lôi ba như mau lôi ở tại như mau chút đi chim lui mau lui hotel hanya harap lilit trong sawa dalam arti lilit trong sawa đó shit du heli chen phu du heli trong này như lượng ban hiểu các hiểu lo ở đây còn như lọ liệu xăm thong cha xăm xì thong cha bụng kinh chế gai hắn hiểu mươi nhiệt tươi à mươi nhiệt không bèn không tươi à nếu như mà cha ngày mình còn thấy không ngày calas ngày cáp phun đấy dịch chạy nhất luôn hiểu hộ chiêu à cả lo cái modal kéo của được không phải chỉ cáp không phải du
Kata tampaklah kamu perbaiki satu mobil butuh waktu 1 tahun. Các chính bởi kinh tí mày đúng xì nhìn. Các kinh tí mày đúng xì nhìn kia bê hệ bệnh kẹt nhìn à. Kalau kia bệnh kẹt nhìn à. Si bà. Kiểu pen nhiều đủ mé. Kawan đủ mé cũng xịt con ngay trô sẽ. Tủ ngay đủ ngắm. Như mô tủ ngay như mô các nhau lưới như khéo chỉ nhìn nếu bắn xì cái cũng vậy. Cái như mô lưới hồ tủ ngay nhiều lưới hồ tủ ngay như con ngay chả nhất ngay trô bên như mồi. Ngay cả tân sạp phùn tân sạp lá sạp. Cái như khéo chỉ nhìn mô lưới hồ tủ ngay. Như đồng bắn cả ngay cũng vậy. Như kiểu hay bố nào có hả? Cái gì cũng cái thằng đó cái mình thì đó dùng cái bữa giờ dùng polisi dùng cái con áo lọc phô thằng có polisi ngay mấy lý thon đến mấy lý thon tận ngay cáo trắng nhé mấy con polisi tại pe em lấy mày cho mày à tại pe em lấy tụi mày cho mày à bersenjata lengkap à tay chưa đấy à nhưng mình toàn ngay terorisme ngay mày nhìn chỉ các mày nhìn các bạn phù cái chịu xíu à chân phù sống sao sống xíu à ba dịch còn sắm còn ya lah yang besok kalau besok bisa saya usahakan. Makanya kemarin sebetulnya yang waktu saya janjikan 3 minggu itu sebetulnya kalau cepat dia mengalirkan dana itu pada saya janji saya itu biasa kadang-kala tidak bisa meleset. Kalau saya bilang 3 minggu itu paling lamanya itu 2 minggu udah selesai, kadang 1 minggu lebih udah selesai. Ya dikarenakan kalian itu kayak acuh tidak acuh, kalian tidak kasih saya 10 tahun lagi, tidak kasih saya 10 tahun lagi juga tidak selesai. Karena saya tidak ada dana untuk menumbuknya. Kalau saya ada dana seperti itu, untuk apa saya tahan mobil orang sampai lama-lama di sini? Kalau bisa 1 hari selesai, siapa yang tidak mau? 1 hari tentunya saya selesaikan. Ngahe ya. Ini mendongai untuk jadi perdebatan yang ngay bekiang yang ngay còn juga lo cái yang kayak siapa mau lapor polisi lungko cái tha chủ cả các lộc còn phải cô nhìn cái tha chủ cả các lộc còn mày liệt cho nó theo pan với những cảm giác ngay xin muốn lừa theo bằng ngay còn à ngay xin muốn lừa theo à tôi mày ngay phải mua cho các sát chiều chặt tôi mau liều hay liều mắn chó sedangkan ini sedangkan bisa dilihat semuanya ini udah saya dumpul semua udah saya gosok semua. Kenapa tidak dicat? Karena tidak ada catnya. Kenapa tidak dikasih cat dasar? Karena cat dasarnya nggak ada. Itu dia masalahnya. Uang itu tidak seberapa banyak. Meskipun tinggal 1,5 juta. Meskipun 1,5 juta itu tidak juga seberapa, tetapi kalau tanpa uang itu saya tidak bisa membeli bahannya. Bagaimana bisa saya kerjakan? Saya memang nggak ada, kosong sekali saya ini, kosong nggak ada. Kalau hanya sekedar 10.000, 20.000 saya masih ada. Itu pun untuk nanti malam saya beli arak, untuk beli rokok. Nah. Dia udah yang bantuin dia nah, tapi kakak kêu mai chặt. Giá ship mày hanya mày còn chặt, hay mấy cái kilat diu, hay mấy lượng con đùm pul, hay mấy bên ship con bu chặt. Chỉ một cái ship con chặt đó, chỉ một theo lăng này mày rồi, lượng thùng tinar, ay gitu lui. Udah memang liang dong ke kacian anyongin itu termasuk saya ini bertanggung jawab. Karena sekarang ini kita ini meminta sebuah kemurahan hati. Jadi kita ini mencari solusinya. Bukannya istilahnya, oh lihatnya seperti ini kalian mau tarik balik, dalam arti bukan saya tidak mempunyai kesanggupan, bukannya saya tidak mampu menyelesaikannya. Di situ perlu juga kita ini berpikir bagaimana
bagaimana kita ini menyelesaikan mobil ini, bukan menggunakan emosi kita. Kalau menggunakan emosi untuk menyelesaikan masalah, di mana ada titik temunya, mungkin titik temu loh. Jumbis tayo na sila. Nếu si ngay còn si nhảy tí là si phép thẳng ngay chồng ngay cha liang ngay tuổi lấy lý à, ngay tuổi lấy lý cho đầm arti đó, ngay liang đổi cha mẹ mang ngay liang, mungkin liang đổi thật phun cái cả chuyện thật phun ha. Kalau ngay ju masalah waktu itu tuh may beco an kieu, sebenarnya cawa mbak an kieu, ngay phải aja bên chả có nhất cái chi xì hẻo bên lượng chả nhất à sebelum mang lỗi di dần ngay phải bên lượng chả nhất cái tụ mau trò đâu ngay không chả có nhất bên lượng chả nhất tụ mau trò sehingga ngay lỗi di dần di operasi selagi ngay phải cái chi xì hẻo ngay cậu ba ngay itu di dalam kayak perawatan sehingga kalau juga jumpa ngay itu jungat ya wajar lah karena dia kayak halangan juga mengai oye yang ini merupakan musibah ini bukan juga berdasarkan kemauan dari kita. Salon ramai lu salon kita sakai lui các salon kita sa chọn kita sakai lui ya jangan jadi jika kan nhiều kem cái lui lại untuk lại putar loh ngay kan juga saya shit theo ngay dùng các salon này lưỡi putar rồi xí vào cho mày theo lũ hay bọn à nhếp một sao lao à nhếp anh cho theo lũ sẽ sao lao à bông mày ngay sẽ lại nhông cho à đi ngay mày đâu đi ngay mày nhông cho đâu bông mày ngay xin các lọc phong kèm xì theo kèm lựu theo chít theoอย่างđó kamu belum bayar duit adikmu belum kamu bayar. Oi bayar enggak bayar itu bukan urusan kamu yang ada, bukan urusan kamu. Saya tidak ada urusan dengan kamu itu siapanya. Ini debt collector ah, ini debt collector ah, tukang siu lui ya. Nghe ba triệu như món à bên ngay sau adik ataupun Yun Hongki Pak triliun ada itu bukan urusan Anda itu bukan debt collector. Kalau Anda itu debt collector, Anda juga tidak mempunyai hak kalau tidak dilimpahkan untuk diri Anda. Anda itu bukan notaris. Anda itu bukan notaris. Anda itu bukan debt collector. Kamu hanya orang-orang bodoh. Kamu orang-orang goblok. Nha nào, pun nhìn gấp bị sự chi cung phiếu. Kamu modus. Itu kata kamu bahwasanya saya itu modus. Itu dari moncong kamu yang berkata demikian dan begitu. Nah, kalau misalkan yang dirugikan aja siapa orangnya, mereka aja merasa tidak keberatan. Loh, kok kamu yang keberatan? Kenapa Anda itu tidak lapor? Kalau Anda itu yang dirugikan, Anda yang lapor, kan begitu. Hayong ngomong kawan. Kamu pandai ngurus adik kamu. Jelasnya bukan urusan Anda. Saya mau modus kek, mau apa kek, itu urusan saya. Kalau Anda itu merasa diberi sebuah wewenang
Anda itu mempunyai hak dan juga berkuasa atas merekanya. Boleh kamu proses saya. Anda itu terlalu bodoh ngomong di sini. Jangan galak-galak gitu. Guru besar masih pagi. Adikmu termasuk baik, dia enggak lapor kamu. Jadi kamu itu tidak mengetahui ya. Liệu vẫn vậy. Liệu vẫn vậy kiang. Ngay sau những liệu chít bạc thiếu chắc là đoàn vậy kiang. Nhá nhưng mà xe theo lũ gì cho nên như cái còn đi tới chơi bay. Ông nó xẻo linh đâu, ông nó xẻo linh đâu. Thuê nhà, phiêu thuê nhà. Mấy còn hả nhá, chẳng cái những cái liệu chít bạc theo với thằng chết này. Ngay tù hành vậy kiang à. Ya. Ngay sau như này lui liệu chít bạc thiếu ngay tù hành vậy kiang à. Nhằm cái director bang nói à, ngay chỗ nhong kaki awak. Nhằm cái notaris nói à, ngay chỗ nhong kaki awak, ngay mấy awak man. Tetapi ngay kaki awak sesuai gikai prosedur. Ngay Khoji mengajukan tingkat banding. Ngay Khoji mengajukan gikai tingkat banding. Ngay Khoji meminta perpanjangan waktu dan juga toleransi, Pak. Jadi bentuk ngay anh chơi yang ini. Chừng nhá cho ngày nhá cho tiểu nhà mê cho ngày comment cho hình nhí ba hắn ăn dặn mang hiểu cả ngay trong ẩu nhá còn ô các phô sầu mày xa lui trong hình này đó ngay sầu nhìn mấy tụi mày nè ngay sầu nhìn không kẻ bạn theo ngay sầu treo kẻ bạn theo lâu chưa chết bà lăng theo lâu chưa chết bà lăng theo xì thông một cái này mày đã lưu thông một việc này mẹ đó cá nhá nhưng mà khiêu chỉ này xe theo lũ chỉ ngay mang tiểu nha mê ngồi còn cái đó tiểu nha mê boy à nhưng mà khiêu chỉ này theo lũ xe theo liền lũ chỉ cái như này lấy xì táng à bu tu hành một bữa xì ta duit adikmu 60 juta, betul nggak? Mẹ 60 juta, 600 juta như thằng Chín nói bóng phải ngay cho theo lúa, nhưng không chít bạc lăng theo. Nga lo thay lo mày liệu bạc lăng theo jadi em lăng bóng mày cho theo lúa em lăng à? Tiểu nhà mẹ hỏi ngay 6 liệu bạc lăng theo như còn liệu ship lăng theo các ngay đồ tiểu nhà mẹ chiêng hỏi. Vậy còn đó ăn tít à? Hầm kia cả nhà chơi còn bằng lùng mẹ cái còn liệu ship theo các ngày đột tiểu nhà mẹ còn các liệu bạc lăng theo cái còn liệu ship theo à các ngày ở biếu rồi giống là xe theo lũ chỉ dùng liệu ship theo lui rồi bật lì không lấy mỏ cái nhà ship phản bóng phùi nhiên cho theo lũ dùng cái liệu ship theo à direktur bank à, notaris à, tayen lo ya. Mai surat pernyataan tayen lo ya. Hầm ngay phá hộ ngay mấy phá hộ khi hắn mô khen hộ tuổi ngã bụ ở ngay của người ta. Mấy chồng nhá nhá tiểu nhà mê nhìn trong hình lấy cả ngay cũng đi tới tiểu nhà mê bơi trong hình. Các ngày tụi bằng tiểu nhà mê chi rồi. Bayarlah 60 juta dan Cilung. Chatku lo malam ini ada rencana apa? Rencana tiaunya me bang, rencana gitu bukan rencana tiaunya me yang sana. Ngay chăng mày? Senang à? Senang lấy tặng ai à?
Senang à? Nếu mấy ngam như ly con à? Senang lấy con ngắt theo nào à? Chả mau toi con kia à? Không con kia là tiểu nhà mẹ rồi. Jangan emosi. Ngay sang anyong hina. Jangan marah ngay. Jangan marah ngay. Ngay mới cả lý tao kêu chỉ nhìn tao cũng bây à. Ngay mới cả lý tao kêu chỉ nhìn để dám cũng chỉ coi nhìn cũng bây à. Tanpa lahap nyi tu kiau tu boy atau utang tetap utang. Utang memang tetap utang. Ngay kan mày ngatung ngay mày 30 miliar. Tapi như tao comment mau chạy ra ngatung mày 30 miliar ya cô nhận ra钱 付 ngày mai xong phụ bên nhé. Mai xong phụ bên nhé 2千 có liệu xì bà tu tiêu mát đã xí có hắn yêu liệu ngạc thêm bản có liệu nặng phải bữa này phung bao nếu thằng trên này tiểu nhà men hỏi chứ thằng trên mò à nyuri barang orang. Cho kèo theo kèo trong nó khéo gò xì ha cũng ngày nhà mẹ chỉ có tuyên một bún xì bắn như tả lìa lùng trên nó tăng các ngày tụt tiểu nhà mẹ đều ấy tôi nhà mẹ phải tiểu đều ấy chỉ có tuyên cho hắn một bún xì bắn nhà mẹ hỏi shit for ra jam cũng chỉ cái kêu tuổi thọ lý tao thiên lo lấy sắp anh nhìn như tả lìa lùng trên ô tăng ngay à lùng trên cầm ô tăng những bữa các nhún hong xong xin ngay à bên em à thì bên ngày cho theo lúa à kỹ tôi hắn cầm lấy tuổi ngã bụ à mày director băng lấy li tít aja đó hắn mày tiểu xa mày gọi như tôi nhỏ tiểu nhà mê nhìn tiểu nhà mê nhìn trong hình như lấy chú lý à lùng trên ô tăng nhà mẹ hỏi mới như sẽ là bảo cái kêu lại địch nện bùng xoay nhưng này sắp ấy chầm bù lá chát này cái kêu tuổi thọ thiên lo mạnh trên tuần cung chỉ coi lấy dăm mày nhìn nhau hết dăm mày ở các trên tuần cung chỉ coi lấy dăm son kít đồ hành mô piong kiếm chiếu đoàn mô piong này nhìn nhau hết nè chế lấy lui lượng đẹp săn chiếu chỉ ngay tiểu nhà mẹ hỏi à to tả lia lục chỉ nó tăng à nhà mẹ như tả lý như cái bạn kia lượng em lăng à cái bạn kia nhà mẹ rồi nhà mẹ bên cậu chết à các bên nhà mẹ cậu chết à ui sao bảo này kêu tuổi kêu lại thì này họ chạy chạy đi tao xe bà tọ chỉ ấy để như này to tả lia lùng trên ọ tăng đấy nhà mẹ có xưa vậy nhưng mà vẫn chỉ ban như tả lia lùng trên này à lùng trên ọ tăng như tả lia lùng trên ọ tăng không hết lượng em lăng à như ban kia ban nó baru lượng em lăng à ngay mày ngắt tung sắp xếp mà liệt cái mày kia sắp xếp mà liệt à cái nhân hong thang của anh hạ bỏ ngay mày ngắt tung như xì tao à sắp xếp mà liệt à ngay sau như lượng mà liệt lăng à còn à liệt như tôi trong cái chỗ lui nè dia lah yang apa yang saya pulang pak ya meci apalagi ini tuh kau cinnya tali alung cina orang kan direktur bank aja ya pak maaf pak oh udah boleh ambil aja gunung itu saya mau jualnya 35 miliar utang saya berapa 2 miliar lebih kan nah, sekarang kembalikan uang itu sosok berapa tinggal hitung aja ya ampun pak ya. Maaf pak ya. Mình như đất tiểu nhà mẹ nhìn nhau mới như cái chấm cung chỉ có ý chứ đây nhìn nhau hình như tả lìa chúng xin nó tăng đâu à mới như kêu tuổi chọi xe pha lô bịt chỉ chén này nhìn trên thì mình to lòng xỉn liệu à nggak makanya lain kali jangan sembarangan gitu kali ini saya maafkan kamu katanya kamu mau sita rumah saya
chọn các bạn nggak jadi pak dong. Nya tiểu nya me nhìn ngay me kaji kerjasama nhìn yang tali ngotang kan nyun hong nhìn aja. Kak ngaju kerjasama nhìn à. Lima juga dong em lắng aja mau không mày thay chi bay à. Nya khéo có xia cũng ngay nhìn dong en. Cái như shit phật sau tổ hát sắp hồ lan xua như nha tali à lùng xin ngotang. Cái như shit phật nó sau tổ hắn sắp hồ lan xua. Ai tali à lùng xin ngotang ở như vậy xia. Nhà mấy như mình rồi như mày thầy nọ taris như mày thầy nọ taris lấy linga li dit mày surat pernyataan nah lo ngay Tuhan becaunya mày matrai mày còn liu che này liu ban này matrai kalau ju như này lo ngay Tuhan bekiang à nha những ngày tiên chi như một thụ Giêsu à mày à như một thụ Giêsu à như lời thần ngày câu gì thụ Giêsu ngapan mày vô li tụ lộ li còn ngay li bạn như mình kiểu dặn mà như mình kiểu dặn mà cái mày nói mọi dịch hại thì theo nan bao à mấy còn như tới cho kẹo theo kẹo chú kẹo nếu như này follow bit leader sang ngô chung leader xây lệ chỉ phát thì phun đâu hết cái mày lặn xanh lặn thung lặn thét cái mày phu khí gì mày trả dư xuống han còn cái đâu mô lập mô khắp bảy vui à ai li kinh bố giải đó như cổ men mày cho mày anh như cả lối như chiều như cổ men ngay ngầu chúng phụ nhia đó cả lối hay còn như cổ men đó anh như kỳ dịch đường phải trên này may sang lượng dịch đường xăm tuần bu vét ấy chết đường đó à các ngày tụ chúng phụ nhỉ nhà mấy như khiêu bề gì cái lui một kỳ lấy như còn chi bay bay à son dư luôn ai li bút như cổ men son dư luôn ai li bút như cổ men à son dư ở đó ngay mấy chồng nhé là cô mấy chồng nhé phi có giống bo hả không nè bo hả đó bên trên gì đó khoai ngà kiều à matrai sekarang 1 Bandung bukan 6.000 mấy còn dịch bán này lưu bán này ham cái chỗ xin này matrai lưu bán này à dịch bán này mấy chỗ dịch bán này dư han dư lượng bán này tôi han phà tùy xin này matrai là chút lấy à ham cái phân chỗ tùy xin này à tùy xin này cháu lý hạ cái này phí xí à bán này matrai là chút đấy tôi mấy chỗ mày à mấy còn dịch bán này mấy còn hitam putih abu-abu doan pa mấy còn cái surat pernyataan hitam putih ấy abu-abu itu mấy chỗ mày à ngay cái mày như mình toàn ngay ham rồi như tớ sao cắt tí nhưng tí nó thải đến chi nó thải đến chi nhưng nó như mình toàn ngay bảy keng Tampala bilang kamu tuh slot tuh petkong ni mun gi à lia ni mun gi ở chỗ mày theo lũ nhưng cái này cái năng như kỳ bún ngày à ngày kỳ bún gi xăm bằng theo tận ngày chọn đó đó tận ngày chọn ở dư ngắt tụng đó mày sang 30 miliar ngay kỳ bún gi xăm bằng theo nhưng cái này cái năng kỳ bún ngày đi hả coba tận ngày chọn đó ngắt tụng mày đó ngay kỳ bún gi lui Tampala sibuk judul durian lungko ngày mai chiêu cái lưu liên à ngày mai chiêu gì à ngày mai chiêu ngày này eo thầy còn tuổi tại cái phong chiêu chạy gì à ngày mai chiêu gì à bỏ rong chiêu gì à ngày mai chiêu cái lưu liên à ngày mai chiêu nhớ sao thì kém gì không ngày bảy ban lui nhớ sao sân khởi do ngày hết sao gì kém cái lưu liên nào kém gì không kém chiêu ngày mai chiêu gì à ngày mai chiêu gì ngày 10 phút cái mày ăn kiểu à ngày 10 phút cái đâu có 2 con kia còn ăn kiểu à ngày mai chiêu cái lưu liên à
ngay mấy phút đi tao thong thong phân còn kia cái lũ xuống này khuôn kiểu à nhớ sao y kém không y kém ngay 7 วัน lui không dịch sao sắp bỏ khỏi đó dịch cá bộ nhiên kém nhị ship trả ngay chiều cái lưu liên 71 lượng bả trả cái á cái lưu liên 71 lượng bả trả ngay mai chiêu gì ngay mai chiêu cái lưu liên hari ini bayar harus ngocek di FB ya hari ini bayar cicilan bang duit harus ngoceh di FB let me ngoceh như thằng chứ này let me ngoceh à ngay còn như thằng chín son liang đó như bữa ngay còn nhá chúng nhá lý trung như này khiêu chỉ nhìn thằng đó như cho出来 theo lũ ba ăn xè không à nhá dùng khiêu chỉ nhìn cho theo lũ ba ăn xè bà gì ngay không à cái như shit vẫn á dạ bọn đi đâu cũng chỉ coi như là đó chẳng hạn bà bọn lấy trên đường phùi dưới shit này nhìn đó như ba两班时間ngay còn ô tăng này sang xè cái gì khiêu chỉ nhìn các cho theo lũ á dạ uốn thiếu bay uốn cho à lý hàng cái như mình nói theo lũ lý cho bọn cái thiếu bay uốn cho à tiểu nhà mẹ rồi các ngay tôi tiểu sĩ nhà mẹ rồi nhưng mà ngắt theo lúa lý cho bỏ ngắt theo lúa bác uốn thì cứu bay uốn cho đó ngay tôi mày ơi lý cho ngay chồng nhớ sao bỏ ngắt theo lúa ngay dịch nhấn song thiên song liên nè song liên thì còn à uốn nhật công bằng uốn cho nhớ nhau tiền chi nhìn như cậu tia opet lui miskin bayar dulu mah nyi you opet lui ya miskin sok kaya thật sự đầu tiên ngày mua còn ngay kaya à tự nhiên còn ngay kaya nhiều thầy tiên chi à như tiên chi mà là em mang nhá thật sự là cái ngay còn như khiêu chỉ nhìn em mang nhá ngay you còn ngay to lui nhìn ngay còn như khiêu chỉ nhìn saya mengatakan kamu itu orang miskin, apakah saya ini ada mengatakan diri saya orang kaya? Như tiến chi tiểu meng hỏi như ba tiểu nhiều đi hảo à? Terkecuali theo saya ngay còn ngay to lui như na, ngay du lui như na, ngay to lui như na orang kaya, ngay tu mua còn ngay orang kaya, ngay tiểu meng hỏi. Ba tiểu như mà như nhang ngay tiểu như hả? Terkecuali theo saya ngay còn ngay lo hạt đâu ngay còn ngay tu orang kaya hả? Hả? Tao chân kia có sao à, kia có ăn kia mới tiểu đầu kia có ăn đâu à. Các ngày tôi mua cùng kia đâu xa, ngày tôi mua cùng ngày tôi lui nhìn, ngày du lui nhìn, ngày mẹ tôi lui nhìn, đặc biệt ngày du lui nhìn là chẳng ra. Ngày mẹ tôi lui nhìn cái du lui nhìn về đâu à. Trong du lui vậy chẳng anh, du lui cái du dịch lượng bản tồn à, du chân tuần hôm mai chiều ở trong đó, chân tuần chiều cái này mai, chân dịch bao cái này có tăng này mà, tao kêu lượng bản tồn mai chân à. Otang pan kilo chiều akan tuh hama du lui nhìn he to lui nhìn orang kaya ngay du lui nhìn à ngay me to lui nhìn à tiền chi nhìn cũng vậy nhiều phun phết ngay tiểu nhà mẹ hỏi những nhiều phun phết những cái bôi ở ngay tiểu xì nhà mẹ hỏi những nhiều phun min những cái cũng bôi vậy họ Ki kok nggak sok kaya wah. Emangnya dari tadi saya ada mengatakan diri saya orang kaya. Oi ngatung my head 30 miliar ada nggak yang dulu ya tiền chi của tiểu nhà mẹ. Tiền chi của tiểu nhà mẹ những sở năng như mà lấy chim ngay như bữa ngày mà đỏ tiểu nhà mẹ à. Ini lama-lama kayak Humeng Kui Chun. Ini lama-lama kayak Humeng Kui Chun. Kui Chun ni yang kui à, nhà mẹ hỏi như mình đó. Các Kui Chun ada. Kui Chun đã dilindungi tiểu nhà mẹ hỏi nhớ bao tiểu như à. Các Kui Chun ada. Chẳng kui à. Các Kui Chun đang kui à tiền chi tiểu nhà mẹ hỏi. Nhớ ngay tiểu như à. Ngay mấy tiểu như đó. Nhiều các Kui Chun ada kak penyu ada kadu satwa yang dilindungi ya cái chun dịch liệp ba kẻ bạn theo à tiểu nhà mẹ hỏi nhớ như ngay tiểu nhiều à ngay ba mấy tiểu như này chúng mình như còn nổ với ba ăn món lọ nổi không thế nào giờ đi ngay tiểu xá tôi ấy tiểu xá đó giờ đi ngay cao chín như ngà đó ngay à tiền chi của hỏi như tiền chi của nào cả
gan ngay bà cái còn cái quý chút này nhiều bà cái làm cả mua cái hộp mình à đeo lý thế đeo ngay lùng chín siêu quý chút này đó siêu quý chút này đó ngay thải phật thôi như nào các quý chút như tí kỳ tốt thải cái gì xí cái nutrition một điện chi của tiểu nhà mẹ ngồi ngay bà memang quý chút sắp số tetapi cái gizian thải cái nutrition thải ở du xăm liệp cái chút này đó chẳng tuy tổ dịch liệp quý chút à hay còn như thằng suy nhiên cái ăn sẽ liệp jangan mau jangan hutang tensiku giliran duit habis buat bayar hutang ngamuk di FB quý chút sắp su ngầm tạm suy nhiên quý chút sắp su tetapi kaba inspire dong sih jadi paket kia loh alitin dia mon koi shit đâuใช้ชัวลาเลียงยุคุยชุนเดียนยันก้อยชิมลุงก็จี้ไปละ malam ini nggak datang Lung Aban Singkawang bilang Nyi punya rumah masih digadai belum lunas dia ngay nhung cây mèo dia ngay cả đây kia thì nhỉ liên này lèo hay ngay cả đây các thì xăm liên ngay du lui đó cả bạn này buông ngay chả siêu gì à ngay chả siêu gì à cả chút theo đây tuổi đó ngay phân gậy trò lại xin coi mày đem chim sủi chim màu các chim sủi chim màu kiểu mũi với cả lằng đà na đấy à nhà mẹ chi à rồi đâu nhìn thò to khéo chỉ nhìn nhông đó chín này khéo chỉ nhìn cho còn cái đó khéo chỉ nhìn bác cái chín kít tỏng nữa mấy ngay chiều ngay dù gạ khéo chỉ nhìn ngay 10 tiền kít tỏi ngay dù gạ mua còn ngay to lui nhìn này nhông đó chúng mình ngay du lui nhìn này nhông ngay mua còn ngay to lui nhìn chúng mình du lui nhìn ngay dù khéo chỉ nhìn này nhông ngay khéo chỉ nhìn ngay 10 to lui nhìn chúng mình ngay du lui nhìn này nhông ngay còn ngay du lui nhìn kéo sao còn ngay sọ cày à bà du lui nhìn lượng bắt mày sọ cày à nè cái du dịch bàn tuần lượng bàn tuần cái mày du lui hả du bạn tuần cái mày du lui hả bạn tuần sen lui cái mày du lui nhìn hả ngay chỉ mày còn ngay to lui nhìn mà tiền chỉ tiểu nhà mày chi rồi thằng nhìn thằng phỉ lý đó xây quỷ ăn cái còn bay lý đó chú kẹo lý đó chú kẹo xì xa lằn cải lằn thung lằn thiệt đó ăn cái còn bay apalagi phi có tầm bả lá đâu không hết cái tôi nhìn hắn cũng nhiều như xong cái clip dịch lượng há bưng cái bọ luôn như comment cái dịch lượng há bưng cái bọ rồi là luôn chín ra chẳng hạn hiểu cái shit bưng như thằng makanya như komentar tuh alung chín đó như một bật alung chín mà rồi như alung chín bakal như thủ su ngay nhá xin sang ngay còn như thằng ngay tôi nhá xin sang như xin sang mà như mà nhìn coi vậy ngay ba nhá xin sang tiên tri của quy chuẩn ngầm tầm ngay siêu nha ngay nhạn cảm còn apa quy chu nó nhạn cảm còn apa ngầm tầm hewa dikit main blok makanya ngay paling senang dimarahin nyi paling senang dimarahin nya di sini pok ngay mai ni ma đều cô nhân yang ini lo ngay phải chơi cô nyi pun nyi phung bao nya nga chỉ mang tải nyi bao chiêu nyi sân hiên rồi nya nga chỉ mang tải nyi bao chiêu sân hiên rồi như nữa tờ thời gian ngay của cô nhân ơi mai xăm phù mai lapis pan pun nyi thêm pan lượng hấp suy đâu yang hẹn nyi nói nya nga chỉ mang tải nyi bao chiêu Hong Lung Tampala perlu modal 50 juta. Nyi me bantu Ki galang dana. Ngay bantu Ki galang dana. Ngay bantu Ki khoi khura. Ngay bantu Ki khoi khura. Bantu Ki galang dana. Liang cha cà phê có lặng xuống liang sáng mai tạ chung mai
biasa kan jin kan anyong piang mai kan ngay anyong mai là ngay anyong mai gilong sa là mai hera sang mai hera để mai như thế này anyong mai anyong sợi á anyong sợi mai á dùng con trai à cái môi dùng con trai lẳng xuống sang anyong mai hera đã anyong bu ngả lo kiểu đại thải đó đường cha lẳng xuống đường cha khơi chặt khuất đường xa kiểu mai à aban samsa ka aban samca kiểu mai à samca kiểu mai à thì chặt khuất à cái bút nhật cái lượng xa dính biểu đó cái lượng xa đó cái lượng xa cũng cầm lấy ngã líp lý cái cầm dùng xì lùm ăn nơi phủ à cái dùng xì lùm ăn nơi phủ cũng cầm lấy ngã líp lý đến lấy cả ngày bật đỡ bát ok cũng cầm bút ngày thì cái tiết komentar cái blokir ngay cái lượng xa blokir ngay jadi kan saya này sang mày hari nhìn phải sang mày kìa cái tiếng ngay lấy cây chỉ đã ngay cây chỉ nhân dấu cội là cái tải ngao luôn ạ như mình cái định hình là cây chỉ vô là nó cây chỉ dấu cội là như mình cái ngã chỉ như mình cái ngã chỉ bụi mà như mình cái ngã chỉ bụi mà hay cái bảy kiang ngã leo xe đã đúng phà đã đấy bảy bên hay đâu không hiểu không kêu ngắn gì chỉ tao bảy bên giờ cái ngã chỉ bao chiêu à như còn nhớ luôn như muốn ghi lại cái tiền gì đó mà đã dạ cái biểu cái ngã chỉ lụt chiêu à ngay dùng lấy khéo với một chua là ngay dùng lấy khéo với một chua khéo với một chua khéo chuột lại ngay kiang mày như hay còn ký lượng xa hay còn ký lượng xa chỉ tờ tỉ mạ như mà hầm cái hang lù xong la lia con cái bún xì hang mua hay còn ký lượng xa chiều như còn hay ký lượng xa đã thằng hay trong quảng bay tỉ mạ như mà hầm cái săn kiểu trong hang lù xong la con cái bún xì hang mó hay còn cái mô bún xì hang má mang xì tùy ngay trong ạ jadi ngay nền tăng kia đó cái bún xì hang lù xong lại lì mò jago rumah jangan jago di rumah Nhắm như chiều như jago như còn ngay jago di rumah như bây tận là như mà un sợ xem tận nói à tận nói như cái tận nói ngay bởi gì gigi tampala kayak mau gadai kasih lopai to lumpo oh heo cái bún nhật lopai to ngã chỉ tiệt hết đó cái cầm cho bắn các tampala cái ngã chỉ cái nhân chỉ khỏi thì câu lão liên phun nào đã bởi tệ tết bởi lộ trời tết các bởi ẻo xí các bạn các ngà bông mà xăm xì tòn này nhầm hẹn à hay còn dịch tiết thân phá xăm xì tòn à cái câu lão tủ loại thì đó lượng niệm phun à cái câu lão à cái nhân chỉ khỏi nhầm hẹn này đó hắn như cái ngà bông mang son nó lượng xăm tòn này ngà bông motor tampala bay mau phân tỏ leo tampala mau fit dua yang lain cái cerita cái punyit gigan cái đời mày jagung kan mau mày sang còn mang cô xin nhà này hả đó jadi thiểm xí ba cái mau fit ba cả cái langsung cái tăng hỏi xong theo hai ba cái biong cái thụ su thế này mà cái này cái bầu miếng thụ su cái một phía này cái giả gung xiong này bầu miếng thụ su cái còn cái phô pak mat thắng yang pak mat ini pak saya mau sekolahkan dulu yang kasih kalau bisa kasih 5 juta dulu yang còn cái jagung xiong theo pan ini kotak jagung mày theo pan đâu kotak jagung ini saya titip di sini, kalau saya sekolahkan di sini yang 1,5 juta, motor 5 juta, jadi chen phu ba liu theo pan không kawan? Kipiong itu su, jadi liu theo pan lau siêu mau fit,
một phít theo và cũng sống theo pan và đi lưu theo pan cái xỉn trên cái mày lưu lên cái xỉn trên cái bữa nhiệt cả phổ căn cái phân nhìn căn mấy phân nhìn aji cái lộc bạ là bản thong phân yang là gì còn đó là để cái máy lưu liền cái căn kiểu bạ yang ini bagus yang bạ yang kalau nhìn memang gitu loh yang satunya 20.000 Pak gitu cái kan main ja lưu liên berarti kan jit Pak Cian ya yang ya titip sini dulu lagi kok jadi kita metap cái piang ó cái kia chạy qua to chân cái kiểm cái chân tụi này cái chân phụ cả lăng này à với cậu xì dạ cho cái top pun gila kok ini bagus kok ini isinya padat kok ini cufut punya kok ini cufut punya kok bảo hà chân cái dạ lọ bạ dạ hibu theo mấy đồng si to chọn à với cậu xì dạ cái cậu cái chân tụi nhịp chạy đó cái xì dạ với cậu chiêu cả lăng chẳng phút đấy à cái lọ bạ còn cái lọ bạ nãy trận hiệp ha kia thông cả thông các cô du nhụi còn kẹng cái liều liền điều đó mang đi cái xì chả để chân phù đó cái nhụ mò chẳng cái phút đã phò cái nhụ phò cái phút đó cái phút thải của cái mũ chua yang tadi bapak pilih sendiri yang pak gitu cuman saya kan tunjukkan yang ini bagus gitu dia fan thong gak capek contoh kon đâu coba bapak lihat ya saya potongnya lagi ya pak ya ya khoi ya ở hè ho ngay thọ xa lại mang tiêu với cầu hay là có một gì rồi mà tập cái piong hà cái lưu liên tiền chiêu à cái căn bản to dư lượng bản tuần xăm trái dư dịch bản tuần xì trái và dư chít chân tuần này dư chít chân tuần dịch trái dư lượng bản tuần dịch trái trong này nè với cầu chiêu à là makanya như mai wa họ dư cái mai họ dư cả cái mai chụp ăn một cái tập piong à cái nhá họ hỏi ba như thọ cái những cái tí thọ lên lượng bản tuần dịch trái chứ mới ba cái sọ cái cột thân cái xiang chọn thế chọn chịu cái kiểm cái xăm chân tuần dịch trái xăm chân tuần dịch trái mang cái cả lăng này chẳng phút đấy à chẳng cái phút cái nhụ phọ lâu cái nhà lạ phì chỉ trong phọ à cái hải nhà phì cái mùi các mấy cái nhụ hải nhà phì cái mùi cái cả lăng ở mô li mô diều à cái máy cái cả lăng ở mô li mô diều cái nhụ đó trong cái nhà lạ chỉ ăn phun à nhá mà nhìn mày rồi mày tổ cái lưu liên nào cái phút yang chèo chiêu hồng này cái chim cái nhụ ở với mấy phong cái ngày phong đâu chim cái nhụ phải chim xía à kalau ada apa isinya kalau ada apa cuman itu ban tidak bisa langsung makan gitu mau pakai sendok namanya cái menosit muka đó cái menosit muka đó dùng theo các hikau kiểu jangan langsung makan gitu nanti takut sangkut kena bijinya gitu pakai sendok bah makannya dùng theo các hikau mà họ ăn những cái chọn lưỡi họ một những chọn nè cặp nó cái như nè mấy dạ lưu liên à tập cái dịch hạ các sọ bê cột thân dưới xiang chuẩn cái lưu liên tây à xì dạ hay nhiều xiang dịch ăn mày cho mày này cầm hả cái xiang xì dạ đó cái xiang này tên xì dạ cái tu kiểm cái xiang chuẩn các lượng bản tụi này tây cái phân kiểm các dịch bản tụi xăm chạy đó dịch bản tụi xì dạ cái kiểm cái dịch bản tụi xì dạ đó cả lăng này cả lăng lưu liên rồi đó cả lăng mô tả kiến mà cái chung mà thầy có kiểu chỉ cũng à cái cả lăng mô tả kiến là đó cả lăng lưu liên mô tả kiến à cái chung mà thầy có kiểu chỉ cũng à kiểu cái mang xịt con rồi ăn thầy theo chung cái ấy với kiểu như bảo cái chung tiểu xịt đâu à kiểu cái chung này chủ bù lại ăn khéng nhau cái lưu liên chung ở này chủ bù lại ăn khéng nhau
Wah mun abu ya. Gak enak itu Pak yang dimasak gulai ya. Dimasak gulai itu enak loh Pak ya. Yang masih ada mau ya muncul camun dia masih ada mau. Ini siapa Usah? Ai muốn hạ sayang đâu ạ? Một chẳng clip bảo ai muốn hạ sayang xịt bảo bằng đâu ạ? Ai chung như đâu muốn sayang xịt bảo bằng đâu? Ai muốn lo? Nó chắc kita nak tahu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan diriku? Quá nhớ lột bạ mê không sao không hình cái cậu sao cái chặt cậu drop hết kêu cậu ôn chạ cậu drop hết kêu cậu phết chạo con này chặt sao em mày à cái giả cậu sắp giả hạ bè nhưng mà hạ xỉa cái khỏi gì à lị khai khơi xề như này cái ôn khai quá cái khơi họ còn dinh buồn này các cái khai quá cái khơi còn kẹt ní à như con nói 10 phút à cái mong hà ly chả mong hà ôn chả chứ mong hà ly chả chứ mới xăm chả rồi chứ chứ phải còn kẹt ní đâu à cái họ kẹt ní đâu à cái họ kẹt ní cái sẽ thông xì à ngay anh tí cái là cái tết chính con cái hạp bể cái sẽ thông xì sẽ cái thông xì sẽ cái gì xí dịch nhị xăm xì liệu chết bắt kiểu ship đâu được đó đâu dịch bả đâu được mà đó timun ngay yang katanya bapak orang Cina gitu. Bapak ini tulisan apa gitu. Ini sebutannya apa gitu. Ngay chỉ có mấy cậu tin thông tin à chỉ có thì khiếu bay thụ thụ cho này như nào hắn muốn nhớ sẽ phô chỉ cậu tin thông tin à chỉ có nút đó kêu chín nào un thì khiếu bay thụ cho này như nào mang tí gì ba kia cái tí đó cái chỗ hai tí đấy còn cái hạp bè họ chín bún à họ kẹt ni à ai hiểu mười thọ cái cặp phun nạn hiện cái si cái mồi đi àว่าเป็นsi cái xin sang à cáiของchín bún cũng như thằng à cáiของchín bún sẽ kẹt ni à cáiของI don't know and for you I know ของใคร you understand นี่ก่อน you know ก่อนcái thì nó thu chút à thiểu kéo chạy vào cao siêu một cao ăn dia si ki me hot do chong lak koi yo anakku ya anakku masih ikut sedih memikirkan ekonomi seperti sekarang ini yo kisi me chong lak ko ho ekonomi yo kawan di ho đòi đó
I don't know and for you I know không khai understand nè you know ya cho lako kan ada men anakku ikut merasa sedih memikirkan ekonomi seperti sekarang ini ha. Agak beda kawan. Jadi satu ekonomi ấy, jadi satu cái jinbun này dah. Jadi ngay untuk chúng ta memikirkan ekonomi seperti sekarang ini kan sisi kan chen phu thang sit lah ha. Cái jinbun cái jinibun ya. Cái chỉ các ôn thì khiêu bay thua cho này ngay pun cái dịch mun lòng xăm kia, đồng ha theo na hỏi đến đó. Theo na anh hỏi à, chít hàng thì做些，langsung xuống thì cho đúng bút à. Rokok habis ada gimana lung. Điều, thật ra theo đều lượng bắn đi à, phân theo qua lượng bắn. Để theo xí bắn đồn nghe nhỉ. Đây là một xe chất gì không? Mày thấy chất. Lết mê chi nhìn chồng kẹp. Xe chất gì em? Đây là chiều chất à? Chiều chất à? Như thế chiều chất à? Chân chất cả chiều chất. Chiều chất. Hay tầm bá lại rồi nhông gọn. Hay tầm bá lại rồi nhông gọn. Cái còn cái số này dập số số còn. Ngày hôm một mét kia anh sen chia ngày hôm một mét kia chú chi này công nhận hay mày sai à? Ê cái là cái phô à? À cái Bồ Tát kẹo hay Bồ Tát kẹo cái nhau là chịu xén nhỉ? Ngày bên kia còn cái kia với cái phu đó kẻ nhất em muốn hít vào là ngày chiều vậy nền hạ lòn xì rồi mà là chủ cục dân mấy liều ngày bên kia còn cái kia với bạn an tệ ga trong như này đó và an tệ ga nhưng còn cái đề đệ à lùng chín rồi đó cái phò la phò cái Bồ Tát kẹo cái nhau là chịu xén rồi cái đó mày đúng xí à cái chẳng kiểu cha cái dùng cái lượng xa cái chẳng kiểu cha cái ti tu nó cái lượng xa tạo xin rồi như vậy các bạn ấy cái nó cái lượng xa phải ăn hổ cái ti tu còn mày đúng xí à nó sen chia ăn sen chia dụng đi theo dụng đi mi dụng đi theo dụng đi mi như chín con như vậy nhìn lúc một mét ký jadi là cô mày hàng thì đó bà chỗ cô trắng hay à chỗ cô trắng hàng như tí to hàng nào hả hàng lù hàng nào tí to mà không xê không ê cái hoa rồi mà nhìn một con ký yếu sọt tàu rồi mà trăm phút nhìn cái xăng xe dụng đi theo đi mi cho hay mày xá rồi ê cái phoa là cái phoa rồi cái Bồ Tát kéo vậy cái Bồ Tát kéo như cái cùng mấy con này block kết hết kia rồi mà cá nhưng mà chịu xem rồi cái gì cái xây cái là có là số cái mình mỗi nhóm họ các bạn hả cái gì cái xây cái là có là số mà sao như là số ảnh nhóm người cộng như hả ngày bữa đi còn cái kia với kẻ nhận mua shit vật ngày trước chiều bệnh nhân hát lon xì đấy hao chỉ đâu đâu và ăn tệ cá nhưng mà ăn tệ cá đó to hả langsung block kita dah langsung à tao lihat mau khơi block kita siêu chơi nhảy phi coi thì nó ăn kiểu dịch nhân dịch liên là cả cái silaturahmi ha toto mun ge selamat malam phi có sit bảo mạng ho sit bảo jadi ngắn nút đầu cái punya dan you khơi thải Pertamina đó ngắn nút đầu cái sân khéo dòng này thì you khơi gas thùng đó ngay mun cái nhiệt lì bút hay mua hay còn về mua máy gas sao you bỏ hả bệ chỉ có sang hả chỉ có họ mun như này đó kita sama be anyong hin kau lip kau dewa thu ngặt tờ blockir như nào cho ngay mày bà con
Kêu sao là mình còn ngay tụi mày blokir kì thảo sao ghi còn hả nhớ mày hina nhìn mô tả kia nà bà blokir như nà các cái punya ngay đủ khẩn kia chứ gì xí còn undiscipline ghi trô sẻ ha discipline ăn trô sẻ cái nhìn muốn ghi ó cái cái như biểu lại như gas thủ hả ngay muốn ghi như pertamina trô mô yong hina với blokir thái ra như xí á cái nhìn kiểu chỉ đó tụi còn hung thì đâu à hung thì bà kết xăm thôi à bà cọt nhỉ không hết đâu à cọt xỉu hết đâu à bà thông hung cay đâu à bà chẳng thiên pin thiên trường đâu à bà cọt bà du cọt du sật trong chén đâu à du xăm cổ cổ đâu à tòng thiên này bài là thông hung cay à thông liệu hung cay này ben đâu bóng bét chịu à bóng bu bét à to chọn bó hả nhiều là có bó hả nhiều phi có giúp bó hả để lượng bắt này rồi hung thì lượng bắt này kẹt bay hung thì các bạn cái những gì bởi mấy kịch gì chân bóng hả ngapa ini udah jam berapa bibi udah mandi besok pagi lah besok pagi om ini ada rapat paripurna ini om ada rapat DPR ấy còn thằng ai chứ rapat paripurna thầy DPR thì cả thầy DPR nhìn thôi đấy nè Sơn Diêu đâu ngay còn nhớ sao thầy DPR như này hả padahal nhớ sao mua jabatan này như này Sơn Diêu đâu à hả ngay hiểu ân bị nhớ sao ngay pun nhớ sao posisi truy co ya thầy muốn nói hả ngay còn thằng ngay bác cả DPR nhìn short này còn vậy ngay mấy hạt chịu ơi ngay mấy hạt chịu ơi anh đưa lượng bắn đột ăn chuồng thì phi có cả lạ có du lý phủ mà cả phi có du cả lạ có du lý phủ đó ngày chú xỉ leo chứ bảy bên kia mà xỉ leo vào ngày hi hạt gì ở đây
nghe mắc họ liền mua mày chú nhân mày chịu cái bữa những ngày kan mua mày chú lui cái bữa những ngày mua mày chú lui hả kan jadi kan tôi kiểu ngày kan đổ tăng pak otang đều đó kéo sẵn cầm cầm chịu mày ya hàng un sạ cò hàng cái chân tìm cái bậc un sạ bà long như mò chứ hàng cho nó sạ bà long bạn nuông ngay chỗ có hai chục có hai cò chứ tạo un sạ bụng bay hơi tin tin là chútแต่ชุดยุโกนกันบ่าลองจะตานำตัวผังกันก็ผังก็ยุ่ไอ้พาสั้นก็ได้ว่าพาเหลือสั้นก็พาสั้นตัวก็เยอะตายตุ่มเปียจีวันก็ตายอยู่รังชุนไอ้ก็ได้ว่ายุ่ตายยุ่ชิว水ก็ได้ว่าชิวเหลว水เนี่ยcái theo广告phátยุ่พาชนก็ได้ว่ายันแต่ไม่ก็จะเซ็นตัวเจียชิว有ชุนตัวđâu jadi cái punya kan nó phi cô kan ở trong hình kiểu ngay mệt như mày họ ngay cậu như mày đấy cái chuyện máu mà kan mọi cái còn kiểu chết ngày xong cái ngayคนเนี่ยmiền ngayคนเนี่ยnhìn này ngayคนเนี่ยmiềnคนเนี่ยnhìn cái gì xí cái xiong ngay đó cái trào ngay đó cái trào ngay chỗ ngayคนเนี่ยmiền ngayคนเนี่ยnhìn tụ mê hồ nhìn à jadi cái nhóm còn ngay mê terima lo hả kiểu cáiคนngắm miền màu đóคนngay nhìn ngay tụ mê hồ nhìn à họ chọc hay còn ngay tụ quý và ngay xin nhìn thì nói cậu ngay mê hồ nhìn mà gắn ngay hiểu xin nhìn thì nói họ chọc hay còn phi coi như còn ai bây chọc ngay mê hồ nhìn ngay mê sẵn nhìn tapi ngay kan mau theo gas ngay còn gắn bỏ hay cái bỏ ra nhớ bên cái bỏ ra như hai rồi như môi trường này nhìn kiểu như hai như môi trường này nhìn kìa như một lời ngalep kìa nếu mà cái còn thì các mê hỏi nhìn đồ hỏi rồi còn xin nhân miền đó đã đi nhân miền mà còn xin như mê hỏi nhìn gì rồi còn nhân nhìn mà còn xin như tôi phải nhìn nhiều ngay còn ngay chọn ngay còn mấy sao là ngay còn như còn ngay phải nhìn mà mấy sao là ngay dù gặp mê sẵn nhìn ngay còn ngay phải nhìn đã biết ngay căn một theo gas này còn như hai rồi như chắc hơi như một ly rồi em mới cạnh nhau tiểu nhà mê nhìn còn bay nó ra cái còn chỉ các đồ hỏi à là lúc chỉ các nhóm còn cái mỏ như còn ngay mê hỏi nhìn ngay đủ tiêm mà hả còn xí xí nhìn mê hỏi nhìn là ngay đủ tiêm mà ngay đủ hành xin nhìn thì đây cả lo ngay mê hỏi nhìn gắn cho ngay phải nhìn đi từ đó ngay đủ hành xin nhìn thì đây ở chọ với coi như còn ngay chọ ngay đủ mày mang mê hỏi nhìn ngay juga mê sẵn nhìn ngay còn là biết ngay ba một theo gas này còn như hai cái tiểu nhà mê ở như hai mấy cái nhau tiểu nhà mê nhìn còn bay nhà mê chi bay ở như bỏ này giống như bỏ rồi mà sao bị mỏi họ chỉ có dùng em gì họ nếu như chẳng còn nhìn đồ họ hả nhìn một còn như hai rồi tiểu nhà mê ở như hai như chậu hay rồi mấy cái nhau tiểu nhà mê nhìn tiền chi nhìn còn bay nhà mê bài điệu hỏi các ngay tu udah chỉ đồ mua salad từ gì vậy họ các anh bị salad này hả chỉ xem còn ngay bà còn xí đấy nhé miền màu rồi như tụi mày hỏi nhìn còn xí đấy đã đi nhé cái miền bắc ngay còn xí như tụi phải nhìn nữa ngay tụi làm xuống xin nhìn thì lấy cái làm xuống cuối ngay mày hỏi như này biết ngay mê hỏi như là ngay một theo gas này còn tiểu nhà mê như hai rồi ngay mấy cái nhỏ nhìn còn vậy như hai cái tiểu nhà mê rồi ngay mấy cái nhỏ điện chi nhìn còn vậy ngay mấy cái nhỏ chịu sen còn vậy à nếu mà lạc cô còn thì cái chịu sen như tù phi cô đó chịu sen còn vậy cái gì nền hạ lộn xí
ngày chiêu chỉ đổ bảy niệm hắc lòn xì liao ngày bún ghi điểm sao trong cổng đó đó ngày chiều cựu đâu đó sao mỗi mấy cái shit phận à shit ở 3-4 พัน gì ngày chiêu chiều bảy niệm hắc lòn xì padahal sih kasih gitu sa aku aja cuma mau kui gitu ya dia juga antun chung gitu sa ya các cô thầy chỉ có nửa cái sợi xì thầy cô chỉ có xây cái cô ha chỉ có 11 quy mô kỳ mà gắn chỉ có antun chung kiểu sao à hiểu chỉ có xây cái phi cô ở đâu mấy tiền bọ xây là cô ở đâu mấy tiền bọ nhá nhưng mà chịu xiên bọ cái bữa nhật kan kia ở trong còn mày không còn các bác cũng kéo xa hết cũng cả nhà bài vụ này còn các ba chuẩn hại cái mẹ chuẩn hại họ anh nhóm còn bài sát làm món nào các bạn hả các hết cũng cả nhà bài vụ về tôi mày là kêu à nhậu lần phút trong tận như này kìa kia còn chỉ học lần phút trong tận nọ em nè nhớ nhún hong xì nhớ bụ nhịp tiếng lội nhún hong xì nào kìa là ban hai nhún hong xì là ban ha ngày mới chơi kia kiểu nhớ học lần phút trong tận còn như là học lần phút trong tận nó à như bao giờ sao như còn cái chín thì xây kỳ phi cô này bạn như còn cái chín để chín cô theo chả mày ngồi hay xe nghe còn học lần phút bảy trong tận tại vì ngày các đã lưu liên như này lưu liên sẵn cái này mua còn ngay mua còn kia tại vì chung như cái chỏ này chổi lại chổi cái nhai các mình như chung như cái gì chung lưu liên hả như đi còn mà ngày tiểu nhà mẹ hồi rồi như hay giúp mình chị hay vậy nó còn tiểu nhà mẹ hỏi giúp mình gì tại hay vậy các chị các con cái clip về tiết kim mà như là các lưu liên sẵn ra các cái này sai à dùng các kia cái chị cũng theo hiểu cái này sai cái phiếu cái này sai cái phiếu còn cái kia lưu liên sẵn thì còn nhưng mà cái gì mang chút xé đồ cái lưu liên đâu à còn cái cung cái này sai nhà cung nhưng mà tùy chọn thế nhất chỉ cũng thấy nhưng mà tùy chọn nhưng bụng khai trùng ấy nhưng miền trên này trùng ấy nhưng trên tuổi trùng ấy hạ trọ có hả nhất chỉ cũng thấy như băng chọn thì lò tao nhìn này nay trùng à từ nhìn này nay đục mình nhai và chọn món nào hả từ nhìn này nay trùng mà đi đục mình nhai và hay còn nhai bá nhai nhưng món như này nay trùng như băng chọn như trên tuổi trùng ấy hả hay món nào hả cho chứ hay băng chọn hìa hay ngái cái như là như băng chọn hìa không như tùy chọn hìa như băng chọn như trên tuổi trùng để đi kén tuổi kia cho cái clip này cái lưu liên dịch tiền ăn bị buồn ở tiền ấy phi tụ này á cái ứng xin ăn trọng ứng xin ăn kén á giả tiền ấy phi tụ này á kén tuổi chung à sao kiểu sao Âu nhân dân còn nhân dân đó Âu nhân dân còn nhân dân á cái bộ như vậy chứ mày xin hẹn rằng ở block như nào ở block như đó khi các con người xin khen khi các con sẽ nó nhầm cái bây sống như chả xí đó cái chơi kim ở xí gen nó kim ở xí gen lâu aquarium tuổi thì trong đó các mua mà yêu theo hi đó ở chỗ các ở xí gen ta hi trong này
cái bộ liệu nhỉ á cái không mà phèn xịn mà đều đó nhâm cái khói nhâm cái bài sống à cái chỗ ti bì cái chỗ không nhau ấy á để sao chỗ không tuổi sợi nhớ là có phi cô những giỏ bón bài đầu kia nè là có phi cô bón bài đầu kia nè đó cái ứng xịt còn khay khay ngã block cái asa hay còn ai còn cái bấy còn cái họ đó cái trước trong cây à thôi rồi à mày sẽ hay gọn luôn gọn hả ngay còn như thằng mày sao làm mò ông mày sao là xí ngay còn nggak ada salah sih ngay còn betul apa kata kamu nggak cuman sekarang bisnis koncoy itu untung nggak banyak untung nggak em mungkin bisnis koncoy đó hay còn là khó thật rồi cái thua ăn họ à cái thua ăn họ cái thua ăn hiu à thua ăn hiu em muốn cái như còn chơi bơi tầm bà là còn như lộ hết cái ngay lộ hết cái khó gì lấy trắng hả bé à ngã hả bé ba chặt này một này lộ chặt những ngày một lộ theo tầm bà lại hiểu xin nhìn nào đó tầm bà lại hiểu xin nhìn nào đó hiểu xin nhìn kỹ du trò trong thế nào đó ngay khi đó ba các bà lông mày cũng của đó nhẹ eo kéo tuổi đó kia phản xăng tiền theo à các bà lông mày cũng của đó cũng của các bà tên này thôi này cần bà tên theo ná đâu đó như eo loại thì kéo tuổi đó kia tu hành bởi phân chịu hi theo hiểu có lẽ sản tên phủ đâu đó có lẽ tầm bắn phủ đâu đó để cũng chỉ đâu như eo chiêu kéo tuổi đó chén phủ ba bởi chiêu sủi yếu theo tầm bà lạ đó hay còn kêu xa lạ trong thế nào đó hay còn kia tu hay còn kêu xa lạ dịch tiết xa lạ trong thế nào đó kia bơi xích xa lạ nè kia xích bọ nhện con một cái ả lùng trên đó là bọ nhện bọ chiều à từ tầm bà lạ kia còn như thằng kia bơi đó từ như thằng kia bơi đó kia bơi như họ này thằng đó cái nhiều sĩ ở chút kêu thải toy đó khỏi gì cho là bis bản này đâu à cái nhiều sĩ ở chút là kêu thải toy đó khỏi gì cho là bis bản này đâu cô nhân sĩ may bản nó như còn ngay xong cái clip giúp kỳ to lên cái còn mấy chứ còn kiểu lên thế kẻ lên gì cái lên cái phu cái trâu con xoay ấy cái trâu con xoay dịch đi này đó ngay ở ngay trâu con xoay bên kia business này à cái dịch lên cái khoai lang upload cái ngay được cái komentar cái con clip ngay komentar chỉ các komentar hanya komentar aku blog ada lai cái thì muốn thông anh chịu ngay à lai chạy ơn thì muốn thông anh đi đã tham cái thì muốn thông ai bảo cung chủ lý ngay các bảo cung trên phụ đồ ngã kiểu chi à cái thì muốn thông bảo cung à các chỉ cái nhầm lô bông có lý ngay như gì đều mình chỉ cho laporan pun cái thằng à như tên chi cũ mà cái tầm lại tên chi cũ mà cái thì muốn thông ấy à cho laporan đấy ạ cho laporan cái bảo cung thằng à cái đừng nhắm lô bóng cô liều xịt cái như nào à nhắm lô bóng đó cô liều đó nhắm lô bóng đó cô liều ngay như nào mình ngay cô liều nhắm lô bóng à kalau hay còn ngay cô liều nhắm lô bóng bà đi nhắm lô bóng gắn cổ xẻ ngay cổ thầy đã biết nhắm lô bóng cô liều ngay cổ xẻ đó cái tầm bà lai bây giờ này xong rồi ngay hay còn nhi sống xin tầm bà lai bây giờ đó ngay chỗ shit bắt bay nhiều sĩ
xì tôi nung cái có xăm bọn kêu xí liệu bọn nhau xí à ngay chỗ xa cả apalagi Vigo ấy apalagi nya Vigo ấy còn mỗi lượng kỳ bay mới bỏ hết rồi còn mỗi lượng kỳ bay mới bỏ hết rồi cho cái ngay theo ngay xong thì bật để bật cái nhẹ hiung lấy cái clip cái điện ngay sinh ngam đi ngày xong rồi nào đó ngày xong cho cái căn còn nhận hiung ba lấy ngay lịch bật để bật cái còn ăn jadi ngay xong thì đó ngay còn hay còn ai bật để bật ba thì xa lấy còn bay các điều nha mấy kiểu như mình tọa lý DPR kantor lagi kau mah như ai debat ba như un gedung DPR un debat gitu biar ada cái boy hả biar ada ngay còn cái mày là ngay còn cái bộ ấy cũng cả nhà bộ cái ba cái mấy chọn hai bộ căn bảy sao là gắn kiểu nhai gì là kiểu nhai piong ai nhun hong ai jadi ngay en ghế ngay piong ai nhun hong ai bật liếng ngay đúng không ngay xả lết xả ngay đúng không ngay tu mày còn kiểm như này sertifikat piong lộ nhun hong kalau piong lộ nhun hong kan ngay sao là chọn tập lại không hả theo tập yang kan tetap tu salah cái kiểm sertifikat piong lộ nhun hong tu kok keme pun gigit sia dah keme juga pun gigit sia dah akan yang tu salah wah keme pun gigit sia bahkan nhun hong kabu apa juga dah dah yang tu salah wah jadi ngay còn ký hết cung cá nhau bukan kan phải salah kan kiểu nhớ hào luận phút trong tần này cái còn hào luận phút đấy hiểu cái con sĩ nhân nhận mẹ hỏi nhìn hiểu ngay con nhân miền nó nhiều hay phải nhìn này miền hay ngay còn ngay phải nhìn ngay mẹ hỏi nhìn ngay anh chết còn ngay hỏi nhìn ngay còn ngay phải nhìn bác anh sẽ theo gạt thùng này còn cái tiểu nhà mèo như hay như một to còn như hay rồi ngay tiểu nhà mèo phải tiểu nhà mèo rồi cái nhóm nó để bắt vào cái một theo mùa muối à ngay còn các cây bụ cung cái nhà bữa cho cái hắn mang bùn xì ăn ngay gì ạ cái mang bùn xì ăn ngay à kiểu nhá bụ xin là kiểu như này piong lộ nhun hong cái xí ngay mà cái xí ngay hẳn mì lị mà hả tòa chấn kiểu chỉ các gà lằng đã nó họ lần phút trong toàn nào các bơi bạn đi bụi đó ngay chiều chỉ các lý còn trần tăng la lai lung tuấn pun ki lai hi un điện muy kết un hiểu à cái muy kết un điện mang cũng thó toàn rồi đóไปเปียงให้un thì hiu bay un hiểu àไปโซun thì hiu bay un có hả tận chiều ngay mẹ hỏi nhiên ngay mẹ mang phải nhiên tapi ngay kan một theo gas ngay còn ngay kan một theo gas ngay mẹ mang một theo gas à kan ngay một theo gas ngay còn masa ngay còn ngay một theo gas với sao làm nè con ngay mẹ hỏi nhiên ngay một theo gas ngay còn ngay tiểu nhà mẹ bay tiểu rồi ngay tiểu nhà mẹ bay tiểu rồi ngay tiểu nhà mẹ như hai nhưng mà tao còn rồi như hai ngày mấy cái nhau tiền chi nhìn còn bay ngày mấy cái nhau chịu sen còn bay mấy cái nhau chịu dễ còn bay jadi bisa lah mau nasi aja kan dia kan nyimang ya berdebat ini ngay kongnya kungkanya ibu Tambala kena hemolungko rumahnya warisan digadai maksud kamu Tampala ternak hemolungko rumah warisan digadai tukang modus 01 Tampala terkenal di FB lihat ghiếu cho theo lụt một cậu lihat ghiếu cho theo lụt cái máy lưu liền không cái máy lưu liền nó kêu thải lưu rồi Tama Seraka Tama Seraka thời gian pun gak HP cái yang kayak mau cái sian di do ngay thu do pen era kan em pen era pen
Các Aเป็น E A เป็น E M เป็น R เป็น ternak เป็นอะไรngay này mình nói nhiều tầm bả lạ đu gì si kim chiu đó yang mana gì si kim chiu yang mana gì si ternak yang mana gì si nhìn kan you ternak anjing you nhìn ternak kucing you nhìn ternak babi yang mana ya nut ngai mau thụ chin jadi cái tai hai dia ngai dah HP gitu cái yang kai mau dia han tai hai di bab thụ ngoài to jadi cái mau cái huruf yang pecah-pecah yang mana makanya ngay thụ to tamak wa thụ ở ternak yang mana nó nói như còn tạm bả lại kim chiều đó mẹ hả cái hạt đó à ngay trên các hạt đó bằng đi các huruf biển hả các huruf biển hả tiền cái pecahan pun gini nggak cái yang rata dia pun kita to hạt yang mana đấy tamakเป็นternak nó nói như còn tạm bả lại kim chiều đó tạm bả lại memang mẹ cuman kita usah segi hạt gì kẹo tầm bả lại khi mẹ nhông hền rồi bánh dưới nhìn còn cái hạt gì kẹo xịt lăng phần thầy chấp về hạt gì kẹo rồi xịt lăng phần thầy chấp về hạt gì kẹo rồi mày leo dưới nhìn post mà mày leo cái ăn khen nhông gầy dia gak nhìn máy giả hè kỳ cái ngay con các zip lang xoay lọ bạc hàng hế may yang beli durian yang ini berapa gitu. Oh yang itu satu tumpuk yang itu 20 pak gitu. Itu ada harganya ya. Ada harganya. Yang sebelah situ 7.000. Yang itu 10.000 4 buah. Gitu. Jadi kan lopak kan yang ini bagus pak, yang isinya bagus ya. Tebal-tebal gitu. Ini isinya bagus-bagus tebal-tebal gitu. Cái lopak mè thọ lo dịch bạc chen kan cak kan leomban. Kalau nggak ada bonus gak pak gitu. Oh ini nggak bisa pak gitu. Ini langka gitu, durian langka gitu. Namanya durian langka leo gitu nggak? Mau mai jiu gitu. Ini jauh gitu. Jauh gitu dari sana gitu. Dari Ketapang Sukadana, bawanya dari Ketapang Sukadana leo gitu. Kalau pak memang cak, kiểu thả kan, lopak nó thẳng cak kiểu titip sini dulu ya Jang ya gitu. Saya gijang đâu, saya bujang đâu. Coba saya bujang. Jadi kan lopak mè hipu theo đó. Các lopak mè hipu theo kan. Hipu theo mấy đồng xí lo còn nào kan. Các lopak hang à khói bè à. Các sọt bè cọt thon à xì chạ. Ký trước kiểm các dịch bản tuần xì chạ phân thạ lọ hỉ. Biết cầu thẹt. Cầu thẹt ở đó. Cầu hết. Jadi phân cái xì chạ cái phân piong chọn cái lượng bản tuần lưu liên tây piong chọn nhỉ. Chọn xíu cái mày chọn nuôi đó. Berarti kan tôi chọn đó chết bản tuần. Tôi chọn chết bản tuần. Cái dùng cái dịch bản tuần này xì chạ chỉnh chọn hỉ nhau ngà đó. Dùng cái dịch bản tuần xì chạ chỉnh chọn hế. Jadi dia liang bantun dịch trái ki phân piong chọn lưu liên tây lì hỉ. Piong chọn lưu liên tây hế. Jadi kaki setor ke theo kaba kita chonchit bantun yang ngaji si ada. Ni pun min ngaboy ya. Jadi kita kan kiểm si cak dịch bantun này. Kata Sinarfung kalau tampala kerja bisa tahan 3 bulan. Oh hay còn 3 bulan mungkin hiểu xong là 3 bulan hiểu xong là. Lihat yang juga nyata saan pet kia. Chứ bởi lưu lên lý trí kan bởi cổ con ở đông xí. Cảm ơn hiểu bất nhiên mà nhân trong nhất kiểu nè. Để kan cổ trọi đông xí chính trọng hiểu mày trong kiểu lo. Hay còn nhân gro bạ ha. Mày gro bạ. Hay còn nhân gro bạ xịt sủi cá đấy à. Mungkin cái mày trong kiểu ở đâu trong kiểu chứ các đồ hắn hiểu mày trong kiểu à. Hay lấy cổ trọ kan hiểu mày trong kiểu. Chứ hiểu mày dư trả nhất được trả nhất. Cái tụ bởi cổ con mà hả. Cái gì tụ
mò còn lấy tất cả cái truy cứu mày sao bạn nhất các sao bạn nhất mang tí bởi lưu liên họ mày mò cái này nhỏ hết cái lưu liên này tung kan bởi cỏ lý chi đâu lưu liên lý chi bởi cỏ con mà hả jadi mungkin kan sama nhất cái mau máy mungkin cái chim cổ pet cho theo lúa mungkin hay phân máy chuẩn jagung lewat sekarang nanti ha ali dit jika tu kongkak sesuai cái lihat cái zaman này mà lihat cái zaman đến biểu cái cổ chọn kan du hàng ở du cái tung cái zaman cổ hạt kan mau lewat trong à ngala ko panjang aksi kerja yang pendek habis itu buat proyek. Jadi kalau lưu liên mày liều sih paling mày cái thôi con sat ya mày sat lui ya lu nasib tampaknya lebih baik atau nasib kamu ngalak ko nasib lang ban ko ho lo hay ngá nasib ko ho ngay ta nam nếu nga như sẽ chỉnh ngay như sẽ không ai tiểu sai nhiều từ ngá nasib ho ngay ta nam rồi mày chơi nè ngay hay cái tít ba cái dỗ suy của ta dỗ suy đi chơi kết nasib ko ho lo ngay hắn chỉ cái năm tuổi từ cái phá ngắn chỉ nát đó cái chín tôi còn chín chính cho cái nasib ko ho la chỉ cái cuối lo chỉ cái salut đi lo ha yang ban bệnh của họ theo lấy thì dịch itu otak bisnis selain dari ekonomi berbisnis properti bisnis con chơi itu han jiwa jika两ban hiểu cùng jika nasib của họ yang ini chính cho cái của họ lo cái câu pengalaman ini itu melihat itu an kiu lewat berarti harus berguru sama tanpa laklum cái punya ngaju ai berguru gak ki cuman ngay mau pun si hang cái syarat ba anyong hina cái syarat jejak lipai hay cũng nhung hanya jejak lipai ba tu hiểu xin cung mày cho mày cái họ xăm xì nhắn ba hắn mang tận ở kỳ tập trong kiểu xì nhắn cho như họ xì nhắn thì ngay mày cũng mày cảm như cho ngay thủ thị kiểu đi ba mang bùn xì họ kiểu mang đều xì nhắn xăm xì nhắn ba mang quảng cô ba nhiều họ đều tận ở lấy kỳ tập sẽ ăn họ em muốn cái mày kỳ tập lấy kỳ tập ba ở trong cái mà dưới nhoi gì xí ông theo lại sẽ họ ilmu kebal yang ban hin kawan cái miền này dùng chọn soi cởi lọ đấy mọi người dùng con tôi thiếp các con to này thiếp được khét oi bùn xì tiền trung gì miền phía bùn xì tiền trung gì các bom giật hạt giang ở lối anh ấy cho pin cổ shit đâu kiểu bùn xì theo bom jadi như bùn xì họ màu kiểu lý khai kỳ tập sẽ ăn họ kiểu xăm xì nhắn ba bùn tiền đu họ đó jadi nggak mọi người kéo cổ shit ngay làm xong là sáng là có ngang oi bùn xì và oi bùn xì chiếu suy hăng oi bùn xì chiếu thải hỏi à cô thôi bắn Hồng Kông đấy kiểu hăng lùi khôn đen oi bùn xì chiếu có cái thải hỏi thì thôi bắn Hồng Kông này còn cái một ngày bùn xì mò nhà mang họ mày cũng chiếu đã ăn dẫn cái xe kéo chỉ là phải chỉ có bị khu xịt đâu mày cũng chiếu ở cái tít khôn đen giải chiếu thôi bắn Hồng Kông hả cái xe kéo chỉ giống là sẽ theo kéo chỉ cái chỉ cái hàng ở lót cái liệu hả chọn hả bị khu xịt đâu ai mua bùn xì ngay còn ngà mua bùn xì mèo kiểu một này phạt sai kiểu các ngày bởi câu như họ kiểu mày xét cả cái cả mày siêu ấy mày xét cả cái cả mày siêu
to chọn siêu kéo dĩa này nó có lòng bao tủ rồi ngay chuyện mình ngô ngay bún gì còn đâu ngay trường ấy bún gì còn đâu ăn từ giả theo nào kêu mày xét đó cả mày chiêu mày cả mà xin mày chiêu kèn xét mày chiêu có lì phun bật mày chiêu chọn theo bù khá kiểu chia này nó có lòng bao rồi tahun tahun bisa hidup enak makanya ngay bác heran nhưng mà chỉ có chủ trầy ấy chứ dịch nhân chủ theo âm à tu sang à bà hắn về tiền mà cái trầy cũng sẽ chủ để theo chồng sẽ tăng dù nhìn chung có bi bên gì liao cái thần tật à nè mấy đồng sĩ trong phận ngày nè nếu phận nếu con chuột hả là mà hay chỉ cả trong hen chỉ cả mấy còn xây miếng xây sải ăn trong phận ngày cầm tiền kiểu chân thân na của cầm đi bị chọ hao tiền mấy cả mà đi bị kêu là hao tiền là hả cầm tép đi bị trùng treo theo bầy sang ngó theo bầy tiền à cái gì rồi nè chung có bi ngay nếu có bi chuột à chào nè ơi mấy con xe lấy hai oxy còn oxy chạy bên chuột à yêu chính cả chạy bên chuột chính lo các khu lo chuột khu ấn chạy vào tiệt kiểu máy không gì cái bà long có tăng nhân nhau nếu chén kẹt chạy bên nhà má hay chết cá mấy còn hầm ở tăng nhân các một chú cầm lắm hay đánh ngã chỉ cầm bầu chiêu vậy thì không có ăn cầm thon à nhìn không ăn cầm lút đấy phải ăn khiang nút đó chỉ cái nút đó khi bạn ăn khiang đi được à mai không xí đủ hiểu lấy xe cày phải bưng cái tạo lục cái này chứ đâu tapi ti chơi ability để reward ha he còn đồ reward ha cái màu cái kim pui nhún pui về tao chịu cái nhận nó pui có juga một tập bảo mày không gì pui có à bản tập chậu ngay một chậm đồ men cái nhận cựu sĩ dịch nhắn tiếp tao ẩm một chậm đồ men gì mũi sao nào lấy hắn một con đỏ mũi sao nào lấy đó hắn một con đỏ dư miệng tức là có tao sư kiếm pui dòng chặt để đi ngay cái từ cái phò đó ngay bên cái phò chỉ hướng sẽ cái từ đó mê masala có hạt lon phu đấy mê masala galang danai à sẽ cái từ cái ngay bên cái phò đó giờ lo phò đồ cái ti tu đó chính con nó ở cái lòng sao cái để tạo ý chí nhà máy dịch sao cái tên này chọn bộ dân dùng tiểu đấy quả xì xú phun cái dân ăn nhà mang hỏi nước cái bà long chọn ở tăng lượng bao dân thằng chọn đó chứ cái bọ và chơi lượng thiếu đâu và bọ lượng thiếu rồi dân họ xí cái lộc hoài tí tu rồi cái lòng sao tạo ý chí rồi ngày hè ra nè ngày hè ra tụ ti theo ti mi yêu chín con ti như này sáng xe nhân si chấm bút rồi si rồi đó nhân si chấm bút rồi kêu môn gì à cho mày không xe rồi mày không xe ê gã phoa rồi gã phoa cho mày sao mày sai ê là cái phoa nhìn nó mò con gì chú đi theo đi mi chú chín con chú chín nhân con rồi nó la cha rồi hả có bộ ta kẹo rồi không có bộ ta kẹo hả rồi có bộ ta kẹo rồi cá nhưng mà chịu xiên rồi thấy cái tên là bơi phò rồi thấy cái tên ngày bơi phò đâu ngay nhiều kiểu một kiên nhẫn kim pui đó ngày một kiểu đó
ไปเครียดที่เลยแบบเดี๋ยวไทยสร้างไงออกกันเนาะกินยันมหาราปันเนาะเก็บกินปุ้ยอ่ะไปพอกไปเครียดถึงไทยสร้างอ่ะก้ายังไงจิ๋วเสี้ยนอย่างนั้นบ่ตาแก้วอย่างล้าให้ได้ฮะก้าบ่ตาแก้วยังไงจิ๋วเสี้ยนอย่างนั่นต่อไม่มั้งมอได้หาราปันมอเกี่ยมตุ้ยอ่ะงับฝีละสัตว์ว่าอยู่เสียงอะไรเดียวแล้วกินปุ้ยว่ากินยันนะแต่ถ้าเป็นกีเต้าเหี่ยวอย่างไงสองกินยันกินปุ้ยว่าngay mau harapan đâu data pun kita itu ya kita itu nggak pun desain tak ada gitu dia link udah lama ada 3 tahunan tahu lihat nyamai pun kita hanya còn ở đó liên thuế văn hiong còn hắn chỉnh thùng nọ bây giờ hà nhông xe ở chỗ đấy đó hiong còn làm xuống phổ sau gần đúng phổ sau gần đúng chế đông hà bạn giờ bạn đang hiong ngon cái này hắn này thập yun này làm xuống tỷ bà cho nhưng lập chưa hay bây để xe cái hắn chỉnh thùng nọ bây giờ hà xe các phó nó là lại bộ ta kẹo nhưng mà chịu xén nhỉ ngay sau đó sebenarnya ngay kayak kerja sama ada mesti kin yang ngay tật kim quy rồi như tật kim quy của ngay mấy thêm còn cái business con chơi lưới đâuอย่างđó ngay mấy còn kia mấy bữa kịch xiết đâuอย่างđó mungkin bahan itu các cái lượng kim quy đồ bởi vì cha chiêu gì giống ngày xa là đó ngày thế sao lại được đâu cái tùy hiếu này à các bạn cũng cái mê bên ghi kịch xiết đâu à nhưng mà ngay YouTube ấy còn này á ngay căn khơi cái YouTube icon con mà đi giả con cái kỳ chỉ nhiều xí xếp lặng xe mấy xe nhìn rồi tôi mấy xe nhìn tôi xí xếp lặng xe như sao ngà kawan rồi kỳ chẳng à mấy xí bút tèo kỳ bút ngày con mãi gì xí một ta kinh kỳ du chẳng à mấy nên du kỳ bút ngày con này nghe biết rồi ví dụ như là sĩ chiến nào phần còn đó mang đi còn là trên mang đi cáiผัด copy gameผัด copy game đặt copy puy gắn đặt đi gắn cho mấy hàng đó ai dân bong ngay xí ngay bởi bên gì đâu sao kịch xí ngày một xin cao bên gì đâu sao thế cái xí xí hả nhong cho mấy bên kịch xí này gắn thế cái xí xí ngay sòng đó hay ngay mấy còn leo bơi nhong đó ngay tụi hắn kim bùi ở tại kinh nhận đó lượng chân nhị xếp dụ nhận nào đó mô tết dịch chạy cho ngay Perunggula mấy còn tết kim bùi nào hả tết chặt Perunggula tôi tết chặt mà đã lý chỉ trong xe chạy à lý kẻ nhân bên chân bây cha chiêu gì bây cha chiêu của họ nha bây cha chiêu gì bây kiểm chiêu mai hôm nay kiểm chiêu kiểu cha bây kiểm hết yếu tận hạt đĩa kiểu cha đâu à tận trong kiểu cha tổ cái pion hả lo chiến chiêu à cái bà nghe là có chiến chiêu sao kiểu ấy mày đó cái hạt đĩa với chuột à nếu mà ngay bị post à nếu mà ngay bị lip gì nhịp lip âm nhịp trả lip ở con bị lip gì bị post gì mấy chơi một tay cái cinta pion hay status sabar ya nak 2-3 hari lagi kalau papa ada rezeki nama kiểu cha thiên con vậy xin main chọn xin à langsung mau tahu nyisip siap tiam chung à nhưng mà chồng chị ca căn trong hình cái khỏi tiệm này du tên đâu à khỏi tiệm này du tên
cái bông ai con cái tiệm này vô tênตัวnày vô tên dùng cái mèo cái ăn khang mạnh vì ăn khang mèo ăn khang tôi dịch khai cho kreatif đồng xí đó để lihat kan mau nhìn mạnh nổi leo nhung dù nhìn kan sau khi cái tổ kén chiêu thì các kan tiệp bị thịt chim nuôi hỏi nhịp tổ kén hả kia sen tật tiệm này vô tên đâu jadi cái lip jadi cái miền nó chẳng phùng phùng kia bằng cái cô cái phỉ khung thì chẳng hay các mèo tên sim mày ăn ở đây tên các tiệm mất tên sim gắn bởi dù ăn ở hay lắp chút gắn món ăn kia có cái phỉ khung này có đó cái miền trong bù đâu cái mình cái nhân mình gì làm pala rồi tao mấy rồi những miền bảy bù hay oli ở mày không xin như cho bệnh kẹt hay màu rồi mẹ rồi tiền nó tên sim mày ăn gì rồi ấy rồi tao mấy rồi sẵn kiểu trong bút phụ mẹ rồi nó tỏ kén chưa hết được cái tỏ kén chưa hết rồi hả rồi nhất tỏ kén chưa hết rồi heo à rồi hắn nó còn rồi rồi các phố gắn ổ là gắn mua hàng ngay con cái chỉnh HP à chỉnh HP rồi cái này là cần mình xài á kiểu nó mà là cần mình xài kiểu kiểu kỹ bún cái mô tả kia nào các phố cho nó à sau tổ tao sẽ là những phần là tốt chút à sẽ là lú bằng pagi tổ ken bunyi tit cũng đều còn xia đâu nhá mà họ điểm này yêu tên chủ à cho hạ status yêu tên cả chủ à lượng chủ bên số chiêu thải xe lọ chiêu bỏ ra cái dùng sắm chèn lăn tên chăng rồi các bạn cái dùng sắm chèn lăn à bikin video kirim pun nhìn có trả dịch bạc trên lại kalau vui coi pun như thế ăn bể đà kì cái liệu chắc ngắt liệu à cô bên thân ăn đang cáiของbề mua máy dụ xong liếng này ngắt liệu à cô đó mua máy dụ xong liếng luôn có nonton clip ulang là có thằng là có tò cung nhầm lò luôn có ở hai cái còn luôn trên kìa nói cái bây phá chuột liệu đấy rồi nó ăn giảm cái hăng chuột lại nha nè chẳng chuột cái vậy lót lít nữa rồi nè mua sắp một ghi à chứ chèo hết à chỉ còn là có còn giờ trong hên tội cái cách trong còn rồi nhớ hành là khá liệu họ rồi các bài câu nhìn được nó sẽ phụ tròn thì trong còn tội cái trong còn sẽ hai bộ khá liệu gần ngay du ăn tôi trong cái gì xí cái gì trong cái ở thì còn phải hay ngày câu nhì ngày còn chút bao nhiêu tháng như một còn những thằng ở còn để thun hình hề sẽ rồi thun hình hề cái dụ thiên truy cũng bùi còn lộ phụ ngao toi còn các lộ phụ ngao toi đó là các mày không xí họ jadi cái dụ như ngày tù ngày hai ngày đủ thì chim ghiêu à thì chim ghi sĩ hiểu cái bộ khai đấy kiểu sen chung kopi à chung kopi gì tụi cái chọn nói shit gan shit cái kopi gan ngay đủ mồn ghế
ngay đu mun gì à ngon jadi kan yang tin yang chọn lo cái samping yang bóng bảy cái vụ ăn cái tàn lia cái tân cái này mày chiêu mấy này mày này cả đây này biểu cái thụ su mấy này mày biểu cái thụ su rất nhiều cái tân hiểu thụ su rồi bạn tân hồi dưới này thụ su một phít khỏi dưới này thụ su bạn sẽ đắp khỏi dưới này thụ su rồi bạn này thụ su lô củ khỏi dưới này thụ su tô kiểu juga khỏi dưới này thụ su cái bể đá ăn bể đá cái su á bể đá cái khỏi dưới này thụ su biểu cái thụ su rất này jadi được cái tại này chọn chứ ngon lạ có còn nhớ ngã chỉ những mấy sống một lời nữa còn ngay dưới còn ngay dưới sống ngã chỉ còn chúng mình ngay bắt tay đó ăn mỏ rồi ngay tay ăn mỏ rồi anh hiểu chưa hàng này ngay đồ cái cho kiểu anh có pi sẽ là jadi ngay cắt đồ ngon luôn bong hà nha cha con à tới nhau rồi anh lọ cha con ngay cha con hàng à chốt kiểu lọ cái hẻo mũi kiểu khoai cái sẹt chủ rồi lên mình ngang xuống ngã chỉ rồi wow cái biểu cái chơi tuổi biểu cái chơi tuổi như hiểu không hiểu kỹ cạo nữaอย่างนั้นđó ấy không ăn thiệt cái hả ăn chết không thường lâu mấy xong ngã rồi ăn thiệt rồi còn lẽ hay còn lẽ con bông xong là ăn kiểu rồi để bông bài thầy ban trận xong này không bông bài người xong thì lẽ ngào rồi bông bài cái gì rồi ngày xí ngày mới chạy cái gắn vô lại chút thế vô này nhung biển cái phu ngã chỉ đã ngay chỉ đầu cái tay liền cái chờ một kiến tài liệu ăn kiểu tí xịt liệu mày đúng xí nà tí mày thêm bản xuôi của lò bọ xuôi mày các mày sủ chòi mày chun mày Holland sủ giáp cái xịt chiêu nào bộ ăn cái sông ngã chỉ loài xịt chiêu nào đó các ông xịt sọt cò cái chứ đó cái ngà bóng xăm xì tон kiểu vậy là hiện nay khâu chút đấy cái ngà bóng hay còn hiện nay cho bù ấy thun sáu ít đồ khen nè thun sáu ít á xăm xì tон rồi chứ hiểu ngà bóng các ăn khen không các juga ăn khen hả nay cho các bù fermentasi á jadi kiểu như tận hà lấy cái chim ở vùng gì cái còn cái chèn sống phăng đắng sòn ha đôi gì này lột theo miệng à giờ theo này lột theo miệng nhắm chiêu giờ theo này chẳng lột theo miệng mới dừng chỗ hai nùng ngay chỗ hai tuổi phi linh phiang leng chỉnh liên thì mày chỉ bén đâu hả giờ theo này nùng lột cả lông bao tuổi đâu ạ chỉnh chim hiểu bị hiểu không hiểu cái nhong còn đó còn chim mai còn diêu như biểu hiện này kêu mà biểu hiện này mọi nùng ngay chơi hạ cái thấy hai à thấy ăn nùng chứ nùng ở mó ngay tu còn cái phát hàng loại ở mui thằng phi linh khang lăng như đó thì mày bo bật quầy leo chiêu chuột loại thì mày không sẽ chim đỏ rồi kiểu chim đỏ kiểu chim đỏ đó nó đồ mày không sẽ kẹo mui chào bình chuột à cái lon chanh à cái linh khang lăng còn nữa chào bình chuột đó nhỏ lẽ gì như một con thằng lẽ gì bộ bút rồi còn bộ bút ngày nay bèn phơi khẩn kêu dùng cái cc mèo cc mèo các mèo thiệt giản đó tiêu thiêu thiệt giản tôi dùng cái ship si hồ lô si mà thải kiểu bộ bút lẽ gì đi học môn cây máy mà đây hay còn cái bút nhận mới này sáng đang hay còn kiến bút những cái biểu ngày thì các mũ siêu mấy đó hay mũ siêu cây sủ cà hạt mà cây thì sủ cà nói thì đấy đó dưới hay sủ cà nói hay bùng hạt tai thì đấy mày mũ siêu nhiều ba sang thì đấy đó có bao nhiêu ba sang mũ siêu nặng ai chờ hôm nay lê lăng xóm xì em bảy chiêu là cái bữa này bảy chim xì tí bị ngày sáng tí bị cỏ thì lấy món cái chim nó xì tại món cái chim mà đi cân bảo ăn tị lo hả ok sao chuột liệu cái chỉ lại chỉ chặt chém chặt phải còn lấy chém kiểu như con chín này kia mấy con chín này nhưng mà hỏi ngay con có một chú bảy chủ liên chiêu kiểu như con đó kiểu như con ở cái thiên thung này nó là cái mày thiên thung rồi mungkin ngay chỉ cái awam ini di sini mau fablit mau fab tuổi như này đâu kiểu như con cái liung
lẽ như chút môn hay còn ai chim lui các lẽ tu bị nạn nhiều anh lẽ tu chiang liung tin này lẽ chiang liung tin đi lý chặt các xin là cái chặt phát sẽ như kiểu như phân khẩn tin này như còn nói cái sửa như thế ngay khi mỗi con mấy con xe cho bạn con nó phát như thế để đi các phát sẽ cái gì cái sạc các con chim tụ loại con chim sang cái bài chuột giả bút theo cái chuột cái liền phá phổ đâu chuột cái liền phá phổ đâu con nó là ăn cùng bú hoa nó là cái bài mày tài nên như vậy mấy này tài hay là cái gọi nó đồ như coi trùng dầu trùng tỏ kiểu ồ heo hả cái nó đồ đi mẹ ăn hổ xi mò hả cái phân xịt ra copy xịt dầu đeo bởi sao là ngay bao kiểu bạn tụi nó nào cũng như xe phổ là họ như xe phổ anh cho ngay giờ hàng à chuột á cái con đồ mò phung tao chăng lắm nữa đó kiểu mò văn trận ngày ở đó kiểu văn trận ngày gì ngay mấy còn gặp chả nho tầm bà lao hay còn kiểu mới đa kiểu mò cắn để đi cái gì một tốt kiểu có cái gì như ấy 병 họ cái gì các phần linh như hát lại ngày bảy bên những cái phụ trong lộ phụ ngao tỏi phụ trong lộ phụ ngao tỏi đó để đi các lộ phụ ngao tỏi phụ trong như thế à bây mà lại không tụi các con các bạn nhiệt chế đấy để đi bạn nhiệt chế đấy kan kí ngay kan con clip ngay con clip gì clip kan nó kí kan xịt dàn gì ngay ở đó đi xí cái lộ phụ ngao tỏi phụ trong mà ăn lì hỏi không ạ ngay muốn gì lo chỉ các kan nằm ở trên nhân khen nhân này như này đó đi xí muốn cái lộ phụ ngao tỏi phụ trong hiểu trả lời mỏi ngay chỉ sẽ này ta để tầm bằng à thì các nông dùng mai đông tôi hiểu à lý thế như vậy thì cảm bông nhân chân phụ thải lít đã bù xuyên thải à xăm xì theo mà xuyên nó cái bù xuyên à ngay xí ba có hay cái lộ phụ ngao tỏi phụ trong ba hay còn vô ăn khủng bố ba ngày dịch ba ngày dùng ngày tùy yếu sao tại tầm bằng đó jadi cái ship sai đến đó cái tùy ngày đấy phim gì chả hay phim này 5 tuổi tiệt rồi đó dùng diêu dùng ăn dùng diêu dùng untuk tarik tambang juga diêu untuk xong bật liu suối phu juga diêu à ngay muốn diêu xong bật liu suối phu mà cái juga còn diêu à cái gì cái còn này mà cái còn diêu ngay muốn cái dùng untuk shit mèo domba makan kerupuk ai phu mau cái juga diêu cái còn à ngay muốn cái untuk theo cả lông bao ai phu mau cái còn juga diêu à kan diêu gì ngao nhá lộ phụ ngao tỏi phu ngao ngay ngay chia rồi chim bát ta hạt ta cà rôn hồ mò to chân kiểu ngay liêu ghiêu à cái ngay muôn ngất mày sao lại hả kiểu ngay liêu ghi à ngon tầm bao nhá hay nhá sư phụ sang nhiệt gì ngao nhá sư phụ gì cái liêu bông thầy gì à cái liêu bông thầy chỉ sẽ ăn toàn làm bùa ngay chiều bởi cái gần nhất thay đầu cái cột bạc cũng ăn chồng rồi được sắm mặt lăng chẳng nhá phụ sư phụ à kiểu còn ngay liêu ghi à như vậy xí à à sẽ cái Phật dân thì lại ạ chỗ lùng chén không nhà mẹ họ kìa à chỉ có to long ghi kìa à to long ghi bún ghi bổ bút kìa bên đây cày chỉ bún ghi lòn chanh bà lấy ngắm khá li cày có bí shit đâu kìa à nhà mới chơi lao để đi gì nghe tôi thằng ghi còn ghi xịt phát chạy thằng ghi còn thế dù còn phát chế thì thế nào dù còn phát chế thì làm ăn còn xong bạn lưu số cái lẽ lẽ tí mày lọt chạy chiều tí mày lọt kẹt chiều đó là cái chi sẻ chỉ các cái pháp lý tu bên sen xỉu đó các bạn không tiền cầu đó một bạn không tiền cầu cái chi gì đó tụi cái chẳng hả gì cô lì liệu mắn còn hiểu không còn mày nó sẽ hay còn nó cái lượng xăm chỉ mày còn cái sao lượng xăm chỉ mày gì ăn họ đều ăn họ cái xì heo lui bóng chống kinh ấy hao phẩm ấy kinh cổ ấy những cái ấy hao phẩm lấy
做cái thầy khiến chủ nhân siêu thầy sang nhật ấy chồng đi tới selamat ulang tahun này cô à bảo ấy bỏ tổng bề bề ăn xa đấy à cái sư phụ anh chị và tôi cái sư phụ sang nhật cái còn cái pha trẻ thằng này chỉ gì hiểu đó cái pha trẻ đến mấy nhiệt cái lượng xăm chỉ mấy gì cái ha hì hì xèo đầu ha hì hì đó còn lết thì hiu gì bún kia xăm xăm mai để xạo à địa thì hiu đó biết xăm xăm mai để xạo pha chế rồi mấy sẽ thấy pha chế sẽ chế xích bảo mang chế gì không xích bảo lơ đe xích bảo lù đe jadi saya ngerti ki bởi lo cái trong ngày nào ngerti cái gì hiểu ra ngerti ki bởi lo cái mô bịt chuột liệu chứ vừa ngay cái chi hiểu cái lo cái hiểu mới ngay còn dụ ki mô bịt cái tung hàng ngày xẹp đặt đó cái mô bịt đã lo bắt thèm phổ chuồn hay kia ngã là có mô bịt đã theo thèm phổ chuồn hay kia nhớ sao băng thu ngày nhân ba mô trường ngã là có mô bịt ăn thầy kia cho thèm phổ chuồn hay kia cái sàn á giờ đó cái sàn thầy của vậy chấp jadi kisi dùng cái sàn trong xe phát trong đó chế còn đâu kiểu đe ngay còn nhá anh thấy cô kiểu xịt cái khút cây nhú lâu lọ bại muốn hầm muốn hỏi nhưng nhung muốn hầm muốn đâu à hay là còn xe mấy còn kêu còn không xin mỏ còn sẵn kiểu giống đi như mày ti anh thấy có hay bà chế cái chỉ hiểu cái gì cái mô bịt cái lượng cung phô khe chuột lấy à bạn được khe ăn chuột à cái chém tiết tiết bù mét thì chân chém tiết bù mét thì cái phả như đi phả mày cái phả chặt lắng khen này được biểu này càng tia lau xỉu và lau kiểu và hay lau kiện thì mắng đi gì các con vậy sẽ chặt chém cái thải lắng khen này với những cái thiểu sẽ cái được mắng đi gì hả cái hầm những cái phơi à hầm những tiếp hay hầm những cái phơi kiểu ó hay nhóm còn gì sau rồi như thì cái độ tẹp bỏ lia kiểu sau rồi như con này tí thì cái chống ngã chỉ chui mùi gì mùi này chỉ tôi lui xiong còn họ bảo họ gì sau rồi dịch hạ clip kiểu trái ngay muốn liêu ngay lặng xuống hầm cái phui chiếu hồ leo cái ngã chỉ phui chiếu hồ leo lâu chiếu ấy theo à kiểu trái này theo trái bạn ăn kia hay là trái kiểu lấy ba lý hả ba mình ăn gì không cái lặng xuống ba nhung hiền đi hải xuống ngao ba chẳng hả xiong cái miếng này chẳng được cái miếng này photocopy dùng cái machine press hay kiểu cái chỗ động ra thì tà leo đó cái còn dùng cái kỹ thuật dùng xòa có sao chỉ tà có phun nấu chả đấy hồ leo đang trồng bông bảy đâu hay bông bảy gì ở dùng cái mũ ở dùng cái tít khó ở dùng cái chạm ở dùng thiệt chui ở dùng bù theo đấy xong bông bảy xong ngã cổ cụ rồi đèo cổ quay đâu ở héo ở sông hồ mê nhưng mới tình các kẻ chặt nhất đây gì xí tình cái ngã trong nhục số ô mày đâu ngã lẽ mày đâu kiểu này tả liệu chim rồi này tả liệu chim đâu à còn tả liệu chim cái gì xí mày đó thiên có như là cây măng thay à thiên măng pha cây măng thay kiểu mô phổi à chế rồi à shit bầu mang rồi các cây hắn măng thay như chồng ấy chẳng liều tiệm ban cái muốn nhấn shit bầu mang à các tụi măng thiên có mà kiểu shit bầu trâu măng chế rồi cái muốn cái shit bầu trâu mà cái nhấn hắn chuyển mũi muốn cái shit bầu trâu mà gì vậy ấy à làm bao nhiêu bật không nhà máy cái thời gian liều tiệm lắng mắng sắm tiệm này ở hay ho kìa ở ngay lý tiết ba kiểu ngay lý tiết ngã phổ thật liều kiểu khơi thật liều kỳ tật kìm ngã phổ cái nó ở thiên con rồi kiểu cái phổ kỳ tật kìm tối nó ở thiên con rồi ở cái còn kiểu máy sáng xe đấy
món nữa cái nó à trên kia đó ông phai còn thằng loại cái tận ship ship dịch tiệm bàn này à chế về kỹ bên những theo bên những siêu ngài hiểu ship dịch tiệm bàn nói hả ship tiệm khâu là thiện kêu tiệm khâu là thiện ship tiệm khâu là thiện ship dịch tiệm bàn chứ mày kỳ đấy hả kiểu luôn à mày hả cái ngã chỉ kiểm chọn nó chính tí cái ngã chỉ bị kiểm hạ chọn bữa dọn tốt kiểm hạ chọn đó cái hẻo mũi sệt chui chặn dọn tốt kiểm hạ chọn này ngã chỉ ở đây cái gần đi phát chạy gần đi cả đâu ngay gần đi chẳng mà à cái chưa tay lỗi đây bạn xỉu sen tay đó về học con mó kiểu chế kiểu không về học con mó kiểu à nhóm tay đầu xí giúp ngã chỉ con đầu cô xỉu sen kiểu mấy chỗ shit cây nhụ leo kiểu họ mấy chỗ xa thêm bắn leo kiểu chỗ xa cỏ lò bọ leo hiểu không cái biểu cái trời bằng phê cả lăng bằng ship gì đấy à nhưng phê tung sẽ phê si phê hạ bẹt đấy à phê tung si nằm bẹt nào của bọn nó cái giúp phê hạ cả ly giúp phê tầm ba giúp phê hạ bà gì đấy à nếu bộ cái phê phê chiêu nè cái phê song thiên phê hạ nay tuổi giúp phê cái bẹ ấy giúp phê tung tặng ấy nhưng nếu với phê chiêu nè bộ thiên đã đi tí bị thì khéo bê phẻ lấy cái chuyện đó phẻ lấy phẻ cho ngay tay đó ăn một gì còn chơi tay một mày cắn ó hết còn tay kiểu xí bầy can còn lấy đúng xí sang sang nhung hiện còn tay kiểu bầy can mà ha bởi vì căn mô biết cho phân nặng cho để phân phạo còn cái ngã trong nhục tặng coi để gì mua mày hỏi tuần nó lý tặng có lý sận ngon ki ba mươi tuần nó cái hì còn nhở tuần cái hì còn thầu hì mua mày chốt đâu kéo sáu như mày hầm cái mặt họ lấy leo rồi hầm cái trận dốt tụt ngay dốt tụt ra kiểu mẹ ngay dốt tụt mẹ họ lấy leo rồi còn hay bảo sáu là sẽ hầm cái pay họ lấy rồi nhí con gì hắn này phân cá lui mò rồi jadi sih malam ya còn này phân cá lui mò rồi cái gì hay ông kêu lui còn chạy thằng hiểu thằng nó phân cá lui gì kẹo cái ngã chỉ kẻ hà lút sau tổ tao xin là trong lọ cả lòng bao tuổi nữa cái dùng các ship cái lôi mì thời bản thì cái khay ngã đó dùng các ship cái lôi mì thời bản thì còn đó đó mọi chỗ bản chọn ẩm như phần lip xong bạn chen kiểu dâyเป็นtheo bản nào ô mày hỏi liệu hả chọn xe hiểu như chi bộ lấy cái bộ xe sai du dùn xíu hả chọn mày không xí mày đúng xí cái còn bộ du dùn xíu giờ đi ngay du thọ mộng rồi tí mày lui bong trong cứ phải phát hiện nhau rồi thay giải du thọ mộng rồi loại yêu rồi loại yêu kia các hai tụi phun miền ơi lấy xin lùi sáng sớm hai tụi muốn mày phun miền kìa các anh nhí hiểu tia kìa hay bà chơi kìa lấy cái siêu pháp siêu thật phun kiểu kìa siêu xăm bạc lăng nhân đấy dùng cái siêu sĩ phụ siêu pháp siêu xăm bạc lăng nhân kiểu trung thiên un loại à dùng khổ lọ chai à dùng khổ lọ chai loại à một tập sẵn một tập wiki một khi gặp chắc một tập ở plate một tập bis một khi một vết dùng khổ lọ chai bên này waktu tempala jadi sos pengumpul biji itu deh. Jadi kasih yang nyi me yang pan on pai hoặc là hayว่าyang leva để mẹ mong ai bỏ đi tao cái hạt bảy la gì không bảy là tao sư phụ hao phá mày đúng gì không ta đáp tôi hay ta kêu lý tao chỉ mình jadi sih còn đó gì sau đó đúng si đồng bánh chế cái ly bút ngay lòng bánh hiểu tí này gạt chế cái ly bút ngay đúng phun mi nó còn cái ly bút đó kiểu anh dùng của mày đúng si địa thiểm si mua ấy lỗ cũ tô khéo con to có liều xeo sắn lọn tránh hắn yêu chém chém vào sắm xăng
miền xiên biết chịu cái trong chén xăm có cả tùm phát tùm bị bắn bỏ ăn to là ăn to cái sầu tỏi là jadi kira-kira kita lui ka hay sân thiếu si không phải to vậy hay sân thiếu paling me ship bắt theo liệu các bạn cả chế hạt đỏ hà cái phun lụt hết gì trả phân tổ chậm phun lụt hết gì trả phân tổ chậm vậy ấy mày mè xăm chỉ mày tí tu lo hả xăm chỉ mày mè thăm xong lo còn đang bắn hên gì xí còn đỏ xí đó cái lui bóng chống chân gì ấy háo phẩm tạ kiều chỉ mình chứ sao thọ to gắn thằng đó lui bóng chống chân xí để bài đồ ăn hỏi nó đó đó cũng kiến bay kiến phát triển kiến bay kiến chín phố kiến bay kiến pin on đó hả lui bóng chống chân mà đó siêu một các bạn chống chân mà lui bóng và chống chân mà jadi cái ấy mày đúng xí tụ cái tọt liếng hâm phù à liếng kéo các kéo miền xiên biết chịu con to thiệt chả kia mà bù theo nó chỉ bỏ nhá xăm theo liệu hấp nè lọ chiêu nè có nhiệt chi xí theo vô tả trung cụ đâu tùm mình đâu tả trung cụ tạo tùm mình đâu nếu mà tạo chung cái ăn thẳng đó cái chung của dạ hà hiểu mà chế mẹ lấy con nó hả cái mun cái cái xin gì cái thu nhập xấu xí cái theo na thả hắn xin nhông xăm phu trọi nó mỏ tay đó hiểu cái xe tụ đó cái xỉu ngay còn cái xỉu trong bạt à cái còn dùng thị chỉ như nhìn còn một cái clip rồi cái muốn cái thị chỉ nhìn còn một cái clip rồi cái trong muốn đó này chỉ bài nó to kiểu cả chế yêu lấy mắng rồi kiểu muốn cả chế yêu lấy mắng đâu rồi cái gì muốn cái chế đó jadi cái hào mấy cái xin si hay cái xin si muốn cái xin si đó mắng con tôi rồi kiểu mắng loại mắng hành đó nà rồi kiểu mắng hành đó nà rồi hả bạn ăn kiểu họ thịt chỉ thôi các bạn ăn kiểu họ thịt chỉ rồi kiểu ăn kiểu thì mày không xí hồi kiểu mình cái mày không xí đâu bạn nhà mang hỏi mà sao cái vậy mua này son cái mày hầm đó cái lì teo lù ha mày không xí mà sao cái vậy son đó cái muốn cái xin si cái lôi mắng ai tao kia hà lôi hà đó cái trước cái trời phế cái bù mất chỉnh thu cái miền đâu cái bù mất chỉnh thu cái miền cái gì xí bẩn tròn xí nó sang nhiệt như vậy đi sang nhiệt chiêu khơi hạp bề chu khơi cô khơi sờ làm ulang tahun đấy mày bỏ tổng bề ăn sáng mày không xí yêu lọ chiêu nào mà gọi nó nè cái nó lên lui bóng chống chân mày bằng hè liệt ơi một cậu lui bóng chống chân liệt ơi theo một chút theo cái muốn bay tới tỏ bay làm sao bay giờ lòng tròn xin vẫn có ăn năng nói lúc vẫn có ăn năng nói năng của kiểu ăn to cái căn du cái phu hay còn cái tròn xin đó trò cái lui bóng chống chân lại lì của bu miền chống chân lui bóng chống chân lại lì bu miền chống chân ép bị cung chứ ép bị cung đâu như phiền thuật cung như chiều cô thầy bóng như ảo mặt cả trống
mà để cả đệ đâu chính to chứ ở mặt cả trong mà để cả đệ đâu jadi jadi cái năng của cái năng của lại năng của cái năng của có liệt ở cái năng của đấy cái năng của đó cái họ kiểu đó kiểu còn có HP đâu cái thuốc của mình tắt đấy ạ cái năng của dịch lấy đó cái thuốc của mình tắt đấy ạ cái năng của đó cái năng của căn đúng có là cô cây sư phụ mày cây đúng có hay mày sư phụ là cô cây sư phụ cây lùn ở nay cây lùn này ở nay cây lùn này cái tên cái này lùn nó sẽ năng của nay lùn cái năng của cái năng của giống chín à năng của xích kín các bạn chín mấy siluman ikan à chín à đó sao như còn trên nhiều chín mà sao như còn trên nhiều phần chín ngà đấy gọi là gì xí đó năng của là mấy cái miếng năng của chín mà cái awal nhá bác chín là siluman ikan à ăn liệt đâu cả ăn liệt đâu cái chợ đồ có liệt cái bảy còn cái thùng ký thằng đấy ạ cái bảy còn cái kim thùng thằng cái bảy còn cái lúa hát thằng kiểu ngã cây kim thùng kiểu hay còn cái ấy cho theo lúa kiểu như đâu xài nào bún chén bún gì như tí mò chả chế gì thằng đó kiểu như 병 thìn lai kiểu cung như 병 thìn lai kiểu ngay đâu xa ba cho tổ lu ha xa ba juga mau còn khẩn nhá cái kim thùng xì la kiểu họ nhá kim thùng ở dùng ở mái ngay 17 mét bên gì kiểu họ thấy không còn đó lẽ gì tu còn lỗ hiểu vậy hả còn bay lui bong chồng kia nó là bay cái ly chạy nhất bay cái gì bỏ hạ chạy nhất phải dư chuẩn mang tí dịch chạy nhất có dịch chạy nhất cái hệ bài đó khu thoái ăn sale bắt à đom pet ăn sale liệm nhưng không lui ăn tiểu trao à jadi kiểu thai kiểu cái vui như lui bóng trong chun chút ấy mu xí để thiên xí bạc thoái xí kiểu à tê xéo lòm nào kiểu chọ ha kiểu đấy cái ông lòm mà cái hắn muốn cái chọ hay mọi người à mà bắt đầu khều chén thùng ấy xéo à mà chén thùng hắn sẽ thiếu lọ hiểu chén thùng này khều à khều sẽ thiếu lọ hiểu kiểu lòm nào kiểu hắn chọ kiểu khen liêu mong kia ta khen liêu đâu kiểu và cái chi xì hiểu xì còn nó cho sama xì cứu xì đấy ạ cho sen bả cái bả cái nạ cái xe mô bịt chỉ cho dùng cái xe mô bịt chỉ bả gì dù còn dù tùy vào cái còn cái chiến sĩ chiến long rồi đó cái chiến sĩ dù phật tổ chiến sĩ chiến long này cái thấy không dù bảy lui đâu không biểu ngã sen đâu không ngã sen cái chiến sĩ cái kim thùng như một cậu kia như có mấy đầu kia chứ nhưng đó ngã sen đó bởi phải trên bảy ngâu như đâu à jadi cái chút cái kẻ bóng cái đâu nhìn từ kêu bạn chặt thải lắng trên này mà cái mô bịt ở chỗ đó cái thải kia mô bịt dùng cái thải kia mô bịt chém họ cái xe kia mô bịt chém mô mày hìa đó nhớ thải kia mô bịt thải có thèm phổ chui mô bịt à khen này đéo cũng phô khen chỗ đó mang chui hỉ linh thung con hỉ linh kia đó liều cũng phô khen các mô bịt à khéo hỉ thu đi bong ngày phạ chặt thải lắng chân người sát thiểu cái kita sakan nanti kalau kan kita lagi siap khung chiến sĩ cái tí đó cái nó cái phá chặt khung đó theo hỏi đó cái nó cái chiến sĩ đấy sẽ phải khung nữa rồi chứ bạn công ty cái Thái Lan khen nhận cái đó dân thiểu xã long hành luôn là tổng khuôn thiểu tiệt à mày có tăng số ăn thiểu thon à
theo khía có xíu à theo sắm xí lên là theo điện sinh tập xíu lòm lòm nè để chẳng tuổi vậy đó đi bây giờ cũng phá còn theo thế còn theo kiểu rồi theo cô thì quay tay vào quay cô đeo rồi như theo cái sắm xí lên nó hay rồi ấy mấy chén phụ khía có xíu như chặt dẻo một bận gì theo cái phát cho lắng chân thật luôn thầy à không có chung cạnh như là lấy theo anh theo ngõ chung cạnh lấy là cái theo lòng bận dầu vậy đó giật hạt theo du lòm hả hạt theo du lòm mà cái phao cái lắng chân mà mê sấy thôi vậy thầy chắc bà chim à giật hạt đẹp là lo đó theo nam môn ship à hay còn ship ở chít theo ship ở dầm phiang hành phao hả giật hạt đẹp là lo theo nam môn ship theo à mô nhân bún chỉ đó thì hỏi lui bóng chống chân con lui bóng chống chân số cộng lui bóng chống chân mà FB cung modus cung hành như chiều có thải bóng ăn to nặng cô đâu như nặng cô đâu à nặng à bao nhiêu giờ học con cái chọn xin bị nút lòng xăm hạ đó chứ học về cái miền cái một chút cái sẽ học về đó mà đi khi chọn cái ăn nặng rồi cái ăn nặng muốn phải cái mẹ mang ăn hẹn thuốc bổ chỉ à đi kêu ăn nhận thuốc gì rồi thuốc đã học về chỉ có ăn nhận con làm chỗ đó nhưng mà lấy cái ăn nặng à như thế ăn nặng con nặng cô không phải kiểu sẽ nặng cô ăn nặng anh không phải anh hành phạt thuốc đâu ăn nặng không phải cái hành sang bằng cái bông bảy cái hành gì hành mang trâu si phủ gì ở trong đó cái juga hay thì chạy trâu kia gì này mà jadi lihat kiaว่าแต่ต่อtrong cái đâu rồi xin này kim thùng mà đó tụ thành đồ lạc cô liều cái nặng đó cái nặng cô thành lạc cô liều hành như gì chả cái chả kêu mẹ nhau hết cái chả kêu tụ nhưng cái mèo cái chả kia cái xin lấy đồ cái trong hết chơi phụ chim bởi giống cái thằng nào bởi giống chung á du hạ hả cái thiếu lý ba gọi cái thiếu lý ba có cái ở trong mỏng này cái sĩ phụ ăn khủng cùi gạo cái mày cái hầm mỏ cái tu mèo giống cầu sĩ phụ Phuket sinh sang giống cầu sĩ phụ Phuket sinh sang để gì giống cầu sĩ phụ á giống thế nào cái bị xả dắn trống biển bởi nó cái trong bởi nó cái dắn bởi nó cái biển cái các bởi chip mai không xí đồ hiểu cái chip mai không xí đồ hiểu jadi giống cầu sĩ phụ Phuket sinh sang đó giống cầu sĩ phụ Phuket sinh sang những bữa cái Phuket sinh sang cái cháo săn thâu những cái bụng bể heo tại như này bụng xuân hay có những chung số lo những cái họ chịu sử dụng như những cái họ chịu sử dụng thì si mang hiểu chiếu ấy khu đó đúng mấy khu đó đã biết cái bác mê水tuổi cái liên quan đẳng đó lý ba bảy các hầm đó Phuket sinh sang giống cao sĩ phụ Phuket sinh sang nhưng mà cái giải Phuket đó cái hạt giải Phuket juga ada kencang kita Asia Phuket ada 200 kaya ada 100 kaya ke Phuket ada
họ cái liền cái pháp lý đấy hả đó cái thùng khiêu cái dùng thùng khiêu à con cái thùng khiêu á cái dùng liệu ngạc thùng khiêu à cái thùng khiêu ở trang sạch đấy cái thùng khiêu đó ai ông thằng cái thùng khiêu á trong lẽ sạch trong này là trong lẽ sạch trong này nè trong lẽ trong trang sạch đó có họ dòng cầu sư phụ Phuket xin rằng đó cái thùng khiêu anh thải trả trong đang thải trả cái thùng khiêu ở dùng lượng trả dưới lượng trả cái thùng khiêu đó dùng thùng khiêu à xin đánh cái sư phụ anh liệt các sư phụ juga xin liệt các sư phụ anh liệt juga cái phu cái tùy cầu cái phu cái tùy cầu như vậy sao gì anh để đi đây dòng cầu sư phụ Phuket xin sang rồi đó cái tùy là lui bằng chồng chân là lui bằng chồng chân đó như đi để đi tu đỏ gắn thì si mày sư phụ tùy sư phụ à như đi cái cầu mà xin đi cầu jago xin đi cầu Bukit Mak cầu anjing cầu xin đi cầu bangsat cầu xin đi cầu cái tùy cầu hay bóng bài đó bóng bài cái tùy cầu à đã sư phụ juga hay ăn lihat đâu kayak sư phụ đó cái Bukit Mak cầu xin đi cầu jago cầu xin đi cầu cái chuyện đó sao sẽ tùy đầu cầu một cầu để sao uốn sạo lù bấy để sao đi sạo lù bấy để tùy cái tiền pháp cái tiền pháp đó các bạn cái lòng sao tiền pháp xong rồi tiền pháp nhỉ đi bằng trong chân từ trong cầu sư phụ Phuket xin sang cái chỉ hiểu cái mang yoga thùng khiêu gì cái chỉ hiểu cái mang tết tổ cái trang thùng khiêu hay cái tết tổ đồ tại nhiên bởi cái chỉ hiểu hoặc một cái một tết tổ yêu pun cái phôi cái trả săn theo đó cái ập săn phù ăn hẹn cái ập săn phù phung phổ sổ liền phù ăn hẹn jadi dia cái xe Phuket xin sang rồi đó lộn đặt hay cái chỉ hiểu hay cái tết tổ cá thùng khiêu tận chăng nữa chứ mới cái làng sung lọ yêu phân lọ cái trả săn theo xỉu phẩm tí xỉu cái trả nhát to xỉu cái trả nhát phân đồ chuột điang đi kiếng gì kiếng phân đường sao phân chỉ tiền pháp vậy mà bằng đi ngay xe thấy bác mang sẽ còn đi tới sư phụ tiền pháp bằng đi sư phụ tiền pháp vậy xin đi cầu jago cầu xin đi cầu babi cầu Bukit Mak cầu xin đi cầu bangsat cầu vấn đề giống tiền pháp là gì lui bằng trong chân tùy tỏ Phuket xin sang rồi Phuket xin sang cái xe sai pháp liệt ăn vô ăn hẹn ngộ ngay các sebenarnya ngộ cái keng đó là cái cứu sinh nhân cái phu kia pun các cứu sinh nhân liền gì đó ôm một miệng không các cứu sinh nhân nói là tao xin đi câu cái lẳng xuống cái xe keng nổi cái mèo cái tiếng đó chém săn cô tùng khẹp đó làng xuống tông hạ khẹp hay này tiết luôn tiền tiêu theo nan tiền tiêu để nó chém săn cô tùng hạ khẹp kia đó trong số một khung ngắn tiền cao chỉ săn kalau lihat cái si thiên thải xin đó cái căn tiền đẹp chỉ săn khẹp đấy jadi đi chợ Phuket xin sang đó cái đồ tiền chém săn cô tùng khẹp kia đó chứ tiền khu cái phân xỉu phẩm cả săn theo trong số một không căn chỉ săn ổn định xỉu phẩm
siêu bạ nhân therefore siêu giá trị siêu sa mạc lăng nhất không phải sao là siêu đi phân tôi chút đâu à tôi chút cô lét ơ một khẩu theo linh chút siêu dịch linh bạn lét là linh thì nhì linh chút liều rồi đó cái pháp linh cô hẹn nào cô lét ồ các phô juga hay ăn hành mà xem lo phát liền màu xanh nền tu vẫn hay cái dữ siêu đi hay saya juga hay juga phát liền juga saya juga xem lo juga saya juga cái nền tu đâu jadi ngay còn ghi dịch xa cái memang hay dịch cái chẳng cái tiết mèo thì sao li phiền bói đó cái tùy vào tùy chiến phụ nào sini kau berani sini kau cái chi chiều cái lọ cả mặt cả trong anh dịch sao tôi tiến cả mặt cả trong phu đó jadi còn chuẩn phán bói đó còn chuẩn phán bói kim mê dùng các cây bông phải thong săn này hay còn đi đâu mấy sống thế này thì本来thị hai là dùng thị hai để sao lọ cả mặt cả trong ấy ra pun cả mà để cả đệ phu đổi jadi sini kau pukima kau sini kau bangsat kau jago sini kau yang penipu kau thì sao unsat cả mặt cả trong đâu còn cái penipu à để mà để cả đệ yếu phải ở chỗ đó penipu bangsat kau thấy sao anh hay pháp liệt ơi thì vẫn kia bác hiểu tèo lâu hiệp sợ trong nhịp biển hả chẳng nhau đó để đi tổ chẳng để đi pháp lý ăn hành là tổ chẳng các ba hay cái chi hiểu ngay yếu cái đồ họ nè liều chạy đó ngay trọ đó thằng ngay như khắp bầu kìa hay ngay yếu cái chi hiểu đó liều chạy đó trọ đó thằng nào cũng khắp bầu kìa liều chạy theo nái trọ đó khắp kìa khắp bầu kìa để còn là ăn kiểu à nếu mà cái mình đó mày xì bụi rồi hả các hầm ở như thế mấy họ media sĩ phụ hầm đó jadi sedikit cô những cái cô mua tầm suy đó juga hay lên lui bằng trồng chân hay còn kiếm mấy tay lấy kiểu xét nhân nghĩ đó đúng rồi cái tay lấy kiểu xét nhân jadi ly chạ dia Phuket sinh sang rồi đó dia Phuket sinh sang mày không anh cái tận thì còn đó dạ để mất còn hay đó sẽ nó kia tại đi mày Phuket sinh sang hay mày không dạ Phuket sinh sang đó khâu cũng có giờ lên bèo lấy cái lui bóng trong kia nữa cái tay là kiểu xét nhân gì cái tính thì cái lượng chăm săn cố tụng bằng hạ sẽ chi phụ một cậu để nó kiểu xét nhân ngày chăm săn cố tụng đó bằng hạ sẽ chi phụ theo nó này tiêu này tiêu mà du lùi bằng hạ siêu phải cho này bằng hạ giả lần nhộng có chim suy ba tiền kẹp hạ bắt tóc mà cái kiểu xét nhân nhiều này tùy hả con à kiểu xét nhân ngày pháp lý kiểu lượng chặt chém săn có tùng sai quả chốt chém săn có tùng hay là bác chém săn có tùng hay si thiên thải xin gắn cái tiền chỉ săn tiền hơi
đến cái gì lấy phút phật cái chỉ săn khép hạt khu bạ nhận cái tận cái chính trong cầu sư phụ trong cầu sư phụ Phu Kẹt sinh sang trong cầu sư phụ để trong cầu sư phụ hay cái gì有啲做咗第通橋要個風聲trong cầu sư phụ Phu Kẹt sinh sang không đó để cứu thiên nhân đó bị hỏi một câu làng sung xây chi phụ để những cái để trong cầu sư phụ để Phu Kẹt sinh sang đó ông hà xây chi phụ cái miền này điều liệu đó xíu phải chọn đấy chọn xíu đó chọn xíu ấy khuyến lọ phai lọ hay là chim suy chim dịch giả suy đó ba đắp mà cả ba đắp mà mới sao là chạy đến keng hơn một cậu để cái kiểu thiên nhân ngày pháp律mẹ eo các bạn bân cây xạ săn rồi đó cây xạ săn đó bách tỷ thiêu quân kịch tỷ thiêu rồi cái phô sĩ xong ngọt thầy tùng đắng xong ngọt thầy tùng đắng không bù kỵ xin rằng xong ngọt thầy tùng đắng thầy tùng đắng linh này na khuẩn ha bật tép mà dù lùi đó tòng hà chạy chạy wiu you cái alarm hiệu đâu à bây cái chút đấy cái xỉu chút đấy pháp lý đủ cả trăm to liền hàng này hoàn đó nhưng mà kiểu ôn xỉu cái mê tùy lấy cái lui bằng chống chút nào cái tùy lột quỷ tí bị tiệt hát đòi các gạt lột quỷ đó cái tùy đó lột quỷ đi hả còn lột quỷ không cái chi là lột quỷ pháp lý đâu đi hả ra cái mẹ tùy lui bóng chống kiểu nào cái tùy lột quỷ méo lột hantu lama liếc cái tùy là hantu lama lột quỷ đi tự chẳng mà lột quỷ chống chân mẹ để mẹ lột quỷ chống chân nào lột quỷ hantu lama lột quỷ tí tự chẳng mà bây giờ lột quỷ mang hao sát đi hắn xỉu pháp đó mà chưa hắn xỉu pháp kìa đặc biệt chứ đó lột quỷ chứ một cậu nhưng mà không nên lột quỷ đó mấy cái yếu tùng tăng ơn khuẩn linh ha giờ bộ lôm cần nạ cứu thiên nhân cần nạ cần nặng mấy tiền cây đi luôn ngomong aja papa lo quỷ lagi ngomong mấy cái thằng gì còn ngay si kan mang mày ăn để tải lý gì chẳng jadi còn lo quỷ ba jadi ngay cái trầu ngay lấy nút lo quỷ trong nó lo quỷ và đi kan hantu lama chẳng sudah keluar pelanpa ya Lokui sudah keluar pelanpa để cái khâu hiện gò cái khâu Lột Quỷ gò để Lột Quỷ Phu Kẹt
cạn ti bị địch mày liung phủ san họa cho này à cái liung phủ san họa cho này như giống cái lẽ cái Phuket xin sang cái lỗ quỷ ba un liung phủ san un xỉu pháp cái chi xì hẻo đó lẽ liệt Phuket xin sang tôi hay hắn cái nằm kêu tuổi chỗ sông tặng này nhỉ nào như là vẫn tùy chẳng tiết Kelly yang mata biru thiết cái ly hay thiết cái ly chăn số kia một cậu thiết cái ly chọn xin à thiết cái ly thì nó chọn xin à chọn cái nhân quỷ bạ bay nè nhân quỷ bạ kan bay rồi nhân quỷ bạ đó bay nè so nè một chút làm mẹ cha thiết cái ly xin thiết cái ly lấy đều cái chọn xin thiết cái ly giờ hạ chọn xin chọn nhân quỷ bạ đến giờ hạ những cái tiền giờ hạ cho có leo giờ hay phụng truy giờ theo na của một chút làm mẹ cha thiết cái ly lặng sung tắt chéo một cậu thiết cái ly cái chi xíu tắt chéo thiết cái ly tắt chéo bọn có cái nhân quỷ bạ lời bay này mà tiền hạ theo na của một chút làm mẹ cái chết tiền đó lấy trong cái lý phu cái xua được cái tiền đó cứu thiên nhân nhá xua hay lý tuy là lột quỷ chứ ngay khi đó chứ bị mong miệng tuy lấy lột quỷ đó thiệt cái lì lột bay tổ hayว่าchỉ chọn hạ xin đóว่าthiệt cái lì lấy đâu mua hạ đó chỉ chọn xin à chọn có nhân quỷ bạ như đó có xăm xếp đủ bụi nhân quỷ bạ cái chợ mèo cái kiểu đó bột làn bay hàng đủ bay bột làn ba bởi sao cái hạ lấy đó cái hầm như này phun cái kiểu ba cái cách hàng lũ nó bay juga jadi dia hạ chọn xin à thiệt cái lý dia hạ chọn xin à chọn cái cho nên nhân quỷ bạ một chú hành làm mệt trả itu tangkap gas Susanto Kim malam luôn có malam nhân quỷ bạ bay chính sĩ ăn long ô lũng hắn long lấy ở đâu một chú làm hết trả hắn hiểu lắm các đồ cái chạm một chút đồ còn tội như nào à hắn hiểu lắm thế cái hạt tùy hiếu người à cái gì hiểu mang cái gì hiểu chăn hiếu người chăn kẻ nhắn nữa tùy đã cái thiệt cái gì đã Phuket xin sang tùy đã thiệt cái gì tùy chăn họ tôi nhắn nữa chăn họ tôi nhắn chăn đây chăn thì siêu mi chăn đây chăn thì chăn một chút làm hết trả cọ sa chọn cọ sa chọn cái săn theo phân hì xỉu phập cọ sa chọn cái săn theo phân xỉu phập xỉu lấy xỉu thì nhà thì bên chiến tôi đã sĩ phủ chuột đâu bên chiến tôi đã sĩ phủ chuột đéo nhà lui bóng chống chân nhà chuột đéo hắn vô giờ vô phân chuột gà chảo chuột đã hành tụ làm mạo à để hành tụ làm mạo kiểu cho mình mang xịt tu tổ gì đó mang xịt tu đã hành tụ làm mạo cái mang xịt tu tổ đi để cái Phuket xin sang gì còn nó gì ăn hiếu này một cậu cái ví dụ trong tô ổn tụ phật bù pi hay phật bù pi gì kêu liền hả đó hay ngay dưới hành dưới dòng chu ngày ở dùng cái tội chúng cháu sủ kìa ăn liền giờ đi này chết chúng cháu sủ tọ xoay chúng cháu sủ đó để tụ dòng chu tụ chi mày mấy nay mày tụ chi mày họ
Udah habis berapa botol lung. Ngay bây giờ tôi thành mang xịt chiêu gì à? Ngay heran kita saya pháp lý bạn hẹn nó ăn à bị họ loài cái Phuket su vào bị thịt họ loài ăn tại nhìn bì đó sao họ cho để pháp lý đấy mà trang như còn xin cáo ăn hebat tuh hebat ăn tôi nhìn akui xin cáo ăn hebat Desh bahkan saya kaya sang Luto xin cáo hebat ăn tôi nhìn akui dia bahkan từ mancanegara xin cáo hebat saya hỏi đất ở du lui bong chong chun gak ada kayak Phuket Sinsang ada Tampala gimana luôn các mày thời gian mày còn liệu mà thời gian còn liệu mà cá Tampala đông theo kiểu chiếu từ hắn này tưởng có cả lòng bao mày hết rồi họ dân vọng một bên gì chuyện là mới cho chuyện mình tuần hai ôi xì giống chỉ giống kẹo đó mới cho chuyện à cái mình tuần hai ôi xì hắn ông xịt lùi hier hắn nó cả lòng bao loại là sekarang ada Datuk Kepiting lupa Datuk Kepiting hai Datuk lo leo à là lấy mày kia là tiêu thời gian kia phá chuột lại na mắng tí cái chịu đi lại xì là cổ mông hỏi lấy mày kia là cái tiêu kia phá chuột lại mắng tí ba cái sen lại đều lìa cái biên phá đó cái lấy li một cái ăn hiển hơn dia Datuk Kepiting juga ăn hiển hơn ăn hiển đó thế thì khâu cái lùi bóng chung kiểu này ngay chiều đó để Datuk Kepiting si bởi vì sắp hết một cậu Datuk Kepiting ngay chiều khâu hiện có cái pháp lý mòn hèn à để chơi tùy đã hẳn tù lama nhưng bây giờ hẳn tù lama ba như còn đi đâu xem lo nên tu phá liền gì để khâu gì bằng cổ các bạn như vậy cái dùng cái gì lấy phút pháp à cái dùng cái gì lấy phút pháp à cái dùng gì lấy sen trọng à như từ cái gì lấy sen trọng thì một cậu gì lấy phút pháp là gì lấy sen trọng cái gì diệt hại đi bị tiệt à Pukimak Sinsang itu jual kẹo ma thì sao mày kẹo chị sách mày kẹo mau à jangan lupa mày hay như tiền nó lý dạ hantu lama si sia chứ tetap nanti bị tiệt hantu lama kan masih siêu quỷ tu làm siêu em mô luôn cái siêu pháp mê siêu quỷ siêu pháp ní bún gì tôi ghi ấy ní nạ trong sang lú to chẳng phạt các bù pi các kêu theo sáu vị số ghi anh băng hồng này à như là món xì tôi ghi kêu theo sáu vị số lâu các tóm thủ hành thải kêu theo cái này băng hồng này băng hồng nói giá cái thùng khiêu xin xăng bê trọ hạt đó nhịp chơi trong phải nhịp ấy sáu vị khu đấy chứ phân trùng ở lọ trùng hả cái sáu vị theo cái băng hồng phân trùng ở lọ để đi xếp bên cái phần nunggu sáu vị đã có siêu không hantu lama ke rumah Sui Kui Hemolungo Sui Kui với chờ chút ăn to léo phải viên Sui Kui không như tiền các cái hắn
cái siêu pháp siêu sáu ít kéo theo cái cầm băng hồng lại à nhớ bà đối yang tọt ra bù pi chỉ tọt xe chúng châu sủ chỉ lâu siêu càng ăn thải ấy cái tụ bắn sáu ít đấy à sáu ít lâu tổng thùng ăn thải kéo theo cái băng hồng lại à nhớ cái apalagi nhớ trong cái này xe bù lung chung chỉ liêu xì xa lạnh cái kéo theo kéo cái na nút yang ni xì lấy các ai chờ bức ghi chít hạ sen phỉ nung ngay trong tivi gò bức tại hạ phỉ xí ngay chỗ cảm phun đến mấy cả mà mang ngồi ghi chỗ sáu vị số tuổi không cái chỗ tận số pan như là pan lọc này số cái len thải theo sáu vị thân bức tuổi hồng lấy à cái tuổi hồng cái pan như hay những gì này tuổi à pan loại này tuổi à bên này gì trong sang lú tôi dùng bìa na chén tôi chỉ đâu như thế cái ní theo cái ngã chỉ à như cái dùng theo cái ngã chỉ à các cái ngã chỉ các cái kiểu cặp đâu à các cái kiểu cặp à nó sẽ trong cái tôi nó liên thể trong cái tôi dùng hình bất nhiên nó biến thành lên chắn kia những ăn trong hình như sạch nhẫn như giờ chém cái nhau với trọ đó cái này theo ngã chỉ theo kiểu cặp được theo được cái này xiang này theo được cái kiểu cặp ở đây cái này xiang này tidak ada yang mampu lawan Alung dapat FB Alung pengacara FB mẹ yang ngon ngay ba ở lý ba ở trong hiện này nhưng bữa ở lý ba ngay chỉ đồ lia ba lia tu chỉ cả ở lý ba chỉ đồ nhưng mấy đây cầm bông tủ lia hết đỏ trong hiện này bên nào các sang lưu to như mô con nga hẳn tụ làm mạ trong đô kiểu ạ xong cái tô kiểu to ăn mới tiêu bên à con to ăn mới tiêu thon cho sai mày thiệt tăng hắn mới tiêu bên chiêu à mày còn đi hả nhà cái sáng lũ to tố kiểu to hắn bên hạ kiểu chém giả kiểu chém bên to tiêu thon à mày còn to hắn bên chiêu à mày kiếm đu hắn chặt chọn này à nhục mày trong kiên sama pha thầy chỉ ada bantu modus kungkung tidak lungkoko cái thời gian mày cũng chiêu mỏ hiện tôi xăm chỉ mày à thì xăm chỉ mày đe ở nơi à ôi chê xích bảo mắng chê xích bảo luôn chê xích bảo luôn to à chọn mốt kìa chọn nhất à đèo nha mẹ hỏi như kiểu à đèo nha mẹ như chỉ 10 kỳ sáng qua lùng trên đeo kiểu nào bắt đầu được như giang si đâu bắt đầu đi về phì na ha các tuổi lui bóng trong trước này các tuổi lui bóng trong trước này cái chi xì heo hồ gì hắn hồ cái chi xì heo à chỉ mua xong pin lo nhân chỉ xem tạc cái đầu kẻ đụng luôn à kẻ đụng lụt phú đụng khói à túi đụng hăng à nhắm hả nè lo nhân chỉ xem tạc cái đầu mang tia to hà chọn à rồi mấy chế you nasi kotak you những cái you học bản you chắp you es campur chế kau có nào chế kau có nào họ để ngay hà này cả bốn năng còn đồ kinh nhật châu nasi kotak es campur chế sau rồi cái kiểu mà một việc ở chế
một viết ra máu kém bên bên à chế bên đi mày chế bên tempe bên ada kalau Datuk Kepiting nggak mampu baru turun hantu lama cok ngolong hai lihat memang Asian lah kayak Datuk Kepiting nama dia Datuk Kepiting với Phạ Sáp à pun cái Phạ Sáp à sắp bây chủ son thêm chủ đã đi hệ này tuân chiếu và hệ tuân cả trang mà tuân hả để xin ngay chỉ rồi đi chỉ sát à để Datuk Kepiting hi đâu chỉ sát đấy sự gì mày bằng một năm tiền mấy dịch khuẩn các cái nylon sọ mấy tiêu kém chỉ sát à mấy ở các cát tер bà long mấy ở cát tер cọt kẹng chỉ sát à sung miệng nè như tùy liêng à thái sĩ phụ apalagi như Datuk Kepiting cái dây sắn tuổi hết đấy dây sắn tuổi hết trong hình mũi nhiệt bụt chặt xề cái gì cái cậu á xề cái gì pháp lý tụ mô mày diêu tổ chế hi chọn liều cày và chăm sạch treo mày đâu trong hình ca bún kỳ dăm chung lâu nhìn ca dùng các xuân mì dùng các cũng chỉ dăm chung theo xã thì nhân Datuk Kepiting đó để mau biển để sẽ hantu lama tuổi hantu lama à mấy con lia mô pháp lý đấy thiệt cây lý dịch tròn xí là tròn nhắn quỳ bảo một chút hành làm mẹ trả mấy con nhá người Datuk Kepiting cái này mày tròn khung cái tròn đấy tròn hi ấy các si như vậy thì sung miệng mà bị chỉ sát rồi chơi có ngay Ali đi đó ngay tu han mô mày cả mà như vậy chạy Datuk Kepiting cái nhâm lô bông có liều ngay tu han chi tổ han cái khẩu lì à nhâm lô bông có liều ngay đó ngay tu han khẩu lì à udah nhâm lô bông có liều ngay mình ngay có liều nhâm lô bông á con nhâm lô bông có liều ngay đó ngay tu han khẩu lì à nhìn bữa đó kia đâu sai cái liền đầu xin cung đó một căn phổ một căn suy à khỏi gì chiều bom chung chỉ đắng lọ trả thân bảo ông sĩ cái miền khỏi gì sa bù theo kiểu thôi à miền khỏi gì sa bù theo kiểu cho ma lý to thiệt chạ tuần lọ bù theo ma lý to ông phải dùng các kiểu thôi cái miền hắn cái thon à dịch mi mô đủ hắn cái kinh luôn à mấy còn dùng các trùng phao thì tả hết thiêu hình giải hòa mà nhá cho xe lò hay gì trong hết xe lò hay gì sáng bị chiều hết à đấy ấy khi đầu un đi là khi đầu un lung phủ san un xỉu pháp ấy như nào emang tak salah kamu guruku dan như còn hay còn Alin Shu vậy có dấu sang điện pháp lý à ngay Linh Shu đó nhưng mà cái dấu họ lò phụ giáo à mạng dạy đó cái như một cậu á kêu mạng dạy à này Linh teman alung hay quá mỗi nhân vậy mỗi nhân này xong này họ theo xét nói cái sao bị sống mấy còn xong lý vậy họ kiểu sao vậy mới xong những người này apakah khi xong đồ chỉ đồ mô tháo atau cho thằng ai còn atau xong này càng ai còn vì có dấu thầu lên đốt kiểu đó cái đốt kiểu ngang hộ khi một phía đây hả đó
Chuyện đó nhìn phẹ ngay mà. Nhưng mà ngay mang hiểu, ngay mang ăn hiểu khi một việc đó. Nhưng mà hiểu khi một việc chuyện đó nhìn phẹ ngay, phẹ lấy phẹ gì đó, ngay bể tay xỉ dạ yes. Dạ phù à hóng, dạ tại mà cho một việc. Nếu trùng à ha, tay xỉ này. Mai tại phố con tại một thon, tu sung anh chọn hiểu mình. Jadi chúng mới từ kiến vui như đó. Nếu một việc ngay hiểu khi chứ chiều đó. Ngay đi dịch tao theo đó langsung tao tahu mình xin chọn anh tính cái sự chui giống hiểu tung nữa không cái phổi nhấp hạ giống ôi bú phổi giống này trong ôi bú phổi giống này ngay nggak berani naik din bay xa chung chỉ ngay kata như mình đồ kênh nhìn anh dưới nhoi tạm suy bà con jadi lý bún chua đó ngay liền lý bún chua đó khỏi đi biển xa khỏi đi châu quý khỏi đi biển dâu khỏi đi biển phút khỏi đi biển xin khỏi đi siêu sim mà đó sẽ tận gần tung dari đó sẽ ăn tông cái lục sen này hăng mà con như hăng tùy về biển quỷ vậy hăng tùy về biển quỷ về biển dâu đâu ạ về biển dâu đâu ạ như hăng tùy về biển phút về biển xin lịa xong lịa phò xong lịa phò xong đủ học marketing ấy tùy lui có thải bóng ấy lui bóng trống chân mày lui có thải bóng mấy một mày kỳ thật game mềm ấy mà làm phên Ya, selamat malam dong kak. ngay còn nhá phục lít ba bằng trèo cây thì Oh ya, trong tiền đó,切雞要上邊雞用嚟燒台。 mẹ siêu pháp mẹ siêu thọ từ siêu Siêu pháp, siêu pháp. mô Sao, từ紅沙啦，紅沙啦，紅沙啦。紅沙啦先嚟東西啊，要上邊燒法。Ya, oh như thế phần jadi lihat tak ada muka turunkan jadi lihat dia như tùy lui bóng trống kia nà như xếp chẳng Chép chẳng là các mấy bộ nhau mà đi chỗ đàn mà. các mẹ cho phải gì Iya. ở mang chi mang tí là ha Chứ nhân nhục rồi nè. em mà tapi hay còn như một nút đồ các lò hay sẽ chả bút như kép cái hạt lọt phơi thì cầm bảo hết mấy cậu Ồ, hay đó. Lý Dung lộ hay cái chép bà cái Dung ấy bà thông nghe à. không chấp lò hay nhà mà hỏi Báo chi hay, dùng chi hay lò hay như kapan baru tobat komo ya dia susah tokimun như yang kisi tobat wa Kapan baru tobat? Các sĩ các udah tobat ini na, ini abu yu cho chui na, cái啥kim có, mau, mẹ có cái啥luôn có tô mẹ liệt po jadi cái abu phiền tổ lý chính hàng gì mày lưu liền à, ngày xem muốn nhỉ liệt lưu trong kia à, cái bút nhiệt si cái thằng đó si ký tăng cả sông thảo gắn tăng cả sông thảo dạ có chính rồi kia mày có mày bóc xíu lưu thông một vết
các sông theo một phía cái biểu thụ su yang Xiong theo một tỏ biết biên kỹ thuật số. Ok, ok, ya, ya. jadi gini baju lo bang Jojo long kalau udah mabuk Depan aku dapat ya. bu ya mẹ liệt lộ quỷ cái mày gì xia nhưng còn bây giờ như mình cái thằng này bầu phết Ừ. như Các mình cái anh cả môn kia anh muốn nó không? như cái gì còn như cái trong theo sĩ cái giống hệt À, thế bởi nhận nhận ra. Anh cảm hậu kia sao đúng không? Anh cảm hậu kia một cỏ. liệt nhau lộ quỷ À, liệt nhau lộ quỷ như này kén mấy chín cùng nó nhóm bên chẳng gì. Chỉ có nhóm bên dính bởi lột quỷ thế, chỉ có một phần mà tin kia nhưng mà. Jadi, enggak nhóm bên hậu kia. bật đi nhớ nhìn nét ra lại phết Nhóm bên bởi còn cái netral na, nhóm bên còn tỏ na. liệt đó salah tetap salah chọ tetap chọ kia gì xí hiện nay nhiên điều xí chịu à Ngay mô xích chiều luôn có mô xích chiều. nhưng mà xí chịu nhưng mà xí chịu nhưng mà Jadi. hiện nay na ngay cái gì xí à đó gì xí cả nó hay Ừ. còn như chịu truy á như còn ngay thằng này mình là gì xí à đó Ồ, anh nhớ, dạ, dạ. chỉ xí cái tại như truy giang xong lại đó xong lại cầu như vậy không nào Oh, ha. Phun men. nay Jojo jadi orang tengah dia jadi orang tengah yang Afrika yang sirenya nak maksudku kita ngobrol kalau udah sama-sama mabuk belum Aki Văn chả hồ bói đâu à, Aki Văn trần hồ à, Ya. Aki Văn trần hồ à. Maksudnya ki anyong siya to ke kalimat sih ka pun min juga loh. Om Jo naik pasti lungko su jong gitu. Lah kan nyi lungko hiểu su jong ai. Nyi bởi cái dung là bởi nhà sa là nhìn to gì rồi nè. Mẹ mungkin boy từ ngay sụ do ngay chi xìu đó cái thằng nào juga bawa đâu Hiểu. từ ngay sụ do ada cái thằng nào juga bawa đâu à Ya, oke. Ya. Jadi si kakek yung aja lungko kembali ke topik aja jadi liu lian na kong to lia fo lui bong chong kia na mày liu lian kila ki abui loi cái dung là đàn nhưng mà cái dana ừ cái dana mungkin you pecah oh ya ngay trái si mun nhi wa si bui nhi kan ko pun nghe theo em chết đó hay cái cuối nhiệt sinh của người thụ su cái thiệt ma iya cái thiệt ma thực ya anh phu này phân diệu rồi ngay sợ câu cô miêu dê cái gì măng câu đồ ăn dê đâu vào là măng câu gì dê không nè yếu câu dê đó hả oh hiểu jadi tapi bagi bà chính khiang wa chỉ bà còn ra còn cái dùng cái thiệt ma phải hết đeo rồi phải quạt sau đeo li cây còn nhưng vẫn còn tổ nè cái thiệt ma bể phạt sau bởi phát sau đeo dân tập nhìn các cái dùng bởi lộ chỗ phòng đeo bởi tập nhìn tiền đeo nhưng mà cái gì đeo thế và thế bằng cái thụ su à cái bằng cái thụ su à phải iya cái đường thủ số bà tí cái lâu bỏ họ lo cái bằng bỏ họ cái bữa những cái mày du thụ à su du nhìn cả cái kiểm chuột lại theo à tao à lên gật đầu du nhá di si gitu so bawa gini jadi kalau gitu so batu di mau ban di teo họ kim lui là cũng to là jadi ban yang cái chúng yang tròn này nhá nghe sih hewa jadi ngalah ko ba sen thu tu hiển này biong cái thụ su ai nhưng mà thụ su chọ khỏi đi biong cái thụ su đâu cụ khỏi đi biong cái thụ su đâu kiểu khỏi đi biong cái thụ su ngay tập gì bây giờ yang sang kiểu chỉ ăn lọt cả lòng bao à kiểu chỉ tu hay là lọt cả lòng bao à đó ya jadi nhóm bên mày còn kẹo chỉ lọ còn lòng bao sang xe hay na như mày đi lia cái đại trong hình lia ba
theo đây thì giết còn đồ donatur tu mang Iya hiểu mang hiểu chạy cái là mang hiểu thiên chiếu tu chọn là cũng đó là. mang hiểu mang hàng si donatur mang hàng còn đó Iya là iya iya iya. thiểm sĩ mẹ untuk lấy gì xí còn lấy tu lấy chăng lo mẹ kiểu chỉ là còn bao sen họ chẳng à. Oh nyong iya iya iya. Bagi ngalako sekolah itu penting. Alia Phong, bagi ngalako sekolah itu penting. Theo à? Iya. Makanya cái tên chọn khỏi đi thụ sư, cái tên juga khỏi đi thụ sư à. Cái chọn juga khỏi đi thụ sư. Jadi kalau cái tên rõ thiệt mà kỹ thuật số thụ cái dụng là mãi số là luôn con ngày chạy ăn phun mình ngày chạy chạy một nhiều. Cái thụ sư cái lặng xuống kiểm cái bún phин, cái thụ sư cái thụ sư kiểm cái bún phin à, cái bún phin Giảm đi một bún phía phin. xong về. Ồ. Cái ijazah phung sa đây à, phung sa đây ijazah. Phun sét. Ừ. Ồ dạ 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 dạ. Dạ dạ. Giúp phun sét giúp làm sét theo hình bởi sao lại á? Cái cô đầu cái thụ sư ba cái thụ sư ba cái kiểm phung sa đây ijazah. Sang Bela hạ cái mà sang hạ bởi giúp làm sét để hay bởi sao lại ngay ngay cậu không? À sang hạ bởi giúp làm sét làm bởi sao là gì là? Ai Lẽ không vô có cái na cái con đi thụ máy xuống na cái kiểm cái dung là kiểm cái à dù đồ sắn mạ cái na hiểu na. hai Ừ. anh to cái này cái thụ sư ấy À. cái bộ hỏi như thụ sư đâu à bộ hỏi như thụ sư Ồ hay ngày trong xin nó hay. bộ thụ sư một vịt hỏi như thụ sư tên hỏi như thụ sư tô kiểu hỏi như thụ sư lô củ hỏi như thụ sư anh to nè À. cái mẹ Mẹ cái mẹ tapi cái gerobak kuliah à cái gerobak kuliah kuliah berarti kami tinggal kirim cái chúng lo kirim cái môn pin đó mau cái mau kèm nào mau kirim à ồ cái cái gì berarti mau kirim berarti cái chúng cái lo kuliah pitnya cái wisuda itu mau kèm mau à oh iya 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 udah tamat esok lah không tahu lah mau kèm mau à warna biru những cái BPKB BPKB mấy cái BPKB thủ chúa mấy BPKB thủ chúa mẹ liu lihat susah tuh kim gice cai salah liu isi yu phung yu lam set eka juga wah mau tang phung set jadi kin hai kong to a to mẹ cái liu liên về chi chẳng xuất lấy tiếp về bao bao đi tiệt à ha ni kong ai họ liu liên tiếp mau họ nên về nhung bao bao đúng không jadi hengai ti dia biasa ka pau lu lian ta udah son he nying ka cho tempo ya ka lu lian ko ya cho mo na lưu liên bao hát bật đi kêu nhiệt đèo nga cha em mo ni ka sa lung ko nyang phun men lưu liên kiệt ha nhiệt đèo nhiệt xăm nhiệt kịp mười bao tàu xì nhiệt kêu bịt lá nhiệt kêu khoai lời à khoai lời à iya iya các lưu liên mổ xiết đèo à cho to iya cho to nhìn bà lính mê cho lu lian ko em mo na rồi lưu liên coi cho lưu liên bản cam lu lian pa na chong pe ro ni kong son he be cho tên na sau này cái Piang Thong cái dịch chắc kan bởi cho mày cái tao kan bởi yang thế nào cho lưu liên bản cho lưu liên coi juga hiểu dia si me wo kai sa lung ko ka chen bu sam pin du khoi cái yung wo à khoi loi sam pin du khoi à cái kho ngáp bên dù chúng mình ghi hao sân kiểu dòng mayกันmay sân hao sân kiểu dòng may lưu liên ghi cùng ba yang beli durian gak ngáp bên dù apa kan agak lo leo sip ya langsung ya Yang boleh lah. Kimun kia begitu lulian kia kong. Ini durian ketapang suka dana kong. Anjan loy. ya Cicak liang Bandung. Jadi ki cicak liang Bandung ki memang cicak lo, cicak Pak Chen ada. oh heo Kimun ki ju bonus mau kiểu mau bonus dia anjan loy lulian. Jadi ki ju mai ju Chen này ju bejit Bandung si cicak ya dah. oh heo như cái nói cái tập heo Jadi kan lihat ngapain juga apa kan yang saya sudah putar sama to contoh yang lagi kiam yang kan ya mang ti ki jaha ki mo fit ki a khoi poi a
cái lưu liên đó cái thải chạy lưu liên đó à cái xì chả đó với phân cầu chọn gì à cầu chọn cái dịch bản tuần xì chạy à à ya em lượng bản tuần dịch chạy với cầu ở đến dịch bản tuần xì chạy như đi cái cái mình ya con nghe lượng mấy lưu liên đi ra dịch bản tuần xì chạy có con thải xe nhất chạy liền con xe chạy khi thải chạy là biết cả lăng lưu liên này oh iya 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 lăng này chúng lihat cái sama lưu liên cái tì lihat abis sa junyu abis sa monyu anh yang dah ale lượng pan này phí lượng pan này set anh ạ luôn kau omong sama manusia dah anh gitu daripada tan ra còn jadi mau nhìn punya còn cái nào itu sang lại punya còn hả mau tapi lihat loh walaupun di momen kan hilau ke bukai nyen Pinyan pun cái hay pinya mua ngay chạy xuống đây cái dùng chạy ngay mẹ đi ở nhà mẹ hết li bút theo đi ôi bút theo hết đâu lò hải tanpa lah masih terima biji dulu ya oke lanjut cái agen này你講啲你講從介紹啲你tanpa啦啲全身球樣保嘅全身球最提嘅少6foot啊jadi bagi ni tu sasit 6 foot ni naik pion hiki ni tai gang nior kan mun pai pak khung pat kai sa tu agen biji durian dia ni tu sakit tak ada cuman kin tu ti to lui kai si je tu tia jit kilo tu saman tu na kai si la durian foot dia jit kilo tu saman tu kin to lui tu ti lo dia chung kết pion hi lâu chỉ chút bạn không mặt nè bạn chung kếtว่าdùng lên lưu liên phút ăn thầy chạy lý bài ơi nhị ship toàn thằng đó chung kết lăng thiên kan lưu liên phút cái này boy tapi ni còn san kẹo siêu truy thầy lưu liên phút sai kêu cái sao luôn co hay cái xe sẵn tọa cũng ngay phút kêu tao mày cái on cái phút kêu banyak ngay tầm bao nhiêu bệnh họ xong rồi cái sao sẵn nhá tao mày cái những cái sẵn aku mày nyuplai dana untuk cái lưu liên phút berarti you tahu cái dùng lo you tạm sám tao lo sẵn tọa cũng lo dù là cái Q đúng chứ dùng mua ấy iya Q namanya AQ người sen gak iya you suntik dana tu sok lah kemungkinan Santo Agung atau itu apanya itu berapa puluh persen gitu kan? Itu 4%. Oh ya. Selain itu Anto masa tahu nayu kayak jung nayu suntik dana lah. Chúng leo ngay từ mua bài tia tại biết hay còn nhiều. Ngay thằng công ty Ali đấy bằng vô chứ tôi 10 万錢未使來。bằng gió. Thằng công ty hay còn sponsor ăn thảy đó tụi cái sản tọa Agung dính biểu sản tọa Agung biasa cái còn như tao sa bị thấy ban hiong còn gì si còn đó ơi si kerja sama yang dah cái sponsor ăn thảy tuh dari sản tọa Agung á iya lộc quỷ đây không nó lộc quỷ đây không quỷ hantu lama mấy hantu lama đó lộc iya Ali Cha you suntik dana mà nhưng mà nhìn theo được nhìn lượng trả đấy được kiểu chi bài miền nữa lão sư còn nhìn các thị dịch nhìn cho theo lũ đấy như là tập biệt như này bòn em mà tạm bà là thị dịch nhìn mày lưu liên nhớ sao chứ nhưng còn phải kia còn mày xịn như đây lưu liên em mà mẹ nhung còn sệt nhở thời gian lọ hải phi nên một ngày các lưu liên mày bịt ngay còn hay còn tiện ha you tahu tu baipit, you tahu baipit, tapi hanya piong kiu singit kiu baipit hat yang mana? Sebenarnya kan begini, Liulian habis si piong singit, nah ni piong thi. Kalau tijit nyit mau pit dia nyit juga pit lewanya dia menurut ngai dia memang ada indikasi dia oi kai chunga oi profile ka tampala ai kai chunga kai sen dia. Oh hai lo hai pin mungkin baju trong khi này niat. Jin bui do lo hai pin dia hỏi pin gạt lẽ cái ngã lạ co gì si
kurang mau mai Kurang mau mai harmonis. harmonis aja kena. Iya. Nah, Kilong tapi sam gini juga, Mai. dulu juga. Tapi kan dia sangsai saya ngay kan ente ngay juga mau nyilung ko. Hmm. Kila-kila lu lian pipe di tonyet. Bawa nyilung ko kan si nyet lu lian kan gitu. Tapi ngay pun này si kian juga kêu chong tapi hay là lộc quỷ xong atau cái còn lượng nhiệt truy kêu lượng như là badi hay còn cái mày biết hát mungkin nay lọ lem thôi hiểu như vậy lọ lem mà hay mày biết cái biết như thế nào sẵn nhá you mày châu sùa nay lem hiểu mà Yêu tàu sổ. Lọ lăng phòng. nay berkukan. Iya, lọ lăng phòng. Tapi Yang cái si juga betul ini semen tak di sini. nggak ada, nggak bisa dimakan. Tuh, kan betaw Karena cái nhiều. ketika mau makan itu repot, ya kan? Anan kan, nyi lalu kau ke simen sian. Oh, Jika hay. nyi kecung aja, nyi banin kayak langfong aja, langtung aja. Cuma Malaysia kan, misalnya musang king, kui liulian, blackton, agak satu lok langtung. Kita toji sih dia, nhiều mày đấy lok langtung. Cái dùng Iya, tới montong tới ba. iya. Gitu. Oh, lako mày cái mày lưu liên là lako mày cái mày lưu liên là. Ini mai lokal ya kon lo si konto ngai mesti ngai bisa lah mau konto dulu lokal ya. Lokal này. Tapi ngai si mau kono pit nyi đâu nyi dong sa konto yo. Ngay si mau kalau PP cuma ngay kalau you mày you chit chen tuh nica you jit bantun liang bantun sam chạy juga jeu jadi cái lip chut loy ya trong hendak you jit bantun si chạy berarti liang chen jit chạy lo berarti kan you thai you say you cái kelas teo lo trong hendak. Iya, lalu salahnya di mana? Kalau you beda harga tuh beda-beda, lalu salahnya di mana? Anh không phải salah mua salah cuman nó ngay gì ở trong hendak chúng ta nhìn mấy liang bantun này lưu liên jit chạy liang ban. Mày kiểm tỏ là nhìn mấy dịch bạ chen kan enggak kan dịch bạ chen kan enggak dịch chặt lượng bán cho jadi nhìn tập trường ba một nay sủ lập hết rồi chẳng hạn gì à Maksudnya gimana? Nai satap biang dan apa yang terjadi? nhìn mai Oh, baik, Nyi Van ceritakan kronologinya gimana coba? Jadi còn đó kan you nhìn li ha tụi mấy cái liều lian dịch bạ chen kan mấy tụi chạy kan lượng bán lalu kiểu you nyu ai cái liều lian jamin you nyu ai yang na Terus? lalu kemudian kan ki còn ngay tập nhịp yang itu ha Di Banloi maksudnya sudah Banloi. Udah ban lối ban đều lui kan yang ngay tập nhịp đi tuần hàng ngay hi mấy đúng gì ship mình ăn khăn hi yang na da. Ya. Jadi kan kita yang lagi kiam. Jadi khả năng li bụ khá li cho khói lời shit à. Dịch chạy như bụ ai cái si chạy trên khu cả lăng này không nào. Lalu Manjin salah nah. Ya tentunya jika kan bởi yang kayak lo you dịch kayak tahu kan yang bantu kan berarti kan udah pilihan này leo. Apakah waktu kayak Cak Foka tanpa lama itu kayak Cak Foju koi siu Ocean Puju udah koi liao. Kimo koi siu tapi kan penjual Ya kimo koi li kan artinya belum diketahui isinya apa ya kan. You koi dịch cak lagi. Ya, koi jicak si Cak kan mau koi yang seperti yang kamu katakan yang 4 itu kan tidak buka ya kan. Mày lihat cái lưu liên mà nhìn kia cái duri ya jangan nhìn kia cái duri hay lihat Iya, serupa itu bukan berarti sama. Mèo cái chung su tiết ấy bác chen phu bắt tetap nyu kalau theo su kalang bắt tetap kalang yang enak. Thomas Aken Kongilo Imanyilo butuh itu lancau, butuh itu perlu. Perlu cái memang ngay cái còn nhà. Nanti ngai mau konggi memang ngai itu. Nyi konggi gimana? Mấy còn ngay lo. Nanti ya soalnya nyi kan betoknya tampala. Kita manina. Gini longko kan mau khổ năng ghi máy sợ dia ghi máy sợ dịch sợ hồ si sợ mỏ dia otomatis mungkin kayak dùng nó nếu nặng chỉ pion thì lihat cả lăng với cầu hệ lo em mona Trong nhà phê nhiều tì
chứ lột quỷ đó Tetapi kalau kan mau konan kan may unsa ka kita kalang em dia. Em mau pen chẳng lẽ lột quỷ đó anh nhí cái cách có cái thuốc ăn yêu xuôi nhé anh nhí xảy cái nổ xì xảy chẳng ai đấy lột quỷ bác ông tê cái mã số là hình như có phân biệt như cái còn họ lại lột quỷ Rồi. như một phát xa như một nút ở ngay sợ là như xong nhìn lại như chú họ phát xa sợ là như tu cả cả những cái sủi nhì dập sổ sổ đó tầm bả lặt đâu có hỏi ông hiện ra như vậy mọi người bề lại Ini kan Pak Thomas Aken Komai. Ada yang tulis butuh, saya benerin penulisannya. Artinya penulisan butuh itu pakai H gitu loh. Oh lanjut. Tapi theo sen dia nyi dia menurut ngai dia long dia nyi bong but gio. kan nhai versi Iya, versi begini, saya versi tapi dengan alasan yang cukup masuk akal. Ki kan Koili dijicak kemudian dia bawa pulang itu dibuka juga bagus kan, bener nggak? Tadi kamu katakan kayak si cak dia mau koya, yu yang mau nyu kenyang koma. cái gì cha mang khoi Ya, karena dan pembelinya itu membeli dengan kenet kira-kira sama seperti yang kayak cak Ki Koili ya, sok mau. iya ya lihat kan Apakah serupa itu selalu harus sama? serupa itu memang tidak harus sama tetapi kalau hekong satu pokok tentunya sama. Apakah serupa itu pasti satu pokok? Lihat yang hina lihat kayak pengepul tentunya lihat bui theo su bui theo kalang bui theo Baik. Apakah tampalak itu jitheu su atau beda su? Lihat memang kiinti tetapi Kinti ya sudah selesai masalahnya. hay còn kiinti karena kan mau hikai su theo ini. Iya, karena kinti wa nyi mojan ngalak na yan bong Jo Bella Malinggas sekarang di sini. Kong Choi Boy. Choi Boy. Ya. Jojo Bella Malinggas sekarang Choi Boy Sesa Malinggas. Cái này sắp Malinggas. Cái còn Malinggas lihat vô cái còn Malinggas sih bui bekong loh pin atau maisanga juga ente. Nggak tahu, kita nggak tahu. Cái Malinggas sih ngai ente ya, tapi alitit memang ya lihat alitit đây si ship langsa peserta diu chi do kehilangan motion anh nggak? Kok cho hay này sa chin sang à như thế mà. Nyi xong là nyi một cái miền những gì cái miền nyi xong là nyi còn vay aja udah nggak apa-apa bèo pan này. Kan một cái miền là bèo pan này. Không nhìn phía Malinggas ba, kiểu trên nhìn phía Malinggas. Nhắm cái xong lại còn vay đó mà nó hiểu trong nên là tụ cái trung tụ cái tịnh hiểu lại mà nè. Xong lại nyi khét aja khét thải để sang aja. Mẹ lihat phô cái ngầm xong senior cho. Lihat phô dính bữa lihat phô đó cái mô tầm suy nhìn. Ya mungkin juga. Cái mô tầm suy. Các litit các mẹ các xịt nyi nanya akun si lumanaan nga các bùi bèo pan nè. Nyi cho nyi xong lại nyi cho nyi có nyi cả sang mẹ hỏi nyi em nanti cũng lại có mẹ hỏi hay mana. Kalau itu kamu merasa itu benar, ya kan? Om Jojo naik jadi mau halon. Me còn dư halon jadi giliong sa konten boy ya otomatis kan Monyo lo hai kakek nyi mo so lo hai pin nga dedek mangayo nyi mo cipala isi nga dedek Lihat me còn masalah dedek jin bữa dia kayak senior Jojo juga mày khay lo hai pin mong phải cái theo sĩ cái lời shit ai có lẽ kiếm lo hai pin juga theo khay cái sao Jojo phải mong phải cái season siêu thiền phổ lui vậy padahal kiếm mày chopel anh này như này nhong à Kiba mày khay phải
aku. masa kalau Cocok, hai cocok. bông bảy Cocok, cái cocok, nhi xong lại bưởng pan cái nhẹ quần xì lục pan như cái mày chơi. Xong lại kết à ghi hầu à, kết lì nhiêu hao à. men nak bông bảy lo hai pin còn nhiên kita là sẽ là kiểu nhiên nhiên nak bẩn phu si san cái nhiên siêu thiệt có luôn ya. Ngayon kita do. Kaan kiwa mungkin an kiwa sampai ngayon kita do. Karena begini, ka mungkin kurang berkesan ya. Jiwa do ngay leo gi kot siu mai do ngay chiu. Anyongin. Mà Cháu các mọi mọi chuyện ai. như còn cái trong này thì tại những cái xì cái lấy kiểm những cái xì cái Chiu ngay kita ngay còn ngay với ngay kita. cô mới còn dòng như lộ quỷ cái chi gì hầu như tôi sanh khéo do ngay thải phiền thuật cũng nạp bẩn phu sanh khéo do ngay phiền chiêu nạp phu chiêu phiền cổ bây Tapi bông phải chỉ có ăn đúng không? Nghĩ đi à sao? theo những cái boy à theo những cái boy những cái còn họ Mau tewa gai, kamu si nyi mengarang bebas leo. Misalnya kong alung leo, kong kiu baju mayo, baju seragam leo. Kiu baju seragam mungkin baju seragam mai dong sih ya. Ibu nggak serang đâu na mũi chít dia mi jalan yang nggak tenen gila pak. itu Kalau siang ibu Itu bangkai wajar diambil, menang sabung iya. Kan iya, baik. tapi kan begini Bin. Dulu kan kamu bukan ambil bangkai karena menang, tapi minta gitu loh. Ya, tahu. Maksudnya itu bukan sebenarnya, maksudnya saya mengolok-olok kamu gitu loh. Yo mau tanya. cái mấy còn mình ta cái sao sẽ đeo cái chỉ siêu như còn ở bên tụi mấy còn mình ta nhiều cái nhìn cái ta gì đấy cái chân biểu cái chỗ hai cứ nào平天theo chuẩn thì chủ lại chủ ấy chứ là Begini, Sinar Pung, Bang Jojo mau tanya, Thiên Bảy Engkung Pin mau. Sebentar. Ini kalimat ini menarik. Thiên Bảy Engkung Pin mau tampala kong. Thiên Engkung Pin. Begini, Thiên Kung Pin dia itu tergantung karma, Sinar Pung. Ketika nya karma baik dia Thiên pasti punya cuy hoi. Nyi mungkin merasa ketika menerima kebaikan Thiên dan Nyi merasa Thiên cuy Kung Pin. Ketikanya karma mau dia mungkin Nyi akan jadi Thiên Kung Pin. Nah itu yang itu pendapat saya ya, mungkin salah, mungkin benar. berarti còn như karma apakah lakot din karma Vigo din karma Saya tidak menyinggung nama orang. ya ngay khi munnya pendapat anh như chi này Ya baik. Kamu boleh bertanya tapi tidak menyinggung nama orang. Bisa nggak kamu ulang pertanyaan kamu? liha ngay kan imun jin bởi ký kan nga lạc co ký nga phi co kan ngay bị salah mình ngay hung thì đó Kalau begitu Nyimun Sinar Pung aja. Kan saya sudah menyatakan syarat saya, jangan bawa nama orang ya kan. loh cấp memang cái orang tapi kan nga lạc co yang nggak bị salah mau nah kan ngaku Baik salah, tapi ngai menjawab ketika Nyi membawa nama orang ngai cotet mona. hỏi chứ juga Iya. malam ini Malam gitu. ini kita shot Jojo mau shot kalau shot shot lo hai pin ka alung gilang sa nyen shot dengan mai shot ya. Kalau shot lagian kalau shot dengan kalimat dengan komen juga nggak tanggapi juga. Chứ bởi nhi kan nhi kiang là cô liao cái nhi kiang gì ya Mau kau gi sim lingayo. terus terang aja kalau nhi tin jet haseto tin ngafi ko jet haseto nya sam là hết padahal nhi kan leng
kau mau kau mau kau mau kau. Nhớ samba như cái pasar 35 em may nhiều như samba 3 juta pan đó du lộ nói mà. 3 juta 4 mo 300 千 À xin là không lấy à. à Cái ini Sinar Phung em muốn mày Sinar Phung mau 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 tập tổ miếng này không Ừ. mấy cả ngày cái trung ngày ngày tình những cái gì mà cái răng 呢樣東啱係要看那個動物嘅咧，個佢講嘅，十分一陣佢看到嘅人，看呢佢講到佢錯人講啊，講天唔公平呢個啊， à 公道挑人呢個啊，按道人啊，memang天係唔公平嘅。 kan tadi saya sudah jawab tapi saya tidak mengait-ngaitkan tampala ya ketika karma kita baik Tian dia akan membalas kita membalas karma baik kita dia dengan sesuatu perbuatan yang kungpin. Tapi ini tidak terkait tampala ya. Kan memang cái cậu này bông tay cái mày sẽ Iya, itu perkataan dia kan perkataan dia. Ketika Nyi melempar pertanyaan kan saya menjawab sesuai apa yang saya pahami gitu. Còn nhiều rồi, cái mày sẽ chửi nó thầy chửi mày sẽ rồi dần thiên này. Nếu cái mày lưu liên là một investor lo à, giúp dần thiên à, thiên công平đi à. Baik, apakah Nyi ingin kayak menjawab bahwa karmanya itu tidak baik? Ngài bởi tia, cuma ngài tia thiên sự công bình này, ông cho không? Khi này như này ya. Iya, nah begini Sinar Phung Nyi kan mengatakan Tian Sui Kung Pin kan artinya kamu sudah mungkin di kehidupan masa lalu kamu itu kamu banyak berbuat baik, kin hari Nyi mendapatkan karma baik begitu. Thiên công bình đó, nắm nào thiên công bình, Nyi khi này ya, nó có 15 phần 10 nhân thôi à, nó có nhiều sự đó. Nhưng mà tôi không nhận mà, cái gì kêu công bình đâu. Vẫn còn thiên công bình. Ngay bị con còn thiên công bình à. Đây là những水木水要12點空12點空啊。Cái những cho水cho nếu à. Nhưng mà kiểu chân thiên à, thiên công bình thì mình còn là với ngày không nhiều thằng nó cho ngày 30 歲啊。chân thằng là cái kia với thiên công bình à. Thiên là mình còn công bình ngày bị con à. Saya sudah menjawab tadi ya. Ini semua adalah tentang apa? Tentang cikai karma. Ya mungkin di kehidupan sebelumnya mungkin kurang baik atau di kehidupan sebelumnya sangat baik. Makanya Xiong Sinar Phung mungkin di kehidupan sebelumnya karmanya sangat baik. Makanya Ginyit merasa Thiên An Cung Bình Tùy Kỳ. Vì có thì có đúng tin là thiên đàng an tin là chỗ mai thì có tiêu thì có sự trong chơi dùng cái này sẽ cho nhiều chuyện rồi nhưng mà cái sống ở số à 3 分này á thiên chủ đàng à 7 分này á Nhi còn lẽ chi bài miền le cái chung là le mau dok ji ya kam kong ki om jo apa takut Nyi sudah dapat gelar senior hello Nyi sắp mày lặn khúc ngày mai rồi nhưng mà lý kỳ phản chỉ nên thằng đó cái gì là để sống ở số à 7 mà 3 分này thiên chủ đàng à 7 分này tan ta biang mà là mấy hội dân thiên mà oh Tongjan tapi kalau ngai kan penganut Buddha ngai percaya karma itu juga urusan saya ya kan nah gitu cái là như cái bộ ấy phú siêu phiêu à cái nhưng anh mang chọn à nhưng mà nhiều dòng chân thế mà hiểu Nhi còn sao phú siêu phiêu quần cái tuổi Nhi còn sao một dòng thế nó Nhi còn này sao phú siêu phiêu quần cái tuổi hay sao yeah phú siêu phiêu à một phần một hay này xa hả cái này sao mới là luôn có luôn gì mới cho bệnh cái là mới phú siêu phiêu quần cái tuổi nè bữa ngày 30 岁à thằng nhân chỉ đến thằng ngọn thiết công hiến mà Mày cái anh à, jadi cái punya kan bukan anh à, Phung kan kita mau fit, kita dùng Vespa cai cak kan segala sesuatu kalau tidak dikerjakan akan terasa ringan anh
Kasihan kid nhìn cái gì với老师講，ngay 咁 時 到 本 出嚟呢 地 話，咁講啊，做事嘅錢啊，發財到嘅命啊，這個正式嘅人係愛錢啊，你諗先你冇命哦。Mainnya di sini sinar pun ni kong tambah lah, mau ni kamang kong aja. Bu Song講dia, jangan salahkan Tuhan dan karma. Semua ini tergantung kita sendiri menjalani. Bu Song, saya juga ada persennya ngai percaya tentang usaha sendiri. Tapi kebetulan ngai kan Buddha, Hemona ngai percaya tentang karma, tinggal ya. Usaha ya tetap harus Bu Song. Bukan banyak Cina orang lawan di kifah, kita yang berusaha, Tuhan yang menentukan ah. Ni mau berusaha mana, ni cari Taiwan apa ya? Leong Pajintan, Jojo jangan sok sama orang Pajintan, engkam, Leong, engkam. Kan sinar pun ngasih buah. Ini kau tahu uang kau ini meti ya. 咩啲嘢啲係睇到啊，當時我睇到啊，天公平咁啊，蒙天公平喺邊個？ Bagaimana kalau kita hadirkan orangnya? Leong Sawo. Apa nasihatin orang Pajintan? Jangan sok sama orang Pajintan. Dia si Ali Pajintan kin kin loi kin to le Kau apa nasihatin orang Pajintan ngai siong ngai moy ngai cam to ngai halo. Menyong kawan, menyongin manyin, ka ngai halo. Mà bài cái cậu siêu luôn nè, cái cậu siêu luôn nè. Tapi nyi emoticon ketawa dulu, ka ngai halo ngai Pajintan ka yang pan nah. Emona. Tapi gitu Tapi lah. sebenarnya me Pajintan nyi negi sabo tu nyi ne. Sabo itu termasuk Pajintan wah. Oh, Sabo itu udah Pajintan, itu udah masuk Timur dia. Salah. Mày leo mày ngai hao dia leo dia. Em má hồi走咗，em má hồi走mày hao. Mày cái nhé Pajintan nhìn mà ngay ô. Em má hồi走. Bây giờ sẽ ngày mừng ngày初人冇都可能冇人甩喎，ngày到คน落嗰個甩喎。 Me masalah ka kinanya Pajintan nhìn mà ngay ô yung imo kiam ngay mo nasihati niya yung Có yung bắt à?冇咁未幾搞笑啊！我做扮撚先冇用啊！ Ok lah. Cái cầu siêu đó. Mẹ này cái con đón giờ cái bằng giờ liêu ship cái bằng ship trong cái lưu yên nó chầu liên chẳng lưu yên nhưng mà lưu kiện chọn cái số cái tàn nhiều à. Ê, anh thân sĩ bởi vì mày lý kỳ phá đâu này thằng đó cái này thằng đó à. Sáng là sự kết số là bởi vì mua tôi chẳng cầm hắn cầm còn thiên là chẳng gì à. Nhưng mà đi thiên mang phân sự cái bởi thiên phân rồi à. Đấy cái cầm còn thiên công phiên mà. Thiên nói là công phiên. Oh, Liki Boy sih sebenarnya waktu main set suy ya, iki waktu dia set. Waktu dia set ka sunga chut dia lo thai suy wa pung. Cái người ta còn thiết thế là cái lỗ suy cái chân thiên mà. Cái trên mày lưu yên cái một infected lo dài mày gì à? Cái chân thiên mà. Thiết cũng bên. Hả? Chứ còn thiết cũng bên thật xem. Thiết cũng bên mà. Dia ngày ông tiêu. Đây là phun rồi có ngày sống sự ăn say nhìn này cầm chân thiên là cũng hiện à. Cầm là tao nghe chứ cầm là cô Thiên cũng hiện à. Hay ông ngày chiều hay tầm bát số đồ tổ thiên都被公平了被是冇挑人了就。lagi pasti kau kita cara-caranya lah, Emona. Jika saya tu cũng tầm bát tổ thiên này nha. Cái tụi bay không biết nào, lúc nào cũng phải hoạt thiết theo. Sisa thiết dua, supaya dia trong alung chin dia sate to thiết lu dia chin bay pai theo. Thì hoạt chứ, ngày dặn thì bắt điểm chất muốn sự điểm ăn chọn nhau. Đó là tụi bắt tầm bát tổ thiên à. Tụi bay không biết này gì đâu. Jadi gimana caranya kita ajukan petisi ke siapa supaya Tampala cho Thiên à? Thế mà anh nói tổ thiên này mà chưa phải công viên à, mà chưa cái dân này có những cõi dân đâu, bởi mỗi những cõi dân đâu, coi giờ mỗi kita đến pun to masakin oli buah.
Munggio, Fong Munggio. Jadi dia karena dia tuh hubungan ke atas ini nah atau masaknya nah. Ngày chiều tới bởi sự bất tầm mát cho thế nào chứ nào mấy chẳng có công bình này nhá mua thiết là nhìn dùng dùng mua thiết đâu ngày mua bắt tiệm chút muốn chút tiệm chón rồi giờ mua thọ trái như nào đó là công bình nào Jika ajukan tanpa lah benar. cho mẹ li à nhung cái nàng cái phân ăn cả hả ăn cả kỳ bay trong nhí cho gì chặt lộ nhí nào đó nhí cho chặt lộ nhí sần nhiều chỗ à hay ngay nhí mình cầm phá sát à cho à hay nhí thì nó ngã phi có ngã là có ông anh cầm cò kia anh cầm cò kia à anh cầm cò kia à phải đi Long ngay pun gicim dia. Sementara kan ngahinya untit kan begini. Sementara ngahinya untit kan diperlakukan saya dengan baik, ya kan? Ngay tatap ngay Pak Sahi loh, Mona. Kin pong như lấy đó ngay pengen thằng nào nhỉ? Masalahnya kalau ngay Van Hide juga Van Abhay emang Thôi em muốn chỉ có đủ cũng tầm mát to điên biar chỉ có mình khổ ngày mình iya tapi petisi kita diajukan ke siapa biar cái công bình nha biar thiên công bình à iya jika petisi dia untuk mengajukan dia Chotien itu kita ajukan ke siapa maksudnya ini suatu apa permohonan permintaan kita ajukan ke siapa ya kan chứ mà xin cái thôi rồi nó bay cái cho còn là công bình nó Nhi một hồi ngay là chỉ vay miền Nhi phá xăng đấy ngày sân kiểu trong đấy các tầng phá là sau lại chìm ngày dễ dễ à cái còn cái cho nó cho thiên công bình nào chứ mày nói rồi như này ngay chỉ đó đấy luôn đấy là xin ăn phong đấy hỏi ngay à cái là ngay xong rồi trong kia hỏi ngay à để ngày cho cái còn ngày boy iya tapi dia theo rất đầu dia còn jo artinya dia như menggiring ngay còn đi boy à như hỏi ngay ngay sau chọn ngay được ham mua chỗ gì lại cái chung họ chọn bỏ béo liền một biển đó ngay chiều anh cảm ăn leo sau chọn ngay cảm ăn leo sau chọn phải thân tiền mà dạo ta hát lại luôn làm luôn coi ok nó cho mày là thân tiền không sau chọn là thân tiền như hỏi ngay đồ chiếu na chỉ vay miền nào hỏi Long ơi bây giờ nghe thầm to hai điều hai siêu Ben haka jadi còn 10 sampai 15 menit ngay juga saya mau leo tenang lung layang tenang lai mày dan gaji pai lung loy arang lung ơi juga sange lung ơi ơi phát up thải mang phát up à phát up thông chiếu lô cái phương diện cô xin nhận này hả ăn củ đấy ha mau may pakai thong ha cái ngay thiếu về gì nhé là chứ mấy phạt cái xong ăn củ ở trên hình berarti ăn củ ha sematkan rekening aja nhờ cái thiếu bên nhị xăm ship nhân từ kiến hạn mau kỳ đầu gì à hay sao mà cái này cái thiếu nhị xăm ship nhân là từ kiến hạn mau kỳ đầu Chi bay miền nào họ ga bóng bài cầu siêu với nhà này kỳ tên nhà này là chậm lại mà ngay mà là kỳ tên chi bay miền nào họ ngay tiếng đầu ngã rồi cái này ngay như hồng phú ba tăng phá đâu à Philippines di hết mê đần đam anh nhìn cái nào mình xem ya bisa jadi begitu juga bisa jadi iya ya bisa jadi cái nào Philippines chỉ có bóng bài mà lại mà hiếu chẳng ở bên Diêu emang Diêu các một còn kỳ liêu jika you dendam mà bên you dendam mà jika leo ra bố mày đã sai giống he mà đấy còn cấp bóng bài you cái chung là you này gạo chụt lòi à chi bay miền nào ngay mày cái ôn nó giống cái nào mày cái gì hết phên mọi cái ôn nó cảm ơn nhí cảm ơn quá bằng do một phen cảm thấy thèo xỉa mày hiểu
ngay còn như thằng phèn này karena À. bang Jo kan lời liệu ngan li nhìn lihat À, ya deh. cái chín sok mun rekening aja dia À. Gila ya, tahu lihat kan chung kopi kan sing sanyin. Jadi ngay mới còn cái sing sanyin ngay mới còn cái miếng lại Ya, à. ya. Yang muốn cái ngay kiểu như cái chỉ bị cho tao kiểu như chỉ bị cho tao kiểu. Ngay út phải hay út. Cái họ nói còn mà ngay họ. Ừ. Chỉ còn một đó kiểu cái hàng ảnh xuất gắn. Ừ. Cái khu thấy cái thằng chết. Jadi Tapi kalau mampir kita tuh mun kita nhìn mun kan mun kan cái mày hiểu không mau cái ngân ada dereng ngay cái titi Iya. ngay cái gì kan thụt sip trả cái gì trả kan phẳng hạt sip gì trả chôn cái gì chôn nó chip trả cái cụ thể tôi chạy ở này à Như lượng bắn dulu ya, kipun ngai dia, nyimun ngai rekening ah, nyimun ngai rekening ni lượng bắn hiểu dulu ya, kipun ngai mun ya. Cái tapi dia cả dia ngai pasti ăn hồ soi mua dia ngai ăn happy cả nhau ra pháp tổ ăn phân hiểu Iya, hampir. Iya, kayak theo em mày còn bên này cái này ra những dạng kita ngomong kita maksudnya kita bernostalgia ya kan. Oke, kawan aku long apin ngai pamit ya. Iya. Oke, bye bye. Cầm chào aja. Ya. Bye. khi cái ngày khoai thật chim lèo. Hắn yêu không? Ngay juga pamit đâu, ngay juga pamit đó, anh âm nữa. Ya, cầm chào như có cầm chào như vậy à. Cầm chào. Ngày ba thời gian ba, ngày mấy mệt mày. Ngày mấy thằng ngày ba mệt lẽ là, mà cả nhà ngày lo hiểu bui. Ngày mệt lẽ xịt là. Nó đi cho xài hao luôn. Ngày ba mệt lẽ lại chậm mèo chậm son lạ đẻ chậm một lá chanh xả thiên lo tapi anh lúc lên thì ngay còn cái khay konten juga anh khen juga sih ngay còn cái khay konten đó segala sesuatu akan terasa ringan kalau tidak dikerjakan ada sebenarnya gak arti anh thấy các bạn cái gì sẽ ăn họ chỉ dẫn chỉ ngay còn cái miền phụ ấy cái tuổi hiện tay tầm bala sinar phung tay tầm bala đó khi phụ ấy cái tuổi hiện segala sesuatu akan terasa ringan kalau tidak dikerjakan ya khi thằng Vespa tay lạc cô đó liền này cái tuổi phụ bằng hả biết dạng gì ra cho nên chia hơn cái content adikku obat gila sudah minum belum lungko udah makan belum ship bảo này ship bảo leo này chỉ trong yêu dạng này chỉ trong yêu dạng đi khai content kia đó segala sesuatu akan terasa ringan kalau tidak dikerjakan ya. Tuntutlah ilmu sama tampala yang ada. Các chính trang juga kan kalau các konten ăn sân chia đó. Ăn sân chia tapi you nhìn jadi pian dịch khai lâu dịch khai nau phập ở yang đó. Mungkin bagi tampala kasih ăn nau dia ki ăn coi như đâu à. Di no yang in Cái konten là bên bagi ngay đó anh họ các bạn
Nhưng mà anto nyinba tuntut ilmu sampai ke negeri Cina. San Keuyongin tuntut ilmu sampai ke negeri Cina. Như tại tầm bao mà si giờ tuntut được anh chẳng là hả? Anh tầm bao họ lo à? Lạc cô à? Nó lạc cô. Dịch nhanh, mình chưa để theo lũ. Dọn ai kia à? Kenapa? Kenapa komandan? Nhớ luôn có xà thiên lô là cứ nhìn nặng rồi. Ham nhìn đi xem, mình nhìn nặng rồi. Thầy nhìn nặng rồi juga. Ham nhìn đi xem. Tuntutlah ilmu sama tampala. Ngay trước sự sống ở Hasan thì用thành cái học cầu học pháp à. Nãy mình cũng chỉ cho lui về lại, cũng chỉ tàn nằm nhà mấy chiên rồi, cái tàn nằm bảo vệ gì. Tàn nằm mỗi đại kiến à, nếu cho bệnh cái là, nếu bây giờ hàm song hàm ha, nhà mấy số tổ xoay mỗi liền chân, bao cái kiểu mà giống gì à. Hắn cho mà mày tội shit à. Mấy lý tới là ăn khéng gì đâu sẽ được vô shit à. Gì đâu sẽ vô shit à. Lại thì cái 5 tuổi, 9 tuổi thoát thiên lôi shit đâu đi hả. Ăn khéng đi đâu nhìn à. Bà ăn đi hỏi hả. Makanya tuntutlah ilmu sama tampala. Cái này như thế nào? Tampala maupun ngay cái Phuket, cái Phu Su ở mà này họ. Maupun ngay cái Phuket, maupun ngay cái Phu Su, maupun ngay cái Chiu Ket đâu là mà này họ. Bà là cái lý hành nhân khuyên chặt tèo à. Khuyên nhăn nào à. Nhăn nó khuyên nào à. Jujur không? Segala sesuatu itu akan terasa ringan kalau tidak dikerjakan. Dia jujur jangan boy. Jadi masuk di akal ya. Bagi ngada. Tapi bagi kau sang nanti kau ketanggapan namanya. Tapi bagi ngada suy khen là suy hỏi boy untuk ngày. Nên sẽ họ hay motivasi ba. Nhưng họ dah. Dia sih mungkin baginya sih kayak sindiran keras ba. Dia tahu yang nggak terima ba. Nghe mày là lưu lên. Lưu Liên hiểu sẵn đấy không? Mày Lưu Liên à? Ngày mai tiếp theo hôm mai là gì chạy? Chen Tuấn Thải trai sắm chen. Nó đã chơi mày lòng bản Tuấn. Lý là bút theo Lưu Liên bù hết à? Lượng bản Tuấn, dịch bản Tuấn, chén Tuấn. Chứ mày Lưu Liên nhìn cái cân tiền. Nếu bơi xuống. Cô hỏi cái mày cô cuối. Chiếu thải yếu xe. Ngay yếu hành như bút theo ngay chẳng như cái Lưu Liên tay như khăn lóc tùng. Hạ sĩ. Lý Liên này Lưu Liên phản kết. Hay như một tụ kết Lưu Liên phản này cái bộ rong ấy khen là. Chúng ta sẽ cắt mê lý thông theo đuổi nhân.
Chứ sao chả hạ kém dòng thông gần mẹ xong thông gần mẹ dòng gần mẹ lấy chạy baru bisa untung. Apakah bisnis itu curang baru bisa untung? Mau cái mê curang không các bạn? Nếu business nhiều curang. Nếu mấy mày cũng sẽ kan nhiều curang. Senang sama senang, như thọ. Như thọ, nhưng mày dịch tôi thải đại giá, xe đại giá, như cho như thọ có một curang. Mau curang, mày đúng sih bị curang. Mau curang này, sim gì nhỉ? Murah bikin dodol ada untung. Các bây giờ nhìn cái Facebook ấy cái cho dịch hạ cho xin bạc cái lo cái liều liền bản à, siap bộ mà hiệt à. Bởi tao là cái ship cái lô lưu liên bên ngay còn kia cái trồi đó ship cái lô lưu liên đó kịp dùng cái lô bàn thòng bạn thèm không tặng xuống sẽ dùng kết đầu sang mà mỗi lộ phun mỗi lộ máy ship cái lô lưu liên đó cái nhũ này chín nẻo đó cái lô bàn thòng ngay còn cái trò nhưng mà ngay kan juga ikuti gitu. Dari ke tahap pertama sampai temui cái mày cái lo lượng bạc chết liều liên bạc giúp đỡ tụi mày bạc chết ya cái mày cả chân si cả mày còn gila di chọn lôi hả karena cả tu cũng hiểu tân sa mẹ đấy không gì bố mày ăn ngào à cái nhìn tôi liều liên bạc ăn ngà để mà này có cái ăn ngà yam chín tao phân phối như này mà bên nhị xăm xích sao phân phối như này nhớ theo các nghị khẩu nhớ theo các nghị khẩu cái liều liên nhụa bằng đi bác xích kín bằng xỉ nhông khẩu à cái mặt đỏ biểu ngay thầy thầy si dùng cái khung xì phong phong này đó phải hai dùng miền phun nay nó cái nhũ tiệt nặng phải nặng cái tiệt chiêu hay định như vậy khát đầu kẻ ship cái lọ hãy chung kết hiểu điêu lên phút hiểu dùng rồi với mày vẫn ngã lạ có mấy liều liên phút kỳ chung kết đó chung kết đến bữa chung kết và ăn 6 lít tới trong hình này xịn bút à chung kết ăn phải bị vong belajarlah ilmu sama tampalan các suy nghĩ gấp phía ra chứ hôm nay做嘛你3cái lưỡi này eo phải đó cái hàng sẽ cái phung này mà bạn cái suy nghĩ gấp phía bất kỳ chuẩn gì đi mày à tại bây giờ nó lột hồ mày như cái món này mày
训练我买水洗个皮真的是。Kita tahun tak, các suy sĩ các phía, tôi cemilan ah, makanan yang paling enak. Cái này style ở này lưu thông à, lưu điều thông, cái này lọ kemasan à, lọ con à, lọ thỏi à, lọ bao trong à. Cái kiểu cái này mày hit à. Kiểu cái bò cái tổ cái phổ chẳng diêu đó này chết à, này chết, này xài ở này lưu thông à. Mang đi suy sĩ cao à, các suy sĩ cái pì à, thấy chung cái đó. Cái khối dưới này chủ xoắn thêm chủ xoắn lắc à. Chủ xoắn thêm chủ xoắn lắc à các bạn. Chấm bị lặp phía đâu cái cậu em hết. Sẽ có lý cậu dưới này sẽ đẹp. Cái ổn định sẽ lưu liên phía này chỗ xoay chủ à. Makanya sih kabar, anto sih kabar mangti ya yang. Anto sih kan mangti, anto sih kan pun mine. Nó lumut aja cái khối này chùa, lumut à, lumut ada. Jika lihat itu biusit lumut aja. Kêu sao cái lumut ada khối này chùa sih dah. Lu khối đi sih là chỉ nói sih đấy đồng sĩ à. Lưu thoại mà lưu thoại đó. Các chén lumut à. Cái này chuối chứ đã, mà đi ở chỉ nói chuyện đồ gì, cái manfaat phát cái gì xí bản thải, chỉ cái li biển hấp má cái món này chứ, cái đòn siri đấy ạ, đòn siri Cina, cái siri Cina, chỉ cái li biếu này chứ, chúng cái này cháo chứ đã, mà đi ở chính trong thái độ thái hoài cái gì à. Jika lihat kan cái chó cái biển hấp má cái chó, chúng cái đó biển hấp má này chứ đã. Jadi lihat zaman ada sih kanคนเนี่ยlihat teknologi ya, คนlihat kayak kemajuan zaman ah, dia fungsinya lihat itu. Banyak hal-hal yang belum kita ketahui ya juga. Banyak hal-hal yang baru yang belum pernah kita coba. Jika Pak Menti, balas sekali lihat Pak, nhưng mà bông phải chung kết kêu ấy chỉ sĩ hiểu ra mai đồng sĩ kỳ xịt chiêu à. Jadi anto ba kỳ cổ phun miền yang này.
chỉ có lý sẽ trung châu này mặc phí kéo sau sẽ trung châu gặp phí chứ cái điều thì thiên đông sĩ chính trong mua chính trong thằng nào mua là biết gặp mèo chắc cái dịch thế này rumput laut chính trong mua chắc si mình thằng nào mua các bạn itu abu set trong trong thằng nào mua abis các bạn rumput laut jika jin sebenarnya pak an ketinggalan zaman ini mah ini mau salah jika micin mah jika jin antau jika ngerti ya banyak hal-hal yang kita tidak pahami ya. Ke bonggol pisang ada ke Trung Châu sủ tủ lọ đi đây đó cái tại hạ mấy cái tủ lọ cái sim của gì juga này xịt最终改了cái bonggol tại hai đi đó các bang tít terdapat di kayak jelly ba最好吃đấy kalau untuk di kayak kesehatan 最好呀 jadi mana tina kan uji hosit lah kina kiểm đó nát tròn hế sẽ chẳng này phải eo cái này cái sẹo trắng cái phải sẽ hút này chung cái kiểm cái xả đi à cái xả đi cái nát này kiểm đều cái dụ thiên phun đó thiên trong các chẳng ngô phun nát rồi cái này chơi đôi cái trong các hỏi xem như thế nào cái rasa đó cái xịt đó trong các hỏi xem như thế nào kenyal cuman gini sapak sadai juga phải xem bánh coklat sadai yang có nga toy có nga lin Thái Lan gì cũng hiểu nếu Thái Lan gì cũng bằng bởi ngô sĩ cái lô sĩ của như thằng anh memang Thái Lan gì cũng cái lô xích của Hy Lạp cái memang Thái Lan xích của tiếng Anh làm đó mình ngộ xí chứ mà nghe làm đó bắt mình ngộ xí ở đây nhìn Thái Lan đó bị ngộ xí Thái Lan đó bị ngộ xiết ya các tu yang mình có ăn có không cuma Thái Lan đó đã Thái Lan gì của Thái Lan đó bị ngộ xiết để làm gì của pohon pisang udah banyak yang bisa makan saya heran sering makan tai và đi cái sự dưới xong đó Nhật Bản kẹo trong lo chết xỉa lo sepintar-pintarnya anjing ada tetap makan tai ya ini mình nói Nhật Bản kẹo cái sụt xí đó à nhưng mà nói cái ăn trên mà cái mà ăn trên nhầm cái khi này hàng juga hiểu hàng tapi ba
Nhưng Australia tetap Yoshid aja. Jadi mereka merupakan kakak tuh kayak makanan favoritnya. Như bây xích kẹo liệu đó, các kẹo liệu cả nhìn xí đó. Đường bắt đi có ngày đó, cái cô nhân xích kotoran manusia bah, ini pun kẹo. Jong xin mau kawan à? Cái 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 tu memang các cái pilihan yang pertama ini nak. Cái chuyên nhanh thế các bạn. Makanan favorit lah, yang paling diidolakan. Sepintar-pintarnya anjing mah tetap makan tai lah. Anyong hina. Nyin si pun giwa. Bagi giwa itu kayak perkembangan tubuh otak paling baik kayak hina. Oh gimana liu? Ini pun kayak mau liu, mau kong jauh. Các ba như lấy lý ba sự gì nhỉ chỉ sát nhà xuống lấy lý ba lấy comment ba lý ba lấy chỉ sát đấy giúp mày đúng sinh ảnh đi ấy như lấy lý chỉ sát à như ba lấy lý chỉ sát nhà xuống ini Meleli tunjukkan bahwasannya kayak kelebihan ini kayak ilmu yang dah kamu itu datang ke sini mengantarkan nyawa dengan sia-sia. Ngay mày còn liệu như thằng không ạ? Tự nhiên cái ai xỉ bác ai mấy cái nghĩ xét. Các bạn còn đó, những cái ai xỉ bác ai mấy cái nghĩ xét. Kamu tidak segan untuk menghabisi diri saya. Saya juga tidak akan pernah ragu untuk memunahkan diri kamu. Ya. Punah ya kawan. Cậu siêu mà. Nhưng mà nó ngay trong mong bảy mà. 인경 할 수 이방 인경 이치라죠. Kojang tak sanggup ikutin dewa. Makanya Nyalin kan juga versi, Ngai juga versi, Tampala juga versi, Chin Yunfei juga versi. Masing-masing mempunyai versi, masing-masing mempunyai karakter yang berbeda.
Jadi ngai juga semboyan ada. Di balik itu saya juga mempunyai semboyan karakter, sifat, jiwa, pikiran. Ya ngai baik. Jangan kamu mencoba untuk menaklukkan orang lain atau membuat orang tunduk takluk. Itu sebuah perbuatan yang sangat bodoh ya. Ini nggak boleh taklukkan ini. Như điều bạn hiểu bệnh nhân các tunduk takluk, chính phủ aja mau khả năng hiểu mình ngay tunduk takluk. Cuma nggak suka ngay kham bộ như đâu sao liệu. Untuk likin pun như ada. Untuk likin pun juga ngay thu cho để su mất gì mà đó ngay kham bộ như đâu sao kham chiêu liệu. Ngay lối xích của cái thằng kham chiêu liệu. Ketika ngay pun kayak penjelasan saat itu, ngay Alung Sin yang dulu itu sudah lama mati, sudah lama dikuburkan. Kasih ngay sit siang untuk menghargai jejak Nyin, menghargai jejak Nyin, sebagaimana untuk saling menghargai antara satu sama yang lain. Tetapi di saat itu Pak, nggak berubah pikiran. Untuk apa kita menghargai mereka? Apa sehebatnya diri mereka? Mereka itu siapa? Apakah mereka itu mendapatkan sebuah mandat ataupun mereka orang-orang hebat? Apakah mereka pejabat? Bahkan presiden pun aja ngaco kayak ini dia yang mana? Kalau misalnya gitu entui yang ada. Jadi di situ harus saya memberikan sebuah perlawanan. Itu hiểu chung dia. Apalagi chung itu jangan kéo yang sisa langkai. Kan itu memang kéo nyamin doa. Jadi diri saya itu tergantung siapa teman saya, siapa sahabat saya, siapa kerabat saya, di mana saudara saya yang benar. Jadi alih dit ba, soji dia kayak hamdo jengga kok membenahi diri, memperbaiki diri, dan juga mengelola sebuah mindset. Mindset itu paling penting, siang Papa. Jika mereka itu terhadap diri kamu demikian, untuk apa Anda tuh hargai mereka? Untuk apa Anda itu merasa takut mereka tersakiti? Mereka orang-orang orang-orang bangsat juga kok. Orang-orang para biadab juga, bajingan juga kok. Jadi nggak ngisi jawab. Untuk nggak ngisi jawab. Jika Anda itu ingin dihormati, Anda itu ingin disegani, Anda itu harus bisa juga mengsegani seseorang, menghormati seseorang. Tetapi sebagian dari mereka itu bukan manusia lagi, manusia yang berjiwa binatang. Untuk apa kamu tanggapi? Untuk apa kamu hargai? Dia itu bagian apanya di dunia ini? Dia itu siapa bagian dari hidup kita? Ini Maisa. Tetapi jika ngapan so ngalip ya, mereka itu saya selalu menganggap mereka, saya selalu menghormati mereka. Saya selalu mengagungkan orang.
Bahkan orang-orang yang bisa datang untuk menemui diri kita, saya mengagungkan dia itu sebagai raja. Nya agungkan jejak nyina dah. Walaupun kingai tamu dah. Lai dong ngali dia cipin raja biar ada. Nyin lai dong ngabu kali ya. Itu pin raja biar ada. Gaman ngomong pin raja. Kopi ngai chung ni sit. Sit sui ngai kamun ge. Nyi sit lang atau sit biasa. Lalu nyi sit bakso atau sit fon atau sit mai. Itu adalah raja. Tamu adalah raja. Ngay mengagungkan jejak Nyina kawan. Tapi kan Nyina cái môi tôn trọng gì cả. Ngay được hiểu tôn trọng nhỉ. Di situ ngay siang Pak, saya itu salah meletakkan posisi saya. Ketika di mana tempat yang kamu tidak dihargai, di mana tempat yang kamu tidak dihormati, melangkahlah lebih jauh cari tempat yang nyaman untuk diri kamu bersandarkan diri. Ngay mấy cái nhìn nào ngay, ngay mấy cái nhìn, mấy cái nhìn nào ngay, cái chợ phố kiểu ngay chỗ ngay có lòng gì chứ mà còn kia, khi trong còn bay ngay chiều ngày ăn hấp chỉ dinh mà sẽ ăn kịp rồi ngay, nhưng còn chỉ bay à, nhưng mà soi à, nghe còn là soi à. Như phố kan, lah kan punya jangan langsung gongcut, gongcut lain tidak ada yang harus saya tutupi. Jadi melalui kayak phố dah, kayak phố sebenarnya apa? Ai pun ni pun cian ni orang做头路，jadi ba kisi to, kikan kayak phố kong, kayak phố si to lui ni ne kong ni mau kau ki mau kong nama yang pan ni kong, mari kita còn như ba cái ăn số khát như dưới bờ như còn chỗ đấy khéo phá đi cho ăn hấp gì thằng dưới bờ như ăn hình mà đi đâu xì thòng nhiên lơ tiểu xì gà mẹ đâu dùng hình đó để đi còn đó ba cho ăn ăn không thế cái tao buồn chân buồn nhẹ không tapi cái kan kakak pokok kan lihat yang tiểu nhà mẹ bây giờ những siêu cả bahasa còn à những siêu còn bukan buồn chân à để cho mấy ngắt tụng mày xăm xịt mình lihat như một buồn chân aja ngay bên như sắm mình liệt tổ theo lúa như còn thầy chi bay bay à cả hạ nhá nhưng còn ngay đuôi hiểu còn à hả ngay mà ngay tụng mày sắm xếp mình liệt ngay bên như sắm mình liệt tổ theo lúa các con chi bay về cả các con điệu nhà mẹ cả coba kayak phố thằng đâu à cái phố langsung sampaikan pun ngay gimana gitu kita ăn một lít à cái phố thằng ăn một lít đâu đó các cái khiêu của gì hả cũng là như nào các mươi như shit bảo ra bỏng cũng chỉ coi như nào liệu mình bữa nào luôn sẽ lui rồi theo lúa như cầm pun ngay kita lui nè pun ngay rồi theo lúa còn cầm như pun ngay kita lui như gì còn chỗ đấy à còn con ngay cho theo lùi còn à như cầm bút ngay kịp tổ lùi dịch bạc theo lượng bạc theo nhớ mấy lượng bạc theo thì chợ cũ đắng á chợ khuyến tỏ à bạc theo mấy khai là hắn á chợ mấy tỏ à như hiểu bút kịp tổ lùi vậy nào mấy còn bút ngay buồn chân cho theo lùi ông gì xí đấy ngay còn nói gì xí chứ mình nói chuyện có lùi đâu nó mới bây giờ ship theo cho mấy chi bay bay ship chữ ship thật à tapi kan ke penyampaian melewati peta jika kabar burung chừng như sống trên mỗi gần dưới chạy như nó báo ấy pun chân tôi theo lùi rồi
Tapi hanya untuk mengharap mun ngai sung sin mau mengharapkan yang hendak mengharapkan ngai tu cui moy. Ngai tu cui moy yang mengharapkannya menunggu sebuah harapan yang tidak pasti yang thay cipai. Ngai kia ke soi koi fung hiện nay tiêu ung đó. Tận như mấy tiêu ung ở tận như mấy tiêu ung đó. Ngai hi mấy dịch kỳ tiêu mấy dịch kỳ tiêu mấy dịch khủng xiên chậm dịch kỳ tiêu pin ngay cả sẵn sàng hi tiêu ung á cố chẳng. Kapan balik Kalimas? Lungko kapan balik Kalimas? Tengah lo Kalimas ngai pun kêu selalu yo ah. Ngai pun kêu selalu yo ngai tolu yo lo Kalimas. Ngai jin na mang yului mang lo Kalimas. Ngai mang yului ya. Ngai mang yului ngai mang lo Kalimas. Từ ngai yului yo ngai tolu yo đó, ngai lo Kalimas. Cái ban nàn min đó ngai kêu chiu rồi. Cái ban nàn min chèo nàn này như thế thông chuồn này đó. Cái ban xì thông như thế ngay trên phong ai pun kêu lui à. Mau lui 20.000. Đấy, nanken monggo. Makanya mau lui 20.000 nanken. Mấy con người đó thầy chỉ bay bay cấp prayoga pangestu aja maksud thằng kia còn pun nhìn lui cho theo lũ apalagi các lũ trên sebenarnya mah ngay sỏi pun kia cho theo lũ ní còn đèo nhà mẹ ní còn bây giờ còn đèo nhà mẹ mình làm ní còn trước đây bây giờ nghe đuổi hiểu còn à nyamanya lihat sandilam kita menyong komentar ngai dah kita menyong komentar ngai ngai tentang kalimat sang sewa sebenarnya ngai pun nyisip miliar cuman kita pun kita ngai cito kita mai kong kalimat sang sewa atau kalimat ama istri itu yang mana sebenarnya ngai pun nyisip miliar cho theo luai cuman kita mai kong cái kalimat GC còn cái đâu kalimat nhìn lên bông phải pengungsian demonstrasi ấy nó lại ủng sĩ kan cái thế cái mấy còn các bác ngày pun cái nhị miliar cho theo lúa như thế nào cái tụ cọng có bị sao làm cái gì đó tụt chén vô còn tiểu nhà mi vậy à chén của nhung cả anh nhung cũng vậy đó các bác như còn tiểu nhà mi vậy cái gì còn tiểu nhà mi bây giờ như khiêu bầy gì anh cũng nhìn tôi theo lúa nhà mẹ ở nhà phân phối giờ được chạy cũng đi bị rồi như nào như mỗi nhiều mấy đội bao ẩn độ mi cho xí lý này chủ cho lượng lý này chủ cho xăm lý này chủ dịch bao ẩn độ mi cho xăm lý này chủ cho xí lý này chủ cũng là luôn chính cho theo lúa nhà mẹ những tí quy khó thọ có lòng này như nào nhìn khiêu một kiện gì các bạn nhìn khiêu một kiện gì một du dịch lượng bạn theo ôn nó tự nhiên xin thấu lui như nào như lui dịch lượng bạn theo các nhất đèo nhà mẹ lui cả nhưng như du lui chẳng hết cái nhất đèo nhà mẹ lui vậy cả em lưới giờ còn chạm mình lẹ rồi mấy bên còn thấy không ai nhưng một cái còn theo lúa sáng sẻ bây giờ như dịp bạn theo lấy cái cho theo lúa mấy chặt khu đó cho tôi hành keo à mấy bên còn thấy bơi
ngay lu xả liệu you more you know hắn xì cái còn ở tàu bay cái này còn cái tụng ấy mày 30 miliar đây còn cứ những miliar tổ theo đủ ấy mày hiểu không không tiền chi như là cái thật phút tiểu cái mấy nhìn ngay mấy cái như đó tiểu nhà mấy nhìn còn bay à mấy cái như đó tiểu nhà mấy nhìn kêu chỉ nhìn còn bay à chỉ đâu kêu chỉ nhìn còn bay đó tiểu nhà mấy họ như shit thân phận hắn là này dẫn như mấy cái này còn các chị các nhà còn kẹp bạn miliar đây như này còn trillion này à như này cái dịch bệnh tự nhiên ấy còn tổ theo đuổi xong sẽ cái ấy còn lý đâu các đấy chịt bắt các cái đồ mang tiểu xì nhà mèo ngay chẳng chỉ tội như một sáng giờ xong rồi lấy ngã bụng khai li kèn to lấy chìm ngay à lấy thông ngay à như bún xì thông ngay mua xe này nhưng mà như bún xì thông ngay mua xe này như ăn hùng hệ luôn có như ăn hùng hệ là có một méo ngay mình là có hay là có sẽ ăn kiểu một tạ thông yên ngay mua còn tạ thông yên này ngay còn mấy bác ngay còn ngay chỉ cái ngay mấy còn hỉ là có sẽ ăn kiểu một tạ thông yên ngay mua còn tạ thông yên này thà biết mà sang sẽ năng khỏi dưới lấy chim ngay à nói tiểu nhà mê bơi à như còn tiểu nhà mê bơi như mọi còn hay là có dẫn kiểu một tạ thông yên dẫn kiểu một tạ thông yên ngay mấy còn tạ thông yên xong rồi ngay mấy còn tạ thông yên xong rồi ngay còn cái dịch vụ phun xì thông như này cái dịch vụ phun xì thông như này cái dịch vụ phun tiên tri như này tôi sẽ kể bác ngay pun cái phun tiền pun cái số theo luôn bây phun tiền số theo luôn như ai xuyên cái tại à như ai xuyên cái tại sẽ chẳng này như phong á xì sơn á xì kiểu thiểu còn thái chi bay à như bây phun tiền như chỉ bởi phun cái đó theo à thì bạn theo được bạn theo nếu mà ngắt tụng ấy mày hết như bây giờ cả bạn theo ngay phun như xăm mình liệt à những mình hiểu không có khiêu chỉ nhìn cũng bị phiền đâu ke Prayogo Pangestu aja ada nomor 1 di Indonesia dari 172 negara dia itu bagian yang ternama itu bagian yang ke-44 Jit Pak Citsip nih jaket ka lihat fan tanpa ben Jit Pak Citsip di jaket ka itu sisip ki phai đó đó Triyului Prayogo Pangestu Pangjun Phena cái xì xếp chặt kết ca xì xếp xì chặt kết ca đó cái đó phải ở Jinny phải ở chút xe đó phải ở thì xếp xì chặt kết ca cho Jinny đó mà đi cái lót đó nó xì xếp xì miệng đó dari diệt bạc xếp liệu chặt kết ca như thế nào cái Tuhan mau hungin mau cũng pun nhìn pun chân cho theo lúa bây giờ như tới nhung khéo chỉ nhìn cũng pun ngay à lùng chín cho theo lúa nhà mẹ chia hỏi như ba như chuẩn như kiểu thải bạo bản đâu vậy nào mấy cái nhá cái lui pun ngay hạ bù tát như nào bây chút ấy kim khuyết ấy là lu tuột kẻ bạn theo như nào như hạ rồi như nào ê nhớ ngay cột siêu như nào nhưng thải chi bay như cho theo lúa bắt đầu ăn xè như cho theo lũ bán xe nát bữa ngày dịch bạn theo được bạn theo bán xe bạn cái ngày không cái chỉ các em hay đối ba còn lẻ đâu à thầy phổ cho nó chim hết đâu à mình nhớ đâu kêu chỉ những sĩ là bảo cho người mới như kêu tuổi bùng xoay những cái trọi đi đâu follow bịt đi đâu lấy chỉ trên miền phủ này những cái gì ba他可以講cái nhìn cái講à đúng sẽ chụp cái măng
Namun kiju kita lu ya, nya cadangan lu ya. Jangan juga Pak Hotel,最多吧都有比起，你们好落来的，你有500条啊，你可以啊，但可以 untuk 来考啊，cái gì mấy chả khút ấy chả Pak Hotel à, mấy chả khút à, vì cái may nhìn chú cô quỳ à, may như là đó nhìn xịt bạn nhân quy xỉu đó chú cô quỳ à, hanya lo cái chặt tuồng ở đó, cái chặt tuồng ở đó, cái khơi khút ở đó. Khơi dịch meter kali dịch meter ấy khura me nhị kali gì các con dịch meter kali dịch meter ấy sao 80 kali 80 chúng ta nhìn 80 kali 80 chứ như ta nhìn dịch meter kali dịch meter chúng ta nhìn 70 kali 70 nhung cái bức bạc cổ điều nhớ bạc cổ điều lấy gì sao có hầm ngay muốn ngay ở biểu lokasi mà nhung đó nhớ ai biểu hiện bạc theo đây untuk nhìn cái xịt bút à untuk mai lagi kian untuk mai ke bertahan hidup selama điều xăm chẳng nhớ à nhưng mà nó sẽ lùi mà cái như cho cái buổi như tao xin cho cái họ ngay chỉ này số bộ sẽ có bi buổi giống như cái còn lấy theo lối sáng sẽ cái cháu ấy lượng bộ phận mày cái mua lượng 3,000 xoay ngay cái như bật không bật hả như thế này tôi theo lối gì à cái chỉ cái tôi xuất thải hơi tiêu thải cũng ngay như nào nhưng mà nó cái xe kéo tuổi cái khu tiêu lý tiêu xe sao bắt gì mà như mình đồ ngay đu như mình đồ ngay đu thì cái xe kéo lạc tuổi họ lý tiêu xung tặng cái bên lý tiêu xung tặng người shit này thọ đã theo chịu thì dùng đó biểu là theo dùng thì bên này tiêu xung tặng người shit được anh như còn chơi với ba trên bộ ba bà gì ba thật phun xệ ngay mấy dù cái cũng thấy bây con ngay cầm giảm minh như đó làng xuống cày mình đã ngay cầm mình giảm minh như đó cày mình đã langsung tapi nhiên người lui ba thật phun xệ luôn untuk pun ngay xiong lấy cho theo lúa ngay ngầm khen tay như hanya Pak Hotel yang cái những cái may cái gì chặt khối đó cho tôi Pak Hotel ngay tay gì nhìn ba mấy cũng thấy phiền nhỉ dia cái rủ có bộ sikan rủ bộ kẻ thông mổ cá kẻ ship thông mổ phết cái dalam jangka waktu đó hanya sekitar 4 jalan ya langsung juga hasil lah tapi ini pun channel Thai ini mấy chả khối aja ngay cũng mấy chả khối aja 70 kali 70 aja Pak Hotel như là mấy gì cái cũng cho theo lối thằng sẽ nhưng mà còn là lý do như nào chắc lý bay cùng lượng xăm cái lỗ à cái anak buah chân phụ trợ Fortuner anak buah chân phụ trợ Fortuner cái anak buah các bạn chắc lý bay pun ông đi còn kéo ship theo còn kéo bạc theo đồ hành nhiều cái tâm với thị phong đó cái buah chân phụ đó mua phải buah một phải bộ đã biết mê có nhìn chân phù du lặng xuống giả lọ dư nhau hay chuyện gì ta sẽ còn bạc mẹ ta kia sao khơi trò hồn là cái juga đưa cái này chỉ có anh thấy trả sĩ nhân biasa juga yêu cái như cái còn lấy theo lũ các sĩ ship theo lũ đó bảo gì ngay đồ xây chuỗi ngay mình còn phên nhé ngay cái gì ba bột không bột hạt như lưu vậy gì lưu Pak Hotel đó các bạn có thiếu đua hẳn mình tụi mày hẳn nhà mấy lý giải tỉ ở các ngày này khơi các sĩ mình nhìn khơi ở bên nhiều như hẳn này phân khơi à hẳn này phân khơi dịch meter kali dịch meter berarti kan CP chân cái 20 kali 20 CP chân hấp chết à me may nhìn cái panjang kali lebar kawan me may nhìn cái này hanya mấy chả khụt untuk lấy chim rezeki yang hidup pak nhị theo à nhị đâu có gì cái còn theo lúa ấy nhớ theo lúa bắt thật phun xe untuk pun ngày à nhà mình không xây nhìn kawan nhớ theo lúa bắt untuk pun ngày ba thật phun xe như gì ngay ti ngay cái perjalanan từ Bhutan
giữ suy ngay cảm phân khâu khung đó nghe tôi ô lì ôi như nào chỉ lý trí ô lì ôi như nào là bên ngay đi ngay trong sự ngay hắn juga kesempatan ngay cầm giờ hàm mày thong trái yang ba langsung này chỉ lòng nhất chưa đấy nhị ship lang theo lòng nhất tùy mũi ngay ngay mấy dịch thông kỳ dạng 33 條，老超咪就40兩條，咪เป็นon AC เป็น咪嘅บน嘅ลิ้น on 嘅 tip 咪老超47條，ngay咪22條，都可以เข้า兩億，咪超河老超5億啊，เข้า5億啊，chưa đó，冇đó都好啊。Nhớ là nhị siêu đang theo hiểu mệt máy. Untuk pun ngày đó kan như còn ngay korupsi đó. Untuk pun ngày đó. Kedua anh se lui à. Anh se chuối à. Cái chỉ cái ba kita sa cậu lấy cái hầm màu cải lần mì đó, cải lần mì. Chỉ có cậu giả cuồng cái sa cậu liu thầy quá chỉ cái cậu giả cuồng họ. Ngay mấy còn thấy boy kawan, ngay cả kelas berat ya, cắm xì, cắm xuôi, cắm sát ya, cắm xì đó, cắm chi ẻ xa trong cái này chặt điểm chung chết bạc chen này, chết bạc chen như chi kiểu chặt điểm chung rồi, ngay cắm trong khâu, như cắm trong ngay trong khâu, chặt điểm chung chết bạc chen à. Chi ngay ẻ xa, cái đồ hành cầm, cái gì ba mang cầm xì tươi ba nhưng mang xì cái còn theo lùi không sẽ, ngay bên còn thấy cũng ngay, nhiều sản phẩm được sản phẩm nhiều sản phẩm mấy học liệu rồi, cho hiện nhị chip theo không em, suy cho em mệt vui như này đó, suy cho em mệt vui như tapi ngay còn phổ liệu rồi. Ngay còn phù hợp điều cái nhỏ lui ba ngày còn phù hợp điều cái gì cái xăm xì thông một cái này mày chiêu tụi lấy khẩu chỉ còn ngay cái chiếc chiều si ngay thân bà dạy tâm mày bằng ăn cụ được tapi biết với những ngay juga 10 giang này mẹ 10 giang sau rồi cái nhìn xuống lưới đây hiểu xuống lưới đây ngay mẹ cái chắc mẹ còn lại cái phát khâu ạ liên à ngay dù udah teknologi yang strategis cái chi dạo đó cái chi dạo đó ngay menutupi ngay cái trả ship nhanh sắp đổi lưới đó cái dịch động trả nhất đó ngay chỗ trong này nhớ thấy mày nắn giống untuk ngay cổng bởi vậy siêu xịa ra mỗi nhỉ bởi pun ngay siêu xịa ra cái tôi lý nhìn cái làm số mẹ xả thôi mẹ sao kiểu tôi em lăng anh chỉ các hanya còn bạn thiếu gì à các đồ hành xe chuối à còn dịch dòng bạn thiếu lượng xong bạn thiếu các đồ hành xe chuối kita saja hạt tận duyên à langsung mai thông xin xả langsung loại khâu sang mai lượng thong à mai lượng thong loại khâu và các cái lokasiจะhạt xíu kể sao cái này chỉ bốn nhìn à kể sao cái này chỉ bốn nhìn kể sao cái trao điểm trung hàng gì chạy điểm trung á chết bạ chuyện nếu sao dịch như đang chọn nó kiểu lối cái dịch như là hàng bạc chạy điểm trung á như cái sở nghi cái lý chết bạ chuyện à cái gì trò chơi theo lối tôi cho cái kêu tuổi nhóm trùng mô lượng theo hộp chơi mô lượng chặt trung trong hắn yêu mệt lượng theo săn châu chỉ lấy ổn tụ lấy chăm sổ còn coi đâu không hết các ba ổn tụ ngày ba như cầu xe vận động chỉ như cho xe vận động chỉ không
như cho xe phần nội gì như đây ngay mẹ học đây nhớ sao còn ngay clip đây xa xa ngay pun nhịn bạn như xa xa đây ngay pun nhịn bạn sai pun ngay mẹ học lại đó còn ngay clip aja ngay pun nhịn bạn comment to chỉ ra pun nhịn bạc chen comment nếu có trong lượng hong sĩ xăm hong sĩ để bạc chen à những con hả đó con hả chịu chút đi không đó bạn giúp bạn đồ nào cái gì vậy đó chén phụ ai kia này kiện ninh 4 ngày à chén phụ đó ai kia này kiện ninh 4 ngày à hanya những con hả yếu thật bạn đồ nào ứng xong như trận đợt tiệt những lọ hạt đeo những con hả những đó này kiện ninh kia lọ ngay là không tận phật bạn đồ mình nhẹ con có kiểu ấy pun có to itu bisnis dari guru saya 50 aja guru hanya konlip ya komen di chat titik aja pun bang Cian mấy còn hanya itu bisnis kelas dari guru ngay trong si son này dịch liệp si bantu nah berarti dia ini itu bisnis kelas dari guru saya 60 aja guru ayong ada dengan cháu xì son à dịch liệp xì bác mặn tốn kỳ tỷ tỷ mấy mặn tốn hay cháu xì ra kỳ tỷ tỷ à như kỳ dịch chân chặt tỷ tỷ như kiểuงี้chặt tỷ tỷ mặn tốn à chân chặt tỷ tỷ kiểu luôn cảm ơn ai kêu cảm ơn ai à jadi tukang fatluy kan hamalin tukang fatluy liu pun thiên konto bendahara tukang catat ya mumi yung mumi hồ chú chính bây giờ mumi hồ chỉ mấy mấy dịch bao cái mấy lặng xuống mấy xịn tấn kìa luôn mày bantu lah kau jual durian mày lưu liên chuẩn tận mày chi bài lui cái lưu liên nhau nó mày lưu liên nó xây lui gì à ngay một theo đủ rồi ngay cái ngay buộc phải hơi cái bộ theo quậy theo phụng hiền ngày nay nhịp nó hấp đủ ngày nay kỳ mới cái đã chạy mày chút kẻ bạn trên à theo phụng hiền gì à mới thấy phụng hiền nó sẽ phụng hiền gì à nếu mà ngày xỉ mày lưu liên ngay quậy theo phụng hiền chỉ này bằng nó hấp đủ à kỳ mới cái à mày kẻ bạn trên saya jadi mandor tiap nonton kasih beras 1 kantong Seuli nah teu mandor teu conga mandor dia teu mandor untuk pantau ngalip ya mandor pantau lip ham tau mandor pantau lip chỉ một sam tra cha mi à vậy sam tra cha gì một ai mày nay phật nhìn mày cho mày phật nhìn mày cho mày một ai mày hôm mai cuman mày có phiền gì yang misalnya dia kan mi kan ban 4 tahun anyi mày 4 tahun nào nhỉ chứ bởi các ngày kan pun nyi wa ngày pun nyi mày mày đoàn quy đều yang ngày pun nyi sam tra cha sam tra cha nya masih meti do kawan juga kantor hijaya di thongcha 10 ton berarti 10 ton sampai 100 ton ya pantau ang liba tận nghĩa sampai 100 ton hôm nay mày cuma mau main kui cái liu pun thiên kon cui setia ấy ngama baju gaji ya dia nyat gaji si patio nang hoi keti itu nang hoi lui ya nang hoi keti nang hoi lui ya asal pokoknya jilid ketikannya jilid si pagi n hay a yang đó jilid bốc bằng đồ này nó son tàu si son này mấy ăn keo sẽ ăn keo ngày mình keo tapi ngày mày du lui nhìn ra
ê ngay mày to lưới nhìn ngay du lưới nhìn ngay du lưới nhìn ngay cái mày chỉ bài tham to ngáp pen nhiều cá đó ngay tay cái una nhật con bài nhận đồ besok cari siput buat sayur jangan lupa ajar saya guru mie siput mèo cái mèo mie siput cá hầu của mẹ họ thiên lô của mẹ họ thiên lô của mẹ chỉ bay dễ hiểu không thiên lô đúng còn gitu rồi ngay anh hình hi thì hiểu bay thủ số ba ngay ông kita đã thiên lô của mẹ ngắn hình hi thì hiểu bay thủ số gì nè jadi ngay mau mày kita dah ngayว่าanh hình hi thì hiểu bay thủ số gì cái thiên lô của mẹ họ bị kỹ chất nó còn ngon dễ lo bị kỹ chất tận của chúng còn cả tăng lo thiên lo mấy không kita là nó mới thua đấy gì ní số thế mà thế sao tôi thua đi đâu cho mày thì hiểu bay số à mày yếu thua đi đâu gì ní buồn à kita là họ lấy tiền chi của lại à lấy tiền chi của lại dẹp liều tiền chi của lại tiền chi của lại cho lấy tiền chi của gì ya mấy thông một phím gì họ là mấy thông một phím cái chiều lui dịch chả đi bay quá sắp bằng chứ nào là tiền chi luôn Sony Hoàng cái langsung chậm này hay cái Malaysia ún chó cái bên những cái con cái thì mấy đồng sĩ hàng ở bể sĩ jadi ngày mấy pun ki untit đủ xi men ngày mấy pun ki nhịp theo sau cái sải jadi nghe hầm ki chọn lấy đó hầm ki chọn lấy ki băng cả là heo xuân nãy xài phủ nãy chủ lại sang chiếu ghế jadi như thật ngày đó ngày hằng ở bể hế nhưng ở bể hế có hay ngay ô nhậu như kẹt lại bụt ngà chơi rồi ô nhậu giống đó sao ô tới nhậu đó về phòng nó khu như đằng xuống ngay bán này nghe ô nhậu ngay phòng bì giống đó jadi bán hạ chơi đó bằng nhiều bán hạ chơi ô nhậu giống nó bằng nhiều cái gì các cụ quý lộ xích lọ nhưng mà phải cả ngay lót điện ha một cái lót điện ngao ngá chơi phi đâu ai họ tới vì xong ai họ bật cái chốt ai bật cái phăng họ thì phong đâu để đi các bác bằng theo cái gì duy thầy sao ôi nhỏ cái bật nó chơi giống đó cái gì duy thầy cả Sony Hoàng trọ trọ ô tôi nhỏ bằng theo sao bảo em ô tôi nhỏ theo bằng theo Sony Hoàng cô trọ trọ này bề muốn hiểu bề hiểu chị như sao jangan kadang menghalang tapi Sony Hoàng ăn thấy có cái gì hiểu nhà mang hỏi cái bên cái lọ phật tôn chúng ta so bà con tôn là cái tù sĩ đó cái gì ở cái Thái Lan si hiung cái Thái Lan hải si hiung ở hiung bằng kiểu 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 kencing lap pakai
Isu gaji berapa guru? Mo, tu chân. Ngay mới dùng tỷ số ấy. Dùng xét may thay à chơi theo. Các nàng hỏi bún ship theo. Nàng hỏi bún ship theo cả. Nàng hỏi lưới hay bút chơi ấy tu. Bút chơi ôi nhau cả lót bún khu lực. Tất cả lót điện lót trận thì được bằng theo. Hay còn đi xe hình như cái nhậu mũi đó. À, cái nhậu mũi mới dùng tỷ số. Nhưng liếp à cái nhưng chiếu này không đó. À, các nàng hỏi đụng ship theo. Tô lưới chỉ có tô lưới chân mày. Chỉ có tô lưới à. Cái dụ lưới tô lưới à. Chân nhậu mũi à. Cái cái xí hiệu anh thấy có ngã sư phụ.因為兩班自己都講何謂phải tập自己師傅啦嗬。cái時候用ngay去了香港chọn ngay thầy kết lâu. Wow, hi thầy kết xã chịu đó à. Wow, xin phân hiểu giàu theo giàu. Mình theo mình nó xin còn cả mấy chuyện thì làm ăn nó hả. Wow, xin chỉ mô xin sayang à. Mang đi đồ hà chọn khi một phi đi xin đăng đến số bạc quân à. Đến số bạc quân à. Đến tôi tép chút đi xong phụ này tép chút đi. Cái siêu đều cái siêu còn là sư phụ ăn thôi có sư phụ đó. Hay cái hành thuê chơi sai cái còn ai youtuber cái youtuber đâu. Cái youtuber đâu. Người thầy kẹt điệu hả. YouTuber mang đi chọn số bà, chính trong bên YouTuber chọn này làng xuống tiền số bà. Xong phụ tay bà chốt số bà chán được số bà kun tuần tù xế đó. Nó shit hi. Man yung phát hình dạo cái khả nghĩa là phụng thầy. Ngay chú chỉ đồ an chi lượng là cái chỉ xì hiểu. Bài an chơi có, bài an dân bỏ, cái sư phụ. Nga dạy sân kiểu sư phụ bài an chi lượng, nó đó. Cái xì hiểu đó. Lungko tadi ngai ada lewat depan rumahmu. Agung lewat depan rumahmu ke Bengkayang. Masa sih? Nyi ju tanga ligo tamanya may singgana. Nyi bati ngabu abe mo ngabu liang manhin. Ngabu ba liang manhin. Ngot timen ay liang manhin. Nga samping bu hay may. Kaysa samping hay may nyi tisi. Jia sifu udah kabur jauh tak berani masuk badan takut kena sapu lagi hewa. Cái sư phụ anh chun cầm吹hỷ linh thung con hỷ linh kia rồi cái sư phụ bảo phụ dạo juga. Đến cái sư phụ anh bảo phụ dạo. Jadi cái theo cái song dạo song cái thiền phổ chu đủ phẳng này à. Bất thiền hẹp gì. Đáp hao lại xì gợi nhà thiên. Xì. Ngang đen ngang. Tahu rumah ngay tahu
Umamu oh như tàu như như hành như mê singa leo kalau nyi tinggal bu you hành như singa mê singa kalau nggak juli ngai banyak juli liha ngai mau cuma mendosel ada bengkel las oh samping hewa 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 simpang ada samping samping aja bengkel las saya seliwa nhiều tí kalau nyi chỉ tổ du hành mình sinh ra ngày mới du lịch nên tôi kiểu ngày băng chuột môn đâu có ngày chuột môn ngày tụ mồ liêu ngày chuột môn ngày hì ngày kan tagi ngày oh ini tinggal di simpang 3 oh ini tinggal simpang 3 oh meja này simpang 3 meja này simpang 3 itu tadi nyi kau saya ingin kemarin ngai ada suruh nyi lopo nah rambut oh kemarin ngai ada suruhnya lopo rambut oh ngày đi ngày ngày mô thì nhìn như mô hình ngắn kiểu gì ngày mô mấy chuột ngày từ ngày vụ khảo lý đó ngày mô mấy chuột ngày mười chó ngày sao ngày lỗ chân tủ đi sỏi sao ngày tu cái chỗ bệnh cái tu ngày mô chỗ bệnh cái ngày tu mô chuột rồi kia sifu sekarang ke Thailand operasi mata biar lain kali Tungki tak kenal oh ngày mua mày chuột này à ngày lý đó ngày mua mày chuột ngày mua mày cái sao ngày giờ chuột đó kiểu sao tùy mình cho kiểu sao sẽ ngày cái tùy mình sẽ chịu còn ngày đi đâu ngày chuột ngày lòng không chuột bút theo nhiều nhưng mà đi xã cầm bung đi liều đồ á kiểu sao giả sử gì cả kiểu sao cái sẽ chịu sẽ có mua gì phi gì đâu mua thầu vậy để sao số ba kiểu sao sale sẽ có cái lọt bạc đâu thành nhiều cái đâu na nó sang ấy chú xí thảo cái chậm xí ra nó chậm anh chú做蛇冇做蛇à sao cho cái nhìn xuống lưới lại ngày tôi chỉ nhìn做蛇了ngày chỉ mình học lại了cái cha mà lại ngày tôi thì做kim了ngày chim kim mới做kim thì chim kim karena ngày kan memang sangkut do masalah do leca chủ đi tahu trong ini terus kan biasa lấy chim ngay nó langsung không chịu gitu yang gimana yang mobil ini kapan selesainya Kong sebenarnya saya juga tidak mau lama-lama menyelesaikan mobil ini oleh dikarenakan karena kemarin awalnya dari awal pertama itu saya ini ada musibah sehingga agak kelamaan sebelum sehabis saya ambil mobil ini dari bengkel lain masukkan ke sini saya sakitnya 2 bulan lebih saya sakitnya itu habis itu saya masuk ke rumah sakit dan itulah yang membuat kelamaan dan juga kita ini kan baru pertama kali untuk berdikari dan juga mulai merintis. Sebetulnya saya ini tidak juga begitu, tidak begitu juga mampu. Bukan tidak mampu untuk menangani mobil ini. Semuanya kendalanya itu faktornya itu karena ekonomi juga. Ya, kita ini tidak ada persiapan untuk menumbuknya, tidak ada persiapan untuk menumbuk. Jadi kalau bisa semuanya dilunaskan, secepatnya saya kerjakan. Dan langsung kita, oh iyalah ya. Cái bước những cái xã hội sĩ bằng lo kia là cái con cái ở bên biển ở đây à đã đi ở bên cái jalur bên cái lo kia
ngay juga jalur ni pun sih nó làm cái ngày ba phụ kiểu ngày chống phụ kiểu ngày quỷ dọa cung ngắm cái langsung bắn chiếu lại chứ ngày langsung tổ chiếu lại ngày mua lưới hội thiệp ngày còn thật ra cái nhìn cái komentar yang trên cici kan yang mới thấy cái nhớ salon kan nào oh cái salon salon yang pendapatan jadi ngay chỗ tuổi lưới seharusnya ba pun pun nggak bukan nhìn ngay mikir nggak bukan nhìn lưới untuk thiệp nhìn cái mau cả ngay mikir nggak lopoi lưới thiệp nhìn cái mau cả nggak bung phải ngay xịt nhung thiệp bằng theo sang xăm theo sang xì theo kiếm nggak lopoi lưới cái lopoi kiếm lưới biết được ngay mày dịp tốt ngay tụi mày kiếm à dịp tốt ngay tụi mày cái kiếm lưới bila perlu banget coy dulu bang anak pun gini mega ikem lưới bố mà ô hết trong mình rồi cháu lột hồi ở trong lưới giờ chợ nào tới sau đó nhị ship lần theo chợ nào tới để ta ship của theo nhị ship lần theo thuần tội lưới à kỹ thuật lưới à đi chợ nào tới là các bạn giờ ngày mua à ngày chỗ ngày mua lỗ sẽ ngày mua thiệp nhìn ngày mua thiệp nhìn à nhà lưới bắn siêu ngày lấy ngày cả nhị rồi ngày mua đéo à lưới bắn siêu ngày lòng từ nhà sát chuột nhà ngay cả nhị còn cái tất điều nhà mi với đó dọn chết nhị ship được nhà nó không phải như tay tay mày xá lấy tôi không phải tay bẻ tay lấy tôi mày cho mày à chỉ ăn lọp phổ bằng bạn làm gì mi xá nhí là cả ship xá nhí nói điều liền ngay mua bằng sẵn như ngay hiểu sao ngã bùa lý hết tổ ngay còn ngã bùa lý hết tổ ngay gặp liên như sao sắp thật ngay mấy tí ngay gặp liên như sao bà tí ngay cách hiểu sao nhìn ngã bùa lý như xì ta mày nó xí nhưng mà hiểu cái như xì ta ngay ba mang cái như son thế rồi như cái ngay cái phải chi bày à ngay bên nhân sáu hay đối hắn của to bà cô thiếu à nó khơi bệnh cho được kia đi à ngay bên như nhân hen ngay mua cái gì còn mày mày nhìn nè ngay mua kiêng như này thì hả nhắm lô bóng chẳng ai đoạt một kiêng gì mày còn chứ nhưng mà điều nhà mi nhìn này kiêng nhỉ cái mày lời như cầm tạ ấy mà như cầm thon ấy mà như cầm chẹt nó theo nó mà ngay kín man như coi như này bác kín man nó ngay mua cái gì ta biết ngay man ở dưới lụa ngay mười man ở mô lụa mới còn man ở mô lụa dịch như coi như bác ngay mười kiêng như nào nhưng mà ngày ăn tôi kinh nhầm đâu à bên ngày mười kiêng đâu ngày ti siêu đâu à ngày kinh nhầm bác thật vốn to đâu à mấy còn như tay tay giống cái tay pin lấy được ngay tu tay pin bạc lấy tay mày bay chìm sát lấy cái tu bị kiêng nhỉ khỏi gì và đợt bắt tụi vô lộ nổi lại cái buồn ngay kia đang xì họ nhà lưới nào lấy nghe tôi hiểu họ rồi mà mua chặt họ ngay mua lưới mấy chặt à ngay mua lưới mấy sai chỉ à ngay mua lưới mấy đùm bù à ngay mua lưới mấy bông chặt ngay mua lưới mấy bù chặt cái bên này jadi sama đi vậy ya memang chop cái bên này jadi sama đi vậy tetapi karena tergendalanya itu bukannya tidak mampu saya selesaikannya bukannya tidak bisa karena tergendalanya itu karena dananya ini tidak ada jadi kerja kan perlu makan dan juga beli bahan sekarang saya ini memang 100 rupiah pun nggak ada untuk beli bahan ini dan juga ini satu-satunya mobil di sini maka kadang-kala saya ini kerjanya keluar saya tinggalkan mobil ini memang tidak saya kerjakan hanya mengharapkan satu-satunya mobil ini nggak bisa saya harus keluar juga karena anak istri saya juga mau makan phân thua chính là ý shit à thế cho nên phụ căn cái comment cái còn cái bữa nhật Natal ăn nói như bố khai liệu ôi nó Natal lên lui cho cái cũng tụm bố cái lọ cả mấy cái giả lụt đều mấy cái giả lụt à nó lọt hồi trời đi ngày một bún tụm bố ngay chỉ yếu quá ngày chọn vào lưới ngày bún ngã phân phổi bún ngã xề phổi đi hả bố bạn ngày phỏ chứ nhung bố biết sợ bảo theo lưới à đâu lý hả biểu siêu chẳng các bên bên phổ sao rồi đó
nhìn cá siêu lý nhìn cá to cá dùng cá tôi cá kiang à nó tôi cá kiang à kiang lý cá à Jadi yang ai mốt kiểu ya men rồi kiểu saya kan nanti ngai permainan ngai libong dan ngai beradaptasi ngai kêu của ngai kêu bên cái permain kan lý hawa ngai untuk tahu ngai ni ai bangsat ngai lý hawa ngai mang bangsat ni chụp còn hin no ni ai heo ngai ni phiền ngai memang phiền ni son hin lo apalagi ngai justru ngai phiền dia sangsainya juga menan kemolas-molas kayak samtangannya dumpul lagi ya tapi ngai kan menyongso ngai kayaknya co ho nyeti ngai kayaknya co ho nyeti ya wah ngai megang sap tapi ngai kayaknya co được ho ya ngai melas juga koji ya kacau chứ sao tiện một model ngai mau jual lem chỉ tập liệu ngai ta dumpul tapi ngai kan menyongso koji này chả đâu siêu ngai co sih ngay mới merugikan như mau rugikan ngay juga nhưng lý từ bị thân ngay cho bị thân ngay mới cho juga hồi gì nhưng mà mau lui ngay cho cái bài chỉ bay ngay mau lui ở thiệp nhỉ ngay mau ăn lui ở thiệp nhỉ nào đi hả nhưng tuấn này tôi bị thiệp nhỉ này đi hả mày còn bạn chân nhịp tuấn này tôi bị thiệp nhỉ à nhịp tuần nào có như thằng dưới này nhịp tuần nào suy này biasa ngalah setuju nggak nak mau lopo lebat cara nak mungkin nggak tahu mainnya bahan main thai chi pai ya di kampung kan mungkin cenderung juga prosedur bisa lay liệu kiểu lay liệu xăm lên kalau lopo bang nggak emang tutup nyi sanhin lo itu urusan kita berdua. Kamu itu tidak perlu harus membicarakan hal ini, menggertak mereka. Takutnya mereka itu mengalami suatu trauma yang mendalam. Kasih Baifan tuntut lo con kalau nggak oi mah. Dia bah urusan mah nyiga ngai nying cho gap gitu sah. Kasih juga kayak undang-undang. Rumah Lungko besar ngai udah pernah ke salon istrinya Lungko. Mbak besar ngebudu sepedok ci untuk head jula dong untuk jika kinto soi mu do jiu nyong leo man thai do mbay cái auman ngay to auman kia ngay itu bertanggung jawab ini nah ngay mau kemampuan nah ngay mau kemampuan kan karena ketergedala-dana kalau ilmu saya ada ilmu itu selain dari ilmu kan mau beli bahan. Bukannya tidak saya mampu selesaikannya. Ngay công chắc ngay cái phun lôi à. Nhưng mình còn phiền nhỉ. Ngay còn itu kan udah saya cat. Ngay langsung aja yang hincu hole wa. Ngay công chắc cái phun lôi holu. Như kìa. Nhưng mà nak mengal lu Jong, kapan bisa selesai? Kalau tidak kasih uang, 10 tahun pun tidak selesai. Sipnya nak kamu gitu, sipnya enggak hiểu họ. Kêu ngạo ngay. Kêu liệt rồi ngay. Nhìn nạ to lấy cũng phá. Nạ chung lấy cũng phá. Nạ to nạ chung lấy cũng phá. Nó lột phong như tem. Nhưng mà còn bay, nhưng siêu còn bay. Ngắm nó lột phong siêu còn bay à. Ngay mới chung kalau phát phô nhìn vào cũng mấy cái đó là đâu juga ya. Ngay mấy pun lopo cũng bay à. Nggak lopo cũng sih campur urusan nggak bisa selesaikan. Nyet ai đâu bihi. Dia nyet ai đâu bihi à. Ngay tu mesan như nào. Ngay chân nhé. Jadi jadi samlipai ya memang nggak jadi samlipai kayak kamu.
Tetapi sebelum dari cái sắp nhận lý bay ngay chỗ kẻ nhất ngay langsung juga như thổ lý kan chiu ở chiu chiu cả nó như một ngày lui ngay một tu sửa may ngay một lui hồ may một hồ tụm bụ nhỉ chẳng bắt hết ngay một lui hồ tụm bụ nhỉ nhưng tuấn ngay tôi mày thiệp thiệp đi à ngay còn một lui như cầm sang ngay mà như cầm sang ngay bỏ xài ra mà thật như một lui như cầm nhung tất cả ngày ngay còn ngay một lui à như cầm pet ngày mà ngày 10 ô táng à ngày 16 nhìn à ngay ở tăng ngay kiểm phó ấy juga hokem kiểm đồng pul kiểm chặt ấy juga hokem tapi ngay kan ngay à như ban trước ngay là không tổ chút nhỉ kalau pun gimana toloi ngay kan ngay kan ngay 10 bước nhiều hình mệt ngay 10 bước masa ngay đâu 10 bước nhiều mệt pakai thong nhìn phát nhìn laci mantula chết cũng ngay đâu 10 bước nhiều cầu ngay 10 bước nhiều cầu ngày mua sầu như mua sầu ngày chú hồ như chơi cho bị cho như lội bị lọ 10 lọ bị như hi phép tăng mày kết mấy họ như hi phép tăng mày kết juga họ mua xì chín à tiểu nhà men đó như mình đòi như to như mình đòi như ọ ngay juga mê còn mua to ngay kim liêu của con để cho người hành bay và ăn cái cỏ này ra để cho người bay ra để cho khi nhìn vào ăn cái chủ lý vào cái ngày đó sẽ là cái chủ lý tụ một cái gì đó nhìn chủ lý một cái gì à nhìn hàng rồi chủ lý ở đây tụ một cái gì nhìn hàng rồi tùy tự khai lý ở đây tùy khai lý jiwa đó hidup di atas kebenaran. Manusia bekerja dengan jalan Tuhan. Tidak ada yang perlu harus kita takuti meskipun nyawa kita sudah di atas tanduk yang ada. Karena segala sesuatu ada jalan penyelesaiannya. Kichen pula juga lu senang cut. Ini juga kekerasan mak nggak selesaikan masalah. Tetapi nggak juga jiwa, nggak juga logika. Ngay mới dùng kekerasan, ngay mới dùng emosi ya, tetapi ngay dùng logika tự nhiên. Ngay dùng logika tự nhiên là kawan. Ngay cậu găng. Mới còn hanya lấy yang hen. Kan direktur bank aja ngay sau cái kéo to leo ạ kan direktur bank sampai kan direktur như không direktur loài ngã bục kali à ngay mới phá họ cái corona cái chi xì heo à corona cái chi xì heo đấy ngay mới phá họ à đó saya sita leo buat ngay còn kia mau kapasitas sita ngã buat gitu mau dịch khai hak untuk kiểm ngã leo buat yung nga lihat bukong sotet pun nyisita nyi bang ma mau ken liho untuk sita ngabu kayak si hewa bahkan nga hanai ajukan di tingkat banding timbang banding dan juga toleransi ya untuk pun ngaya mau ke jalan penyelesaian ngai mun dia fan kaitit sosialisasi ya akhirnya naik memperpanjang waktu. Nhưng mà đầu ngay langsung pun nhìn nhông sĩ ta, như mày hạ, như mày khen. Thế xe này sĩ đăng mà. Như langsung tự ngã bụa. Hành ngã bụa pun nhìn nhông soát, mà na héo. Kéo sao còn các nhún hong như khen, nhún hong rồi mà nói mô khen à. Cái như khen, tetapi, ở này lọ sĩ đăng à, ở này lọ sĩ đăng nha. Lagi hakim yang memutuskan bahwasanya sah atau tidak. Kan jika Nyun Hong Sita kasih tidak sah, Nyun Hong langsung sitanya nebu si tidak sah tanpa melalui ke pengadilan si Nyo sitanya nebu. Ngay langsung kayak kita saya kan notaris juga Kan lihat sini matrai nak cut lah ya, fan tanda tangan. Kayak fan sosialisasi ya. Nhưng mình ngay cả những argument như mình ngay bảy kiang này, cái director bank aja, ngay Tuhan bảy kiang.
dikasih tangan Bu. Ngai kong kini mau kena, Bapak ini tidak punya hak untuk langsung mengambil tindakan seperti ini. Bukan dalam arti saya ini tidak mampu untuk membayar sebuah cicilan. Saya mampu, tetapi karena ada faktornya, karena ada halangan, semua ini semua di seluruh Indonesia ini, bahkan di luar negeri, mendapatkan dampak seperti ini. Sulitnya sekarang masalah ekonomi ini karena apa? Karena kita ini sulit untuk bergerak. Makanya sekarang agak macet, tundanya disitulah. Saya mau bergerak, tidak bisa. Di situ dibatasi. Sampai ke sana dibatasi, tidak bisa. Bukan dalam arti saya tidak mampu. Sekarang begini, tundanya berapa lama? Tundanya 3 bulan. Oh 3 bulan ini, kalau saya tidak mampu membayar pokoknya, setidaknya saya bisa membayar bunganya. Saya usahakan untuk bunganya. Dan di sini saya mau minta keringanan. Kalau bisa diperpanjang waktunya. Jadi tidak bisa langsung sewenang-wenang, dan juga bank ini tidak mempunyai kewenangan untuk langsung menyita, mengambil hak orang. Tidak bisa. Di sini kita harus lagi dibicarakan, dimusyawarahkan, didiskusikan. Di mana kita itu tempatnya? Kita sediakan tempat, lalu kita sekarang begini, di antara kita semua di sini, saya akan menyanggupi seberapa yang saya mampu. Dari pihak kalian tidak juga harus bisa menekan saya, tidak harus menekan saya membayar sekian, tidak bisa. Jadi kalau misalkan Bapak ini mau menyita boleh. Mau menyita boleh, tetapi harus melalui pengadilan sesuai atau tidak. Nyame nyipak ngai sauji pak kotiao lalu nyisita nggak Bu? Ngai mana ya punya nyisita? Ya ngai emang pak tiao sini. Ho, nyi kan nyi pau jang mah. Nyi pau jang mah. Kan dari liu chi pak tiao lui pengai ban cuma pak kotiao nyi mana ya sita nggak Bu lah. Cái này không thì cái này cũng cái logika. Như tôi nhìn đến punya nyun hong pian hada, punya nyun hong ha hada. Langsung pergi sita hada Bu. Cái nyun hong apa juga ha ho sitanya nih Bu. Nyun hong mau ha sitanya nih Bu. Aku ngerti mana. Walaupun gitu ke notaris, tetapi ketika cikahan juga kesanggupan hoban ada. Kayak dia cikahan koji dia meminta kayak sikian untuk naik perpanjang. Kasi may ban tit lui và kawan dari chit pak lang theo lui ban chuno pak ko theo. Chuno pak ko theo. Lalu ni sita Bu emangnya Bu tino pak ko theo me. Dia lebih dari 100 meter. Yang Bu ada. Dari 100 meter lau chiu. Này hitung persegi ya. Liongken ruko hitung liongken ruko dia 1.000 meter. Masa 1.000 meter lalu tinto Pak Kodeo. Sedangkan 1.000 meternya kali si Pak Chen aja ditolong ya. Untuk hitung ke kayak bangunan. Hitung ke tanah sih nah. Anggap gigit meter. Gigit meter. Lian naikin ha. 1.000 meter kali si Pak Chen kayak kali penye ya. Kali si Pak Chen. Untuk cái naik 1.000 meter nak lấy kali liang Pak Chen như kali cái thứ đó lebih dari Pak Kodeo lewat. Dia ngay mạnh bạn theo gì nào. Jadi một penyen hak đó, một penyen phiền nyi. Memang notaris memang juga kewenangan. Tetapi segala sesuatu ada. Hiểu phân runding ulang ah. Thế như tôi nhìn kan, oh langsung mấy pengen itu jauh gara-gara sau Pak Kodeo. Ini Pak Kodeo pernah juga langsung juga kenli untuk tinggal Bu nah. Lesi dari naik sidang goa. Oleh hakim yang khoji memutuskan bahwasanya khoji mau lihat Bu naik itu ya. Hakim khoji ada, mau ketukan Palu ada, Samlin ada. Tapi lihat apa juga jawab chân phủ các ngày nay tingkat banding, nay timbang banding tingkat banding. Ngày phần này xóm chiêu chuột lợi xem. Pak nhì theo dikalikan ah. Dia sau Pak nhì theo dikalikan 1.000 meter kali pas si Pak Chen yang son. Tetapi lihat
Lia ngay pun si bang, ngay ban ke bunga, cotet mana? Kan cotet loh. Masa pengen cotet? Jadi seolah-olah ini mau dinogertakan mah kawan. Kita mau nyonge Kenli untuk langsung sita aja kayak dong sih mungkin lah. Terkecuali ya nyi kok ngay chia liu liu chit pak theo bên trên mô ban này yang ada. Các đối langsung xong kejaksaan kaitit sidang tok pengadilan atau medung sia. Cái nhí nyun hong như mấy kapasitas của sidang ấy. Nhí nyun hong du mo hak untuk lay sidang ấy. So jadi li tau nyen an tiền chi ba. Yu jit pu vun nin ki tunggak cái motor. Pun ka dek kolektor lay tarik cái mobil. Cui tiền chi ya, kan nhìn à. Kan dek kolektor itu dia hanya sebatas penagih ya. Tapi kimo hak rampas. Kimo jejak hak untuk merampas haknya milik orang lain yang ngena. Kau sak engkam memberikan di kayak perlawanan. Jadi seolah-olah kinut toh pak, kinut toh gitu orang pemerintah. Padahal memang kisi juga swastawa. Kaca dia kita John kita mahera. Kaca tarik John kita mahera. So dia antol itu trong sambas mofit cui to ya. So dia sambas mofit mai penyi. Karena jitsa juga SNK ke BPKB mo. Kaca tùy chọn mofit lah. Jadi cái dịch vụ phụ dep kolektor ada. Chúng ta kiểu như mofit tùng nggak sam tak nyet si tak nyet tak. Kiểu mua ban kan bây giờ mày ngắm một các enggak nyet aja mua ban đúng bây giờ mày à. Enggak nyet aja tuh, gitu mau khen một tuổi ngắm một cả. Ngay mun ngay à, như kiểu si hiểu ban đấy một cả luôn à. Ngay còn ngay dulu ngay tetap ban. Karena liha karena liha kayak di kampung liha an kucing loi. Jadi mungkinkah ke depannya mungkin ngay langsung jaban ban liu chanya lại ngay ban siêu. Pun ngay sekian gitu kiểu như kiểu ngay ban dalam waktu kas 30 menit. Kas 30 menit ngay ban kas sama nyet ya. Ngay ban kas sama nyet chẳng ban cái bunga. Itu mày bị mò lah. Kita mau khen họ tùy chỉ cái một cả. Mau khen à. Nhưng tôi tất kém ngay còn. Nhí kém ngay tôi khen như perampok ngay còn. Nhí kém như sang cái bạc lọt này. Ngà hay đây kia. Cái kém ngay một cái đấy ngay mun kia bài sao lấy bạc lọt mong xem à. Ai một cái kém à các bạn. Cái bagasi kan mega tidak. Mega carry ya, kém. Tapi cuma mai ban siêu. Với ban siêu ban bạc kiểu lăng theo. Bạc kiểu lăng theo pin cái denda. Cái denda nhị ship dịch theo. Bạc kiểu lăng theo tầm ba cái nhị ship dịch theo. Soal liang bạc theo. Yang bepet ni bang, ngay juga si theo. Juga si theo chân phụ bá chèo. Ngay mana pun nhìn nhận hết. Cái mau viết aja kan nhìn mau khỏi tarik mau viết. Sao bạn nhận mau bắn nhìn khỏi tarik. Jadi kita sangat inti cái undang-undang nah. Inti kita sangat hanya cái kewenangan hanya memberitahukan pun di penjelasan jika juga penjelasan kalau jika kendala hay mấy đồng sĩ ngay kendala hay mấy đồng sĩ ngay halangan mấy đồng sĩ dikarenakan mau ban yang isi mau jejak kasi kayak perampasan maka si an phải không sao thì những cái vụ kiểm những cái mổ phít đâu yang thế nào đó kasi ngay khỏi gì thái sạch ngay khỏi gì còn gì chặt perampok pencuri đâu. Padahal kan kolektor kan mesti tahu. Terkecuali dah. Lihat mesti pak ini sidang, chen pun ini sidang ciu.
Ngay mau pun si ban do han nai sidang. Abi mau nai sidang nai. Nga mau fit pun yang kat tilang tilang mengai damai mau ngai kau mai damai ngai nai sidang. Nga mau kasih jedin juga nai sidang. Nga mau fit sidang ban yang bantun dalam persidangan. Nga ceju le lui. Nga ceju le lui ngai kau. Kadang mau thoy STNK. Padahal ngai mau STNK, ngai ju STNK. SIM you SIM, you SIM, you STNK. Jadi tintilang. Tapi nggak STNK mau tay đó. Kiểu này damai damai mesti damai ban liang bang siang. Ngai kau ngai mai. Oka STNK mainit mai hoka 10 menit ni sidang. Hi sidang sebenarnya kayak aturan kayak di sidang juga jiu. Tapi ngay còn ngay jiu tuh hanya lalu ya. Cái jiu yang bantun sih. Ban yang bantun nah. Như sao cảm tình trong ngay bên mà. Ngay cầm xâm nhân ngấp phải cho xin ngay cầm tình thực nhá là tình cái mù tihan à. Cái lượng nhân này ban ngay còn cái lượng nhân ngay yang ban siêu dia. Yung cái lượng nhân pemutihan ya itu ngay tình pemutihan này kok. Dia cinfu seharusnya pun jejak kelonggaran untuk pun dia kayak masyarakat loh. Seharusnya Mena yang mempersulit dia. Karena dia kayak masyarakat tuh sebenarnya kayak pendapatan anku, nhưng mà yang mempersulit dia. Dia tuh nhìn cậu tia. Cái cầm cả polisi sống ảo gì. Cái cảnh sát cái cầm cái sống ảo à. Tentang may revisi, may undang-undang. Cái itu pan luar raja ngay mun kia cái rambu-rambu apa tidak apa sang bawa masa di lingkungan itu rajanya ngay kong untotat ngay kong masa raja orang itu di lingkungan ini itu sangat membahayakan orang itu bisa terkejut dan sekarang ada enggak rambu-rambunya yang dipasang untuk raja surat perintahnya itu dari mana ngay saya nggak fan saya nggak sepo padahal nggak pak disebut sama bakso. Nah kami sekarang ini kurang sehat ini saya ini mau pergi berobat. Kok bapak ini mau merajia saya? Sekarang di sini apa salah saya? Dan sekarang saya tanya bapak ini mengadakan sebuah razia ini surat dari Polres sana ada atau tidak? Apakah ini untuk kepentingan bapak sendiri? Atau memang untuk menertibkan orang-orang kampung di sini? Adakah titik-titiknya untuk rajianya di mana? Namun cái titik ở bên sang bawah. Jiu mua. Masa ai pan luwe di tikungan di rajianya. Ngai dia. Cái chuyện kiện cháu. Mọi ngáp pen nhiều hàng này, ngáp pen nhiều cảnh sát đâu. Ê lung kìa. Ê băng. Oh kawan ya? Oh iya. Chỉ kiện cháu. Hay có phân gì? Như cầm lăn ngay. Cảnh sát chẳng ai tùy gì à. Như sống xin mà kawan này còn lại mấy. Ngay mới hiung. Ngay mới còn hiung quá giống như nào đó. Tapi ba jika họ jika itu một kiang một thật vun kiang ngồi theo à như kiang ngồi theo à như kiang ngồi theo à như bạn đi mà cái này của bạn mai đúng sự này họ như kiến họ ba như kiến yếu tạm mà suy nghĩ như bắt đi trong cái giả luôn như từ như tí cái giả luôn như thủ lệ su sesungguhnya ba kalaupun ini salah Pak, setidaknya Pak Han hiểu bela diri. Jika salah, tetapi Han juga hiểu bela diri. Di sinilah yang disebut dengan toleransi ya. Jadi puputnya Han hiểu này dimaklumi yang ini. Jadi melihat kayak kejahatan antai kejahatan. Hanya lupa yang ini. Cái cảnh sát aja mang ngồi cứu sim mà, nhưng muốn ngắt sim. Nhưng cái cảnh sát này sao mang còn có giúp bên bà già như còn cái này còn cái như ngắn kiểu cái
Sedangkan kilai Mufid aja itu kayak pribadi saja belum mau ban pajak. Nyatakan nggak pajak. Jika aja Tuhan mau ban pajak sih. Kami còn thầy khúc này con. Yếu sa ai cả sự cái trong argumen đó. Bagi ngay đó. Ngay chỉ đồ ba. Kawa ngay bữa nay kiang này mà, bữa nay chun này mà. Bữa nay kiang, bữa nay chun nhưng mà. Jika mình còn dùng yang tạm suy, tetapi jika ba jika dùng yang pan bộ lại untuk lại dùng yang này cara untuk lại pan bộ gì yang mana. Yang mày chơi. Tetapi cái sắm phú aja tuh ngày mai. Cái kiểm tra sắm phú juga ngày mai. Cái chung aja ngày mai. Cái mỏ aja ngày mai. Cái sepatu aja ngày mai. Zaman nggak bekong ngày mai. Karena kan masyarakat. Ngay masyarakat ngay juga ban pajak bumi, juga ban pajak usaha. Dia kayak pajak hibi nah, berarti kan hi pemerintah. Pemerintah dia kayak kincat dibentuk dari masa nah. Me dibentuk dari masa. Dari siapa lagi? Dibentuk dari kayak organisasi sehingga kita dalam kawasan pemerintah. Jadi jika badai pajak masa terima. Jadi kan pemerintah loh. Pemerintah yang terima. Jadi sehingga kita usah baju cungpau, baju manusia, baju mai amunisi, baju mai muka. Cái dari lain. Hay dari masyarakat lain mana? Masyarakat tuh theo luật này chịu pajak. Makanya ngay cũng có kiểm tra aja cái samfu aja sih mai, kepin aja cái samfu itu masyarakat mai ya. Jadi harusnya dilindungi, dinganyomi, diayomi, dilindungi, dan juga ditertibkan ya, ditertibkan koji ya. Tapi di balik itu bah bukannya Sitka tuh lay mempersulit dia yang ini. Lay mempersulit dia. Jin bedo kita sasang mah dari Sitka dewa. Kita sasang dari Sitka ni kita ni kau bay. Yang không lẽ buộc ngay kan ban pajak. Ngay mấy lên này ngay tu hành tiền pajak. Ngay khi một phía aja ngay cô cái lúa aja tu ngay lúa. Cái lúa aja tu ngay lúa. Tao mày bởi mình còn ngay lúa nè. Cái lúa aja ngay cái ban pajak. Bởi mình ngay lúa nè. Cái satu lúa dari bilai nè, me dari sih pajak lain nè. Ini pajak bangunan, pajak bumi, pajak usaha, berbagai sektor yang ada. Berbagai macam jenis usaha, mai usaha tujuh dari pertanian, dari pendapatan pertanian, dari dia kayak pembangunan, dari dia kayak ekonomi, pendapatan otonomi daerah, kalau dia kayak properti, pengembang usaha, dia kayak usaha cuy ya, ban pajak, dia usahanya nah, mesti kau jutet mai coy ya, nyicil pajak mau, sang hasil itu ban pajak aja kan luahan fai ya. Jadi sang hasil kau bung bai gì hay là ya. Jika hoji pun dia tahu nyin bahasa, tetapi dia apa untuk tak dia. Dia untuk tak pun yang tekan. Untuk tak jika pun tekan. Kalau jika salah, hiểu như jika perlawanan. Tapi kalau jika coba dulu mungkin yang ini. Jika bawa hojin yang. Jadi boleh ke zaman demokrasi ya. Di ke zaman jika berhak untuk lain mengkritisi, berhak juga untuk memberikan jika pandangan, berhak juga untuk bersuara yang ini. Yang mai musina, như mày ok. Ngay tu bagi ngay tu mukiang, muanya jetit ngay tu mukiang, jetit ngay tu mucun. Như mày như gặp lòng hướng giả chung đem sĩ ngay mà. Ngay sau là như gặp dịch hạ chung lòng hướng đem sĩ ngay này. Ngay đem sĩ, ngay bên như đem sĩ ở hành thải sang xe. Ngay dịch hạ chung bên như đem sĩ都hành thải sang xe. Ngay sẽ juga fokat ngay như kiểu ngay tán một phần ngay nấy bên một sau địa.
Mamãe aqui nggak supra. Emang nggak dua main handphone ah. Nggak gara-gara mau sepion. Tunggu kong lihat, kong cik kong parah. Mau lengkap ngai kong. Nggak sedangkan itu saya raja, itu aja ngai kong. Tuh mau kayak surat perintah, mau kayak surat izin dari ke Polres. Nyalitin bahannya untuk SIM nikatan saya pribadi lo ya. Nya rambu aja tuh mau ngai kong. Seharusnya Pak, itu ju 50 meter sebelum kamu razia. Ju 10 meter, nyimang razia ya. Jadi sehingga ngerti ya ju razia. Jadi ngay hiểu kita ngay còn ngay bị trần hier kiểm cả sát spion. Như ta nga một phiên ngang tông sau đi. Ngay tạc hơi lời. Cái tình như ngay tạc hơi lời ngay nạn phục khắc. Ngay sẽ có phục khắc ngay tông sau đi. Như kiểm máu này. Kiểm máu này ta nó. Tông sau đi à. Ngã chịu đi à. Ngay muốn ghi sống bả máu à. Ngay muốn ghi sống bả máu à. Ngay sống phụ thật kia nghe không? Cái sống bả máu à. Ngay muốn ghi sống bả máu không? Cái hạ cái bả xịn kìa. Cậu kẹng nhỉ. Ngay cái sống phụ thật kia muốn ghi sống bả máu không? Ngay sống phụ thật kia làm sao sống bả chẳng. Ngay từ kampung tu chút đây nhìn bố mẹ anh khi supra. Kilo supra. Ngay đôi chút bút theo mấy nên phụt mừng sẽ phổ xịt à. Các đi bị bẻ cổ theo ấy đi là trên phun plip đâu. Trong xăm xì xa dùng là gì á dùng. Mấy cái nhìn cái trồi đâu lý hẳn cầm nhà là gì á cái đó. Cái tình quan đâu lý hẳn sẽ tự dư là gì á. Nhá mấy pan nuôi là gì á. Mấy bút theo tertib kan nhìn này pan nuôi sandu là gì á nhìn à. Nhật thua là ăn xuống muốn cái mà salon gì. Bút cái mà salon gì à ngay một công viên như ai. Kéo sao thằng này nhung còn bây à. Cái mày dính này như nè. Khi một phít mày dính như đó langsung nhà tu chiêu cái suara. Saya chiêu cái kiểm tra langsung xuống mới mua chọc bắn thong cha. Như itu mega ali itu cái tempat yang pandu yang raja yang cái sandu raja như này. Nhà mấy như mày mà đồ như mình đồ ngay đó sao mày phải xét theo mà như mình nói sao theo một phít để nhìn mà. Raja ngay đó sao như thế này. Ngay đó sao si kampung ini dah. Ngay đó kampung ini ngay đó sao chim sih ini nè. Ngay đó chim sih ini nè. Ngay mấy thầy chết à. Ngay mấy chết theo ngay mấy bandar narkoba ngay mấy teroris à. Ini yang mempersulit. Ngay seharusnya ini đó sao apa. Ini đó sao dah. Oi pun ngay được solusi ya. Di tahu ni na oleh hocor mau cor yang mendapat mereka masalah raja zaman ini pajak bang juga harusnya ini dibebaskan lah kêu chỉ này dibebaskan mau naik ban pajak ban mai chỉ phải cái đó là kêu về gì nhưng hành ban pajak như các đồ mua ban pajak như hành ban pajak kalau you tahu yang ini trong you tahu kan chỉ cần cho đồ cảnh sát giống nào, chỉ cho đồ cảnh sát, lalu chỉ cần cho đồ hành nhân này, cho hành nhân, chỉ cần chỉ ăn kêu nhân, lalu chỉ cần cho xe. Tôi sẽ cái gì mua bún Nhật Bản tôi sẽ vào, giờ mua bún Nhật Bản chỉ cái dùng chỉ cái lý thị chỗ, chỉ cái chuẩn bị với chỉ sĩ hiểu đó, chuẩn bị với chỉ sĩ hiểu, cáiคนนี้chỗ bố, yêu mình yêu ban bà già mồi, như hồng bố đó, lấy bố, giờ bố yêu certificate mồi chỉ có còn yêu ban này xoay mồi. Cái ban điều này xoay đó, nếu hắn ấy ban pajak bangunan lah. Mấy chỉ có kêu chỉ hiểu một, chỉ có kêu chỉ hiểu đó, mang nhiều bùa nhà mấy như một tụi món nặng lưỡi bên ngày trò bùa, là bên ngày trả trò bùa hả? Dù vậy mình chiêu mẹ ăn quay trò để bùa hả?
rồi cho hong nghỉ ba cái lần không chịu bà già nhà mẹ chi mà nó đó kiểu nhà mẹ hỏi nó chỉ lau cái này nó được mày chỗ bên trên ba cái chỗ chỉ có lại cái chỉ là đó bên kia sa chiếu chào à你相信吗bên đi tới mafia đi thay mà chiếu chào nó chỉ lau à nhà mẹ cũng mà cái kẹp biết cái về gì cái hong abu quay lại bên là gì cái về gì sekali jaha hong abu hong là gì đó cái muốn chơi sertifikat đó ju sertifikat kan tumun pajak bumi cewek bano ban ju pajak bangunan oh ban pajak bangunan jumun surat usaha leo ju ban surat usaha ban deu surat usaha ju surat usaha ju salon itu kalian deh jangan nhà mèo cái đâu kêu chỉ kêu ai chỉ xỉa ba cái muốn bắt được chỉ cái sẽ chọn nó xin cứu đó chỉ cái từ chỉ cái ju trội khai usaha ba kita kan juga paham juga ban. Nyame ngai to mai awalnya ni bemo modali pun ngai pan tidak ni tunuhan mo. Nyame ngai kêu sa be kêu xia la. Mo cho usaha sa da kêu sa be kêu xia la. Ni khai cái mình cái lá ja, ni tại ju khai mẹ đấy cái chiêu làm hơn chiêu như bà giàu. Để trong là để chính phủ mong mai cung pin. Thế còn hiện chính của chính phủ mong mai cung pin juga untuk pencegahan ini. Vậy sao là kita saya còn đó tumpul di atas tajam di bawah dia kayak senyum jiwa sih dia kêu satu kêu à dù sao mày chẳng chút cắt dù sao cái lưỡi cái này bị chút cắt đâu nhưng chỉ có kêu tiền ra mày chỉ bay tiền chiêu mày điều chi hay là hắn đồ ban bạc giàu sẽ có trả văn phó điều chi đồ hành ban bạc giàu cho văn phó điều chi đồ hành ban bạc giàu đấy à nó chỉ có tụi mày lihat trong thế nào lihat chỉ có kan on chỉ kayak kilometer jangan on cái kilometer kan chỉ tiêu pan on là chân phổi lượng trả gì on chỉ tiêu pan lượng trả gì on là ship theo kan ship theo kalau hay còn cái dịch nhật bú phỏ chỉ chạy nhất bú phỏ bú ship liên mỗi nhân tuần kia mỗi nhân tuần kia tapi padahal jika bawa dùng dia phỏ cho jika kegiatan juga jika hiểu maklumi gitu jika hiểu maklumi cái dịch kayak peringatan gitu cái chat file atau langkahnya minyak ini sehingga mau julai atau cái chat bảo ada bọn chat atau bọn gardu bảo chịu gardu ha nhất một chỗ phỏ tetapi cái siêu chỉ habu đó chế tổ kan atau chỉ cái mạnh dịch như xâm như mô ban muốn bày kan hành dùng cái speedometer này đó cái langsung lấy chỉnh nhớ phỏ cái mô xong cái chỉ siêu cái bú phỏ đó bú chỉ lý bài đốt xe nè nha như thế này jadi còn nói xong thì chính là tụi mình nhìn mới chỉnh chọn hết cái siêu như bú phỏ bú chỉ lý bài cái chít như bác sĩ bắn đuôi như thế này cái bú nhìn dính vào ngày ba bú phỏ bú chít nhiệt bú nhiệt đâu xa jadi li chít nhiệt ba này hitung impas aja jika bác serba rugi như này như trong gì nó ngay còn vậy jika bác serba rugi jadi kita harus terapkan jadi aturan ya terapkan jadi aturan dikarenakan kita kan penguasa dia jadi jika kan contoh dia kayak rakyat kecil lah rakyat jelata aja mana jika tuh kan kampung lu hết rồi nhìn qua kita sama sewenang-wenang ya như chỉ mua bán lượng ít xăm nhất bữa chè được như phổ bữa chè này đồ bóng phải kan dùng nama dia kan dùng token đeo dia dùng token mình mua nhếp hả nhiều ly mình mua nhếp mỗi ly mình mua nhếp đeo nhỉ tapi kita bu kayak như dah cái gì chè nhét bán mấy pun pernah giống như rồi padahal cái bu chip như dah atau bayi mau kekurangannya misalnya chè nhét kan mau bayi chè nhét bayi misalnya ban đồ papat chia ada nyo
Apalagi bucitnya dah, mau kaman dia dah, me pun bapak chan. Kita naik kalau ya, kalau ya, kecitnya riba mau naik potongan, kita jangan cium. Jadi ăn cũng phiền là cái đó sẽ chuẩn bị sáng sớm untuk pun ngày đó ăn cũng phiền. Sayang đó bông bằng thu bằng số, cái ngày thu số đầu tiên pun jadi chén của ngày đấy ở bờ áp kia, chặt chặt chén của ngày ở này, như cái này phí gì cái biến thiếu vậy, itu saya cái này phí gì, jadi biến disiplin, partai juga si jalan to, ngang si juga untuk Litau mày Congress nanti mày thầy DPR đâu chán của mày si giỏi, nhưng mà mày đấy gì nghỉ khéo vậy. Mày lên gì nghỉ khéo đồ gì vậy? Nó mà nhé, nhớ lên gì nghỉ thăm bu xin to, nhớ mày chia hỏi. Makanya kita sa yêu sa xin khéo, nhưng cái thầy gật cái tôi adil, adil ini trung sáu đó chứ như tôi hành khua, tôi chỉ cần mấy trung sáu ấy, như trung sáu đó chứ như tôi hành khua, tôi bị chỉ bay tôi hành khua, tôi mấy nó sẽ hành khua, như chậm theo số chứ tôi sao là luôn, như chậm to như theo số chứ cái cầm việc này làm kém. Các phụ tặng liền luôn leo rồi, như chậm như theo giá tỷ số, đến khu vật chất nhận đeo, nhưng mà chỉ cái này kita dari awalnya kita satu cenderung mau naik, kan naik itu cenderung Tuhan naik. Tapi ben pemerintah dulu dari dia kayak masyarakat lagi ngusung dia dibentuk dari kayak organisasi ya, sehingga lihat gitu dia kayak hutan dia hutan lindung, yuci pai naiknya itu saya cenderung mau naiknya, dia naik cenderung Tuhan naik. Như trời trong còn hả? Jadi cái tôi nhìn lộ cái sắm tuổi cái kỳ theo số. Padahal kita thầy mafia cũng cái thầy số với chậm chiêu. Thế xây nhìn tiểu lộ ấy thì chậm như theo số. Mấy con giá tiêu số là, mấy khỏi lưu số là, các một cả trên này số là. Tiểu lộ ấy bỏ theo số, kiểu các hồ tần liền luôn, nhắm mấy bây chỗ làm cái là bắt chặt nhận được của. Tapi kita thầy mafia chứ nữa đó. Cái thầy menteri kehutanan aja cái tủ loại chậm chiêu cái số với chậm đâu dịch săn nhìn đó dịch săn chim sự dịch săn erosi dịch săn lỏng soi mà kiếm bài sao nào à trong cái sinh những gì sao nào à nhưng mà chậm cái theo số trong cái sự chỉ cũng anh thấy aja đồ sao nào nhưng mà còn phèn như đó này còn cái gì bây đó hay còn ngày thụ lấy số ngày còn ăn kiểu ngày chuyện còn lấy số ngayคนก็สแตนด์อัพกันนี่แท้ที่ไม่หยิบยันก็ฟิสิกส์ก็undang-undang biarนี่ก็ดูเขาบอกไงว่าsiapa juga mau cái biển nè nhắn đâu ama biển những con nghĩ nên you vẫn出sini này undang-undang đâu Jadi di sini kalau lihat piongin ini dah, hewannya dilapor, ada yang melapor, lihat bersalah piongin. Padahal apa? Các bang tí chẳng mua chẳng cái nào ngay cũng cái phố số kia những cái piongin này, tapi kan mau cabut dia, lalu hewannya dilaporkan. Dia santet dari si Jun này juga landasan hukum lewat lihawa. Dia juga cái hukum dengan legai với cái pasal đi kita ayat đi kita nó phán chém thu mệt mỏi cái mệt mỏi chứ UUD sang đó chân phụ ba ujung tu lui ujung lui như mày chỉ mày một phít mua hết như chỉ là bao cái kiểm tra nhớ một viết môn như số mấy chim gì nhưng mấy sống theo các bài viết chỉ bắt theo cái yêu cầu tụi chạy theo lũแล้วก็chạy ôn theo lũ
Kalau cek un theo lũ. Cái bây giờ operasional untuk unsai cái thổ lôi à thọ cái sau đó những phân loại chỉ chạy nhất cái thổ dịch nhất cái thổ dịch bạc chất chỉ chạy nhất cái thổ sân thiểu nhưng mà một phiên bây giờ mới lượng thiểu bằng để kiểm to mà nè các một phiên biến thực thiểu làm nhân trên chim trai à có những mười bốn bảy cái đó sao sẽ nhưng mà cái một phiên một cái này có lấy gọi các một phiên ba các cái tủ gas à lalu gilai kita juga gaji dia. Kita memang untuk bekerja untuk lihat kayak tugas. Kita bekerja untuk lebih mentelusuri, lebih mencari. Jadi lấy selidiki, tôi bây giờ sẽ về một hết ở bên trong đó. Jadi cái jejak ở bên here, như cái rangka mesin kita, như cái rangka sasis kita, như cái BPKB ở bên nhà STNK mau cái này hình. Dia mang chứ mang đi Hy Lạp rồi xin tiền lưới rồi. Cái mấy bạn mẹ sáng mấy bạn. Cái bữa ngày chúng một cái sông trọng, nó phổ cái chè lại trọng đó. Bạn đi mấy chị bé ăn mệt trả tiền đó ngay mấy bạn này một cái lưới. Chứ tôi bây giờ là lưới bạn lưới. Giờ cái trọng ghi như nó sẽ treo lúa là lúa. Nếu một việc này chạy thì kỷ niệm tháng tôi barang bukti. Lalu jika một việc itu hanya bạn lưới như thế nào? Cái tụi mình này credit, cái tụi mình mấy cái nhà tugas nó sao ngày bạn lùi, chứ bạn đi kita baca nữa, bạn mình cho hả? Cái gì cái khiêu bị gì cái bộ tụi này hay là bạn lùi à? Kêu ngào mà cái sòng chính nó ngào, rồi như vậy thì phong Swedia đó anh thường đi hay Swedia đó hay biệt thì phong nào cái thì phong qua cái thì phong anh phụ bung thì phong cái chính phủ selalu pun kan ingin dulu ya untuk memperkembangkan kehidupan. Jadi pajak dibebaskan, nah itu sini dibebaskan aja kita. Nah dibebaskan sehingga kita ingin baca itu bergerak baca itu, maju terbebani aja kita. Kita bentuk seperti jika koperasi aja kita. Chính phủ khỏi đi khỏi sắm, hutan lindung aja, ju pasen untuk benda kayak nyinmin aja kita. Tapi ali di ba nyinmin baca sira, kita kita cho hijau cái này chưa cái pajak. Sedang dia kongsi untuk memperkaya diri bagi mau sembun pun nyinmin. So ji ba heran, kon đó heran. Tanya này siang đó, kon kita sa cái revisi, kon kita sa terapkan di kayak undang-undang đó. Cái sen phu như ba họ ba họ phun hết. Cái sau cho dia kan đồng chân nhị ship dụ nhân biến chiêu à. Cái phát bổn trùng thủng phát biến chiêu à. Ngã họ ngã chiêu. Ngã họ leo ra ngã họ ngã chiêu. Mi kín chín mà. Sẽ cái kín họ ba mi kín chín là kín họ kín ngã. Mi kín chín là cái biến này biến here. Nhít nhắn mà kẻ bạ dòng cái undang-undang. Kẻ chết dòng à. Như tạo lọc bạ mê theo dày à. Nhâm những cái lộ dày. Nó là nhâm những cái lộ dày lấy kẹp những cái lộ dày. Lalu gak phone này lapor kì. Jadi cũng theo cái lộ dày. Bạn đã cất tiền hal lại. Cái cất mấy số cái số tăng hình kẹp. Jadi tiền hal lagi mau nhìn nhâm cái này kẹp dần cái này thông. Thông ya phô cái đó lapor kì. Cho siêu tiền khu sao đã nhất âm cái này cái lọc bạ mê như kita dân mong. Tụi chỉ bày hả. Cho mình chỉ bayอย่างนี้นะเนี่ยหล่อปะแม่ตู้หันตินก็ต้องไปเสียวลิวสิบชิดใส่ก็บุมีนาไปควมกันเจ้าขุนคือก็หมูจู้ผ้าอ่ะก็หมูจู้สองหม้อยังไม่ลิวสิบชิดใส่ไปคู่ซับไปทำกันงั้นคนเราชินกันทำใช่ไหมบาลากี่ช่วงนั้นต่ำบาลาชินกันไฟได้ยังเห็นออกมาapalagi saya lihat tambah cinjun video yang lain
bọc mà gì chả phiền thiền con cái môi chủ mình như thế nào ngay kim lip con dah jadi ngay kim lip ngay phân thụ chua ngay kim lip ngay đuổi hà này phân thụ chua ngay thụ chua ngay phân thì yêu bài thụ chua ngay mình lý thụ chua đi hả ngay môi chín lý thụ chua đều ngay thì yêu bài ấn thua ngay thì yêu bài thụ chua xem semuanya kan chat atau